Một khi người tiêu dùng đã được trải nghiệm những chiếc xe điện mạnh mẽ hơn, ai còn muốn mua xe của chúng ta nữa. Chưa kể, sản phẩm của Trung Quốc nổi tiếng với giá thành thấp. Họ hoàn toàn có thể dùng chiến lược giá rẻ để giành lấy toàn bộ khách hàng của chúng ta. Igarashi yên lặng lắng nghe, khuôn ngực ông ta phập phồng vì cảm xúc. Dù là người đứng đầu hội phú sĩ, ông chưa bao giờ là một chuyên gia trong lĩnh vực kinh doanh. Về bản chất, ông chỉ là một tay giang hồ có đầu óc, biết sử dụng quyền lực ngầm để thao túng. Nghe xong những lời của Toyota và Honda, ông bắt đầu nhận ra vấn đề không hề đơn giản như mình nghĩ. Cơ mặt Igarashi hơi giật giật, ánh mắt ông ta sắc lạnh, nhìn chằm chằm hai doanh nhân nổi tiếng của NB. Thế nhưng, đối mặt với người đứng đầu tổ chức ngầm lớn nhất đất nước, Toyota và Honda vẫn không hề tỏ ra e ngại. Giữa họ, mối quan hệ chỉ đơn thuần là giao dịch. Miễn là giá cả phù hợp, cả tổ chức ngầm hay chính phủ đều có thể đàm phán. Điều mà tất cả quan tâm chỉ là lợi ích của mình. Giọng Igarashi trầm xuống, lạnh lùng nói. Tôi hiểu ý các ông rồi, yên tâm đi, chỉ cần Trương Dịch đặt chân đến NB, tôi sẽ đảm bảo hắn không thể rời khỏi đây. Toyota và Honda nhìn nhau, ánh mắt đầy sự hoài nghi. Toyota lên tiếng. Lần trước ông đã thất bại, chúng tôi không muốn chuyện đó lặp lại thêm một lần nào nữa. Honda nói tiếp, giọng sắc bén. Nếu lần này ông lại làm hỏng việc, chúng tôi sẽ cắt giảm một nửa khoản phí đóng góp hàng năm. Igarashi bật cười lạnh, ánh mắt lóe lên sự nguy hiểm. Đừng lo, lần trước là ở nước ngoài, địa bàn không phải của tôi. Nhưng lần này, nếu hắn dám đến lãnh thổ của tôi đảm bảo hắn không có đường sống mà rời đi. Hy vọng là như vậy. Toyota và Honda cuối cùng cũng gật đầu hài lòng. Họ chi tiền cho một tổ chức như Hội Phú Sĩ là để đối phó với những tình huống như thế này. Trước khi Trương Dịch chuẩn bị sang NB, ông bố vợ tương lai của hắn là Viên Chí Quốc đã gọi hắn đến nhà. Lần này, không giống mọi khi, Viên Chí Quốc không mời cả ba mà chỉ gọi mình Trương Dịch. Điều này khiến hắn hơi ngạc nhiên, bởi trước giờ ông bố vợ luôn có chút định kiến với hắn, nghĩ rằng hắn đã lừa mất cô con gái quý giá của ông. Dù Trương Dịch từng giúp hàn gắn mối quan hệ cha con giữa Viên Chí Quốc và ba, đồng thời giúp ông tái hợp với mối tình cũ là bà Phương Thanh, nhưng ông dường như vẫn chưa hoàn toàn chấp nhận hắn. Những lần gọi Trương Dịch đến nhà ăn cơm, Viên Chí Quốc luôn yêu cầu hắn dẫn ba đi cùng. Việc mời riêng hắn thế này đúng là lần đầu tiên. Trương Dịch nghĩ một lúc, cảm thấy chắc chuyện này có liên quan đến chuyến đi NB sắp tới. Nhưng giờ ông đã chính thức thừa nhận mối quan hệ giữa hắn và ba nên cuộc trò chuyện này hẳn là vì muốn tốt cho hắn. Vì vậy, Trương Dịch vui vẻ nhận lời. Cuối tuần, ông Viên vốn là một người cuồng công việc, không đi làm thêm mà đích thân đi chợ, vào bếp, chuẩn bị một bàn ăn thịnh soạn. Khi Trương Dịch đến nơi, vừa bước vào nhà, hắn đã thấy ông Viên mặc tạp dề, tay cầm chảo đảo thức ăn, cảnh tượng ấy khiến hắn không khỏi bất ngờ. Bình thường không phải dì Phương nấu cơm sao? Hắn tò mò nhìn quanh nhà, nhưng không thấy bóng dáng bà Phương đâu. Đừng tìm nữa, hôm nay tôi bảo bà ấy ra ngoài rồi. Nhà chỉ có hai chúng ta thôi, ông Viên trả lời. Trương Dịch bật cười, trêu đùa, chú làm gì mà bí mật thế? Đuổi hết mọi người đi, chắc hẳn là có chuyện gì lớn đây. Gọi cậu đến tất nhiên là có việc cần bàn. Sao nào, hay cậu không muốn? Không, sao con dám chứ? Trương Dịch vội xua tay cười xòa. Hắn đi vào phòng khách quen thuộc, thấy trên bàn đã bày sẵn 7-8 món ăn, tất cả đều được đậy nắp cẩn thận. Ông Viên nói, cậu ngồi đó trước đi, tôi còn nồi canh đang hầm trong bếp. Nói xong, ông quay lại bếp, Trương Dịch tranh thủ liếc nhìn qua mấy món trên bàn. Hắn khẽ nhấc nắp đậy, ánh mắt hiện rõ vẻ thích thú. Ồ, nấu cũng ra gì đấy chứ, không ngờ lãnh đạo số 1 thành phố Thiên Hải lại đảm đang chuyện bếp núc thế này. Không lâu sau, ông Viên bê ra một nồi canh nóng hổi, đặt chính giữa bàn. Nồi canh rùa tiềm thuốc bắc tỏa mùi thơm nước mũi. Xong rồi, hôm nay hai chú cháu ta làm vài chén đi. Ông Viên lấy từ bên cạnh ra một chai rượu đắt tiền. Trương Dịch đứng dậy, nhanh nhẹn đỡ lấy. Để con rót cho, chú ngồi nghỉ đi. Ông Viên cũng không khách sáo, gật đầu để hắn rót rượu. Là bố vợ, uống vài chén với con rể tương lai là chuyện bình thường. Trương Dịch rót đầy 2 ly, hai người cụng ly rồi uống cạn. Thử xem tay nghề tôi thế nào. Ông Viên không nhắc đến chuyện chính ngay, chỉ mời hắn ăn thử các món trên bàn. Thấy ông chưa nói gì, Trương Dịch cũng không vội hỏi, tập trung thưởng thức bữa ăn. Rượu qua 3 lượt, thức ăn đã vơi đi một nửa. Chai rượu vài nghìn tệ cũng cạn đến một nửa. Lúc này, khuôn mặt ông Viên hơi đỏ, đặt đũa xuống, cuối cùng cũng bắt đầu câu chuyện. Trương Dịch, vài ngày nữa cậu sang NB, đúng là muốn mở rộng thị trường sang Đông Nam Á phải không? Trương Dịch cúi nhẹ đầu, giữ thái độ trầm tĩnh. Mục đích thật sự của chuyến đi là trả thù, nhưng hắn không nói điều đó với bất kỳ ai trong gia đình. Hắn không muốn họ phải lo lắng cho mình.
Vì Viên Chí Quốc nghĩ Trương Dịch sang NB để mở rộng kinh doanh nên ông không lấy làm bất ngờ. Tất nhiên, Trương Dịch không phủ nhận việc hắn có thể nhân tiện triển khai kinh doanh ở NB, nhưng điều đó sẽ được thực hiện sau khi hắn giải quyết xong những kẻ muốn lấy mạng mình. Han mỉm cười, gật đầu đáp. Đúng vậy, chú cũng biết mà, ở trong nước bây giờ tôi gần như không còn đối thủ. Việc vươn ra thị trường quốc tế là điều sớm muộn. Đông Nam Á gần chúng ta nhất, rất tiềm năng để phát triển. Còn NB, nền kinh tế đứng thứ 3 thế giới, con không thể nào bỏ qua được. Viên Chí Quốc gật đầu, nhìn hắn đầy ẩn ý. Cậu bây giờ kinh doanh ngày càng lớn mạnh, tiền bạc cũng ngày càng nhiều. Đến mức cả nền kinh tế của đảo Đông Cực cũng bị cậu làm cho rối loạn. Nếu đến cả thị trường NB mà cậu cũng nắm trong tay, chẳng phải cậu sẽ lên trời luôn sao? Trương Dịch nghe ra trong lời nói của ông có ẩn ý đặc biệt, nhưng hắn vẫn giữ thái độ điềm tĩnh, trả lời. Con chỉ đang làm kinh doanh thôi, dựa vào cách thức chính đáng, không trộm cướp của ai, có gì mà không thể lên trời được chứ. Huống hồ, đâu phải chỉ dựa vào mình con, có sự hợp tác của các doanh nghiệp khác, và quan trọng nhất là nguồn vốn từ ngân hàng trung dân, con mới có thể thành công trong việc thao túng kinh tế của đảo Đông Cực. Viên Chí Quốc khẽ gật đầu. Đúng vậy, nếu không nhờ sự kết hợp từ nhiều yếu tố, thì dù có tài giỏi đến mấy, một mình cậu cũng khó mà đạt được điều đó. Và nếu có thể làm được, hẳn mọi chuyện đã trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Lời nói của Viên Chí Quốc làm Trương Dịch giật mình. Rõ ràng ông đang ngầm ám chỉ điều gì đó. Chú Viên, con không hoàn toàn hiểu ý chú, có phải chú đang muốn nhắc nhở con điều gì không? Viên Chí Quốc đặt ly rượu xuống, ánh mắt nghiêm trọng. Cây cao thường hứng gió, những năm qua, tốc độ phát triển của cậu quá nhanh, đã thu hút sự chú ý của không ít người. Việc cậu bị ám sát ở đảo Đông Cực không phải là ngẫu nhiên. Cậu đã động chạm đến lợi ích của quá nhiều người, những kẻ đó đang dần mất kiên nhẫn. Nếu không biết cách hạ thấp mình, cậu sẽ tự chuốc lấy rắc rối, không chỉ cho bản thân mà còn liên lụy đến những người xung quanh. Trong mắt Trương Dịch ánh lên một tia sắc lạnh. Hắn buông ly rượu, nhận ra rõ ràng rằng Viên Chí Quốc đang cảnh báo hắn về nguy hiểm. Những lời này, từ một quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải, mang một trọng lượng rất khác. Trong thế giới hiện tại, không có nhiều người có khả năng thực sự đe dọa Trương Dịch. Hắn nhìn ông, bình tĩnh hỏi. Chú đang muốn nói rằng, con đã khiến một số người cấp cao không hài lòng, đúng không? Ngay cả khi không cần đến lời nhắc nhở của cha vợ, Trương Dịch cũng đã sớm cân nhắc về vấn đề này. Cây cao đón gió, người nổi bật luôn là tâm điểm bị soi mói. Suốt những năm qua, Trương Dịch kiếm được vô số tiền, xây dựng nên một đế chế thương mại khổng lồ chưa từng có. Khối tài sản mà hắn tích lũy nhiều đến mức bản thân cũng không thể xác định con số cụ thể. Doanh nghiệp của hắn độc chiếm nhiều ngành công nghệ cao và mỗi lĩnh vực đều là một cỗ máy in tiền. Chuyện có người đố kỵ là điều dễ hiểu, đụng chạm đến lợi ích của kẻ khác cũng là lẽ thường tình. Thậm chí có những đối thủ mà Trương Dịch chẳng thèm để tâm, nhưng khi bánh xe khổng lồ của tập đoàn Thịnh Thế lan tới, họ vẫn bị cuốn phăng đi. Điển hình như hai tập đoàn ô tô lớn của NB, họ đã chịu tổn thất nặng nề bởi dự án xe điện của một công ty con thuộc Thịnh Thế. Nếu chỉ là đối thủ trên thương trường cố tình gây khó dễ, Trương Dịch không hề e ngại. Hắn có đủ năng lực và nền tảng vững chắc để đối phó. Nhưng điều khiến hắn lo lắng nhất lại là sự ghen ghét từ những nhân vật quyền lực cấp cao. Là từ phía Thịnh Kinh à? Trương Dịch chăm chú nhìn ông Viên, chậm rãi hỏi. Ông Viên nhìn hắn, sau vài giây im lặng, nhẹ gật đầu rồi lại lắc đầu. Không chỉ có những thế lực ở Thịnh Kinh, mà ngay cả giới thượng lưu ở Giang Nam cũng đã bất mãn với cậu từ lâu rồi. Trương Dịch nhíu mày, giọng điệu có chút bất lực, cháu đâu có đắc tội gì với họ. Chú còn nhớ không, cháu từng phát triển huyết thanh thương long, cũng đã cứu mạng không ít người trong số họ mà. Ông ngoại thở dài, ánh mắt thoáng chút nghiêm trọng. Cậu không nhận ra mới là điều đáng sợ nhất. Vì điều đó có nghĩa là quy mô của tập đoàn Thịnh Thế đã lớn đến mức khủng khiếp. Chẳng hạn như cái cỗ máy in tiền của cậu đi. Nó thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ của thương mại điện tử trong nước, khiến hàng loạt doanh nghiệp truyền thống phá sản. Mà trong số đó, có không ít doanh nghiệp là do những người có thế lực đứng sau hậu thuẫn. Chưa hết, gần đây có một tin đồn còn nguy hiểm hơn cả những chuyện kinh doanh của cậu. Ánh mắt Trương Dịch thoáng sắc lạnh, tin gì vậy chú? Ông Viên thở dài, người ta đang nghi ngờ về công nghệ cậu đang nắm giữ và khả năng kinh doanh xuất sắc của cậu. Họ muốn biết, những thứ đó có thực sự là do cậu tạo ra không? Gương mặt ông Viên trở nên nghiêm túc, như thể đang đối mặt với một trận chiến cam go. Nhưng Trương Dịch không hề tỏ ra kinh ngạc, biểu cảm của hắn bình tĩnh đến mức đáng sợ. Hắn thậm chí còn cầm ly rượu vang bên cạnh, nhấp một ngụm thật chậm rãi. Thì ra là chuyện này, cháu cứ tưởng là chuyện gì to tát lắm cơ. Hắn nở nụ cười nhẹ. Thái độ điềm nhiên của Trương Dịch khiến ông ngoại có chút bất an, thậm chí cảm thấy kỳ lạ. Cậu còn có thể cười được à? Đây là vấn đề vô cùng nghiêm trọng đấy. Ông Viên có chút bực dọc, giọng điệu nghiêm khắc hơn. Bao năm nay cậu dựa vào lợi thế công nghệ,
nguồn vốn mạnh để tung hoành trên thương trường. Tôi công nhận cậu rất giỏi, nhưng cậu lại thiếu sót về mặt nhân hòa. Có biết cậu đã đắc tội với bao nhiêu người không? Họ chỉ chờ thời cơ để lật đổ cậu thôi. Lần này cậu vừa xử lý xong vụ đảo Đông Cực, lại chuẩn bị sang NB mở rộng thị trường. Điều này khiến người ta cho rằng cậu đang muốn chuyển hướng ra nước ngoài, càng khiến họ có cớ để bàn tán. Trương Dịch lặng lẽ lắng nghe, nhìn vẻ lo lắng của ông Viên, hắn hiểu rõ ông Viên thực sự đang quan tâm đến mình. Dù gì ông cũng chỉ có một cô con gái là Ba Ba, mà Trương Dịch lại là con rể duy nhất, gần như là con trai trong nhà. Chú đừng lo lắng quá, những vấn đề chú nói, cháu đều hiểu rõ cả. Trương Dịch mỉm cười trấn an. Đùa sao, với tốc độ mở rộng điên cuồng như hiện tại, ai mà không nhận ra có điều gì đó bất thường chứ. Không chỉ là khả năng kiếm tiền, ngay cả những công nghệ tiên tiến mà hắn liên tục đưa ra cũng đã trở thành mối nghi ngờ. Trương Dịch biết rõ, sẽ có ngày thân phận thực sự của mình bị lật tẩy. Nhưng lý do khiến Trương Dịch tự tin đến vậy là vì hắn đã chuẩn bị sẵn sàng cho tất cả. Hắn không phải là con cừu non chờ người ta làm thịt. Cháu nói thật với chú, mấy năm qua cháu cũng đã chuẩn bị không ít biện pháp. Cũng không đến mức để người ta dắt mũi dễ dàng như vậy đâu. Huống hồ gì, chẳng phải cháu vẫn còn chú làm chỗ dựa sao? Trương Dịch cười tươi nhìn về phía ông Viên. Nghe vậy, ông Viên nhìn Trương Dịch từ trên xuống dưới với ánh mắt dò xét, rồi cười khẽ, tôi làm chỗ dựa cho cậu. Tôi chỉ sợ đến lúc chuyện lớn xảy ra, tôi cũng không giữ nổi cậu đâu. Nhưng nói thử xem, mấy biện pháp cậu nói là gì? Trương Dịch nhìn ông ngoại mình, trầm ngâm một chút. Ông là người không có con trai, chỉ có một cô con gái duy nhất là Ba Ba. Tương lai sau này, e rằng còn phải dựa vào Trương Dịch chăm lo lúc tuổi già. Vì vậy, Trương Dịch không cần phải giấu giếm. Chú lại đây. Trương Dịch đưa tay ra hiệu cho ông Viên ghé sát lại. Với vẻ mặt đầy hoài nghi, ông chậm rãi ghé tai lại gần. Trương Dịch hạ thấp giọng nói nhỏ vào tai ông, giọng điệu đầy thận trọng. Dù đây là nhà riêng, nhưng có những chuyện một khi bị lộ ra, chắc chắn sẽ gây chấn động không nhỏ. Ông Viên lắng nghe từng lời của Trương Dịch, sắc mặt dần trở nên kinh ngạc. Cậu thật sự có thể khiến ông ta? Trương Dịch chỉ cười nhạt. Ai cũng có điểm yếu cả, đúng hơn thì phải gọi là nhược điểm. Cháu có thể cho ông ta thứ ông ta cần, vậy nên tất nhiên ông ta sẽ giúp cháu thôi. Chuyện này đơn giản vậy thôi. Ông Viên vẫn chưa hết ngỡ ngàng, người mà Trương Dịch vừa nhắc đến, ngay cả ông cũng phải kính nể, vậy mà Trương Dịch lại có thể khiến ông ta chịu cúi đầu. Cậu chắc chắn chứ? Với thân phận và địa vị của ông ta, dù cậu có mang cả gia tài của mình ra, ông ta cũng chưa chắc để mắt tới. Với một số người, tiền bạc đã không còn quan trọng nữa. Họ có thể dễ dàng có được bất cứ thứ gì mà họ muốn. Trương Dịch gật đầu đầy tự tin. Nhưng dù có là ai đi nữa, cũng sẽ có thứ mà họ cực kỳ khao khát. Ông ta đã có tuổi rồi, chú nghĩ xem, ông ta có thể duy trì sức khỏe được bao lâu nữa. Một khi đã nằm xuống, tất cả đều trở thành hư vô. Nhưng cháu có thể giúp ông ta sống lâu hơn, chú nghĩ ông ta có thể không động lòng sao? Ông ngoại không khỏi xúc động. Đúng vậy, người càng có quyền thế, càng sợ hãi cái chết. Trương Dịch nở nụ cười tự tin, chú cứ yên tâm, cháu chỉ đưa cho ông ta hàng thử nghiệm thôi. Khi có sản phẩm hoàn chỉnh, người đầu tiên cháu để trải nghiệm chính là chú. Dù tỏ ra bình thản, nhưng ánh mắt của ông Viên đã không giấu nổi sự mong đợi. Được lắm. Nhờ vào khối tài sản khổng lồ mà Trương Dịch đổ vào dự án, hệ thống y tế Nguyệt Thần cuối cùng cũng sắp hoàn thành. Chỉ cần nó ra đời, mọi vấn đề sức khỏe, tổn thương cơ thể đều có thể được khắc phục. Thậm chí, hệ thống này còn có thể làm chậm quá trình lão hóa của cơ thể, giúp con người kéo dài tuổi thọ lên đến 500 năm. Sau khi có được sản phẩm này, mục tiêu ban đầu của Trương Dịch là giúp gia đình và bản thân kéo dài tuổi thọ. Tuy nhiên, cùng với sự mở rộng của đế chế thương mại, hắn dần nhận ra tầm quan trọng của việc xây dựng các mối quan hệ xã hội. Tiền bạc, phụ nữ thì ông ta đều đã có cả. Nhưng để thuyết phục được những nhân vật tầm cỡ, hắn phải tung ra con át chủ bài của mình, một phiên bản thử nghiệm của buồng y tế Nguyệt Thần. Chỉ trong một thời gian ngắn, buồng y tế này đã giúp một nhân vật tai to mặt lớn hồi phục sức khỏe, khiến cơ thể trẻ hơn cả chục năm. Người ấy vốn không còn hứng thú với tiền bạc hay phụ nữ, nhưng trước công nghệ của Trương Dịch, cuối cùng cũng phải gật đầu đồng ý. Chuyện hôm nay cảm ơn chú rất nhiều. Trương Dịch mỉm cười, nhìn ông ngoại với vẻ mặt đầy tự tin. Cậu cảm ơn tôi chuyện gì? Vệ Chí Quốc hỏi. Cháu cảm thấy những điều chú nói với cháu hôm nay rất có lý. Đến thời điểm này, cháu cần phải có một điểm tựa vững chắc cho đế chế kinh doanh của mình. Vậy nên, cháu cần một người đáng tin cậy nhất ở cấp cao. Vệ Chí Quốc khẽ gật đầu, chẳng phải cậu đã có được sự ủng hộ từ người đó rồi sao? Trương Dịch cười, lắc đầu. Cháu chưa bao giờ hoàn toàn tin tưởng ông ấy. Con người vốn dễ thay đổi, huống hồ là những nhân vật tầm cỡ như vậy, họ không thể nằm gọn trong tay cháu được.
Vệ Chí Quốc bật cười, nhưng cậu không có nhiều lựa chọn đâu. Trước mặt ông ấy, cậu chỉ có thể chọn cách tin tưởng thôi. Nhưng nếu, Trương Dịch chậm rãi nói, cháu có cách để giúp chú bước lên cao hơn thì sao? Nụ cười trên môi hắn dần thu lại, thay vào đó là một vẻ nghiêm túc khó lường. Vệ Chí Quốc khẽ rùng mình. Trương Dịch, chuyện này không thể tùy tiện đùa được đâu. Ông nhìn chằm chằm vào mắt Trương Dịch, ánh mắt sắc bén như muốn nhìn thấu xem hắn nói thật hay chỉ đang thử lòng mình. Trương Dịch điềm nhiên mỉm cười. Cháu không đùa đâu chú hiện giờ đang ở độ tuổi sung sức nhất, lại là quan chức cấp cao của Thiên Hải. Trong tương lai, chuyện chú bước chân lên Thịnh Kinh cũng là điều hiển nhiên. Chẳng lẽ chú không muốn ngồi ở vị trí cao hơn sao? Đương nhiên là có. Vệ Chí Quốc là người có năng lực, đồng thời cũng là một người cuồng công việc. Nửa đời người ông đã cống hiến cho sự nghiệp, đến mức suýt nữa gia đình tan vỡ. Vậy rốt cuộc ông phấn đấu vì điều gì? Chẳng phải vì muốn gây dựng sự nghiệp lẫy lừng, để đời sau nhắc đến tên mình sao? Điều Trương Dịch nói, thực sự là giấc mơ mà ông luôn khao khát. Nhưng ông cũng hiểu rõ, con đường đó không hề dễ dàng. Dù xuất thân của ông không tệ, gia đình có nền tảng, nhưng cha ông đã mất từ 10 năm trước, khiến tầm ảnh hưởng của gia đình ở Thịnh Kinh giảm sút đáng kể. Ông có thể giữ vững vị trí hiện tại ở Thiên Hải, phần lớn là nhờ vào năng lực cá nhân và một số mối quan hệ gia đình. Nhưng nếu muốn tiến xa hơn, có lẽ đến lúc nghỉ hưu ông cũng chỉ dừng lại ở cấp bậc của Sử Sâm Minh hay Lục Kiến Phi mà thôi. Nhìn biểu cảm của Vệ Chí Quốc, Trương Dịch biết ông đã dao động. Trương Dịch khẽ mỉm cười, rót đầy ly rượu trước mặt ông. Nếu chú thực sự muốn, cháu sẽ dốc toàn lực hỗ trợ bác. Chú cứ yên tâm, cháu sẽ dùng tất cả những gì cháu có để giúp chú leo lên vị trí xứng đáng. Vệ Chí Quốc nhìn Trương Dịch thật lâu, trầm giọng nói. Cậu bây giờ quả thực có tiếng tăm, tiền tài vô kể. Nhưng những chuyện như thế này không đơn giản chỉ có tiền là giải quyết được đâu. Nó phức tạp hơn rất nhiều so với những gì cậu tưởng. Tôi khuyên cậu, trước khi hiểu hết sự phức tạp bên trong, đừng dễ dàng nhúng tay vào. Trương Dịch cười lớn, ánh mắt đầy tự tin. Chú có biết, nếu dự án y tế của cháu thành công, con người có thể sống thêm bao lâu không? Vệ Chí Quốc nhíu mày, nửa tin nửa ngờ nhìn Trương Dịch. Sao nào, chẳng lẽ còn có thể trường sinh bất tử? Trương Dịch giơ tay, giọng nói đầy chắc chắn. Có thể kéo dài tuổi thọ lên đến 500 năm. Cái gì? Vệ Chí Quốc không khỏi giật mình, suýt chút nữa làm đổ ly rượu trong tay. Trước đây, Trương Dịch từng nhắc sơ qua với ông về dự án này. Nhưng những gì hắn tiết lộ khi đó cũng chỉ là bề nổi, một buồng y tế có khả năng chữa lành hầu hết các bệnh tật và cải thiện sức khỏe. Còn về việc có thể kéo dài tuổi thọ đến mức nào, đây là lần đầu tiên ông nghe thấy. Lần đầu tiên nghe đến chuyện buồng y tế có thể kéo dài tuổi thọ lên đến 500 năm, làm sao Vệ Chí Quốc có thể không kinh ngạc. Ngay cả trong truyền thuyết, Bành Tổ sống thọ nhất cũng chỉ đạt đến 800 tuổi, mà đó còn là chuyện truyền miệng, thật giả thế nào chẳng ai dám khẳng định. Đây chính là lý do cậu tự tin đến vậy. Trương Dịch nhàn nhã nói, với công nghệ này trong tay, chú nghĩ còn ai mà chúng ta không thể thu phục được sao? Nhưng mà, cháu nói trước nhé, công nghệ cháu có thể cung cấp, nhưng làm thế nào để vận hành nó, thì phải nhờ vào chú thôi. Hắn nhún vai, cười nhẹ, dù gì mấy chuyện chính trị, quyền lực thì chú vẫn dành hơn cháu nhiều. Vệ Chí Quốc phải mất một lúc mới định thần lại. Cậu nói thật chứ? Đương nhiên, cháu có lý do gì để lừa chú không? Trương Dịch mỉm cười đầy tự tin, với thứ này trong tay, các ông lớn ở Thịnh Kinh không chừng sẽ phải quỳ xuống cầu xin chúng ta. Khi ấy, chú bảo họ làm gì họ cũng sẽ sẵn sàng. Vệ Chí Quốc hít một hơi thật sâu. Được, nhưng trước hết cháu phải để chú thử trước đã. Ánh mắt ông ánh lên tia hưng phấn xen lẫn hoài nghi. Dù rất tin tưởng Trương Dịch, nhưng những gì anh nói có phần quá sức tưởng tượng. Nếu không phải do mối quan hệ thân thiết giữa hai người, chắc chắn ông sẽ không tin. Trương Dịch gật đầu không chút do dự. Chuyện đó quá dễ, sản phẩm hoàn thiện sắp ra mắt rồi. Khi xong việc, cháu sẽ đưa bác đến trải nghiệm ngay. Ha ha ha, thế thì cứ quyết định vậy đi. Nào, uống rượu nào. Cả hai nâng ly, không khí đầy hào hứng. Vệ Chí Quốc cũng không ngờ, vốn dĩ chỉ định nói chuyện nhắc nhở Trương Dịch đôi chút, ai ngờ lại có được một cơ hội ngoài mong đợi. Nghĩ đến việc có thể tiến xa hơn, thậm chí đặt chân vào trung tâm quyền lực ở Thịnh Kinh, ánh mắt ông dần ánh lên niềm khao khát mãnh liệt. Vài ngày sau, Trương Dịch đã chuẩn bị sẵn sàng để khởi hành sang NB. Lần này, hắn thậm chí còn mạnh tay mua hẳn một siêu du thuyền hạng nặng. Dù sao thì cũng là đi công tác, chi bằng nhân tiện tận hưởng chuyến du ngoạn, vừa đi vừa ngắm cảnh biển cũng chẳng phải ý tồi. Mấy cô gái bên cạnh hắn cứ khóc lóc nài nỉ muốn đi cùng, nhưng Trương Dịch kiên quyết từ chối. Chuyến đi này tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm, hắn không thể để họ mạo hiểm theo mình. Chờ đến một ngày thời tiết đẹp, Trương Dịch cùng đoàn hộ tống khởi hành từ cảng Đông của Thiên Hải, chính thức lên đường sang NB.
Đi cùng hắn ngoài vệ sĩ riêng Lưu Tử Hào còn có 30 vệ sĩ robot tối tân. Danh tính của những người này, ngoài Trương Dịch ra thì không ai biết. Bên cạnh đó, trên du thuyền còn có một container siêu lớn được cẩn thận đưa lên bong. Từ Thiên Hải đến NB bằng đường biển sẽ mất khoảng 3 ngày. Trương Dịch không hề vội vàng, vì toàn bộ quá trình vận hành đều do đội ngũ robot do hắn thiết kế điều khiển. Tất cả đều nhằm mục đích phòng ngừa rủi ro, đảm bảo không có bất kỳ sự cố nào xảy ra trên hải trình. Kể từ khi biết có người nhắm vào mình, Trương Dịch đã cẩn thận hơn rất nhiều trong mọi kế hoạch an ninh. Không chỉ mang theo bộ giáp bảo vệ tối tân do Nguyệt Thần chế tạo, mà mọi phương tiện di chuyển của hắn cũng được kiểm tra nghiêm ngặt. Ngay cả thuyền trưởng và đội lái tàu cũng được thay thế bằng những cỗ máy trung thành tuyệt đối. 3 ngày lênh đênh trên biển, nói nhanh không nhanh, nói lâu cũng không quá lâu. Dĩ nhiên, Trương Dịch cũng không để bản thân cảm thấy nhàm chán. Khi chuẩn bị du thuyền, Trương Dịch đã âm thầm nhờ một công ty giải trí do hắn đầu tư sắp xếp sẵn một loạt người mẫu trẻ đẹp và các nữ diễn viên hạng B trong giới giải trí để cùng hắn lên thuyền. Tất nhiên, hắn cũng không quên chăm sóc cho cánh tay phải của mình là Lưu Tử Hào. Hắn đặc biệt chuẩn bị riêng cho hắn ta 10 cô gái xinh đẹp. Suốt hành trình, cả hai đều tận hưởng niềm vui một cách trọn vẹn. Với những người mẫu trẻ và các cô gái đang chật vật tìm kiếm chỗ đứng trong làng giải trí, chỉ cần có tiền là có thể đưa họ lên thuyền dễ dàng. Đối với họ, kiếm tiền bằng những công việc như thế này chẳng có gì lạ. Bởi lẽ không phải ai trong giới giải trí cũng có thể trở thành ngôi sao hạng A, phần lớn đều chật vật tìm cơ hội và sẵn sàng làm mọi thứ để có tiền trang trải cuộc sống. Thế nên, việc nhận những công việc ngoài ngành là điều rất bình thường. Dĩ nhiên, những cô gái được Trương Dịch đích thân chọn lựa phải đạt tiêu chuẩn cực cao, hội tụ sắc đẹp từ khắp nơi trên thế giới và phải là hàng kín. Yêu cầu này có thể khiến người khác chùn bước, bởi hiện nay trong giới giải trí gần như không còn nhiều người như vậy. Nhưng với Trương Dịch, chỉ cần có tiền, chẳng có gì là không thể. Barbarian Entertainment vốn là công ty truyền thông mà hắn đổ tiền đầu tư, ban đầu được thành lập với mục đích lăng xê hai người bạn gái của hắn. Nhưng hiện tại, công ty này cũng kiêm luôn nhiệm vụ săn tìm những cô gái xinh đẹp để phục vụ sở thích cá nhân của hắn. 3 ngày trên biển trôi qua trong không khí vui vẻ và náo nhiệt. Lưu Tử Hào thậm chí khi bước xuống thuyền còn có chút không đứng vững nổi. Khi du thuyền cập cảng Đông Tấn, khung cảnh ở đây vô cùng náo nhiệt. Trương Dịch vừa bước xuống thuyền đã thấy hàng loạt phóng viên từ các đài truyền hình lớn nhỏ của NB chật kín bến cảng. Cuối cùng cũng đến rồi. Hắn khẽ lẩm bẩm rồi trong vòng vây của dàn vệ sĩ, chậm rãi bước xuống cầu thang. Những phóng viên như phát cuồng lao đến, cầm micro và máy quay chen lấn để tiếp cận anh. Ngài Trương, phải chăng chuyến thăm lần này là để hủy diệt nền kinh tế Đông Tấn như cách ngài từng làm với đảo Đông Cực? Ngài Trương, tập đoàn Thịnh Thế của ngài đã được bình chọn là doanh nghiệp công nghệ hàng đầu thế giới. Lần này sang Nhật, ngài có dự định thâu tóm ngành công nghiệp tại đây không? Nghe nói ngài là tình thánh số 1 của Hoa Hạ, không biết lần này đến Đông Tấn, ngài có dự định ghé qua các tụ điểm giải trí nổi tiếng của chúng tôi không? Ngài Trương, những câu hỏi dồn dập không ngừng đổ về. Dàn vệ sĩ nhanh chóng tạo thành hai hàng chắn như bức tường thép, giữ cho đám phóng viên không thể tiến lại gần Trương Dịch. Đối mặt với những câu hỏi đầy khiêu khích, hắn vẫn giữ nụ cười điềm nhiên, không hề có chút gì là bối rối hay khó chịu. Hắn bình thản nói, tôi đến Đông Tấn là để mang theo tình yêu và hòa bình. Hy vọng rằng người dân NB sẽ cảm nhận được sự thân thiện từ tập đoàn Thịnh Thế của chúng tôi. Ngay tại cảng, đội ngũ nhân viên của Thịnh Thế đã có mặt sẵn để chờ đón. Chào giám đốc Trương, xe đã chuẩn bị xong, chúng ta sẽ về biệt thự ngay chứ? Đúng lúc này, đám đông đột nhiên tách ra như có ai điều khiển. Một nhóm người đàn ông mặc vest đen chỉnh tề, được bảo vệ hộ tống, bước về phía Trương Dịch. Người đi đầu là một người đàn ông trung niên để ria mép, mái tóc trải ngược gọn gàng. Ông ta lễ phép dùng tiếng Trung khá chuẩn để nói, chào mừng ngài Trương đến NB, tôi là Ogasawara, trưởng ban thương mại Đông Tấn. Nhận ra đây là quan chức chính phủ, Trương Dịch nở nụ cười xã giao. Chào ngài Ogasawara, hân hạnh được gặp. Với vị thế hiện tại của hắn, việc được chính quyền Đông Tấn tiếp đón trọng thị là điều hoàn toàn dễ hiểu. Trương Dịch cũng là người có thể làm trao đảo cả một nền kinh tế khu vực, nên chính quyền địa phương không thể xem nhẹ. Nếu ngài không phiền, tối nay chúng tôi đã chuẩn bị một buổi tiệc chào mừng, hy vọng ngài có thể thưởng thức ẩm thực truyền thống của NB. Rất vinh hạnh, nhưng trước tiên, hãy để tôi về nơi nghỉ ngơi đã. Trương Dịch mỉm cười đáp lại. Ogasawara nghe vậy liền hỏi, chỗ nghỉ của ngài đã được sắp xếp chưa? Đương nhiên, tôi đã thuê một biệt thự ở ngoại ô Đông Tấn. Trước khi sang đây, Trương Dịch đã cho người chuẩn bị sẵn một căn biệt thự cao cấp ở ngoại ô thành phố. Hắn không chọn khách sạn bởi vì đoàn tùy tùng của hắn quá đông, việc ở khách sạn sẽ không đảm bảo được sự riêng tư và an toàn. Lý do thứ hai khiến Trương Dịch chọn một nơi hẻo lánh là vì nó phù hợp cho những kẻ muốn hãm hại hắn ra tay. Dĩ nhiên, điều này cũng giúp hắn dễ dàng phản đòn hơn.
Trương Dịch luôn làm việc một cách tỉ mỉ, không để lại bất kỳ sơ hở nào. Hắn hiểu rõ rằng nếu xảy ra xung đột với các thế lực địa phương, chính quyền NB chắc chắn sẽ không đứng ngoài cuộc, nhưng họ cũng khó có thể giữ được sự công bằng. Do đó, cách tốt nhất chính là hành động sao cho không để lại bất kỳ dấu vết nào. Việc này tuy không dễ, nhưng với sự hỗ trợ từ Nguyệt Thần, mọi chuyện đều trở nên đơn giản. Đội robot tinh nhuệ của Trương Dịch hoàn toàn có thể dọn sạch mọi dấu vết một cách hoàn hảo. Khi nghe Trương Dịch nhắc đến địa điểm, Ogasawara khẽ nhíu mày, rồi nở một nụ cười như thể đã hiểu ra mọi chuyện. Thì ra là chỗ đó, tôi rất quen thuộc đường đi đến đó. Nếu ngài không phiền, để tôi đưa ngài một đoạn nhé. Trương Dịch liếc nhìn vị trưởng phòng thương mại với vẻ mặt đầy chân thành trước mắt, trong lòng thầm cười lạnh, nhưng ngoài mặt vẫn lịch sự gật đầu, nếu vậy thì làm phiền ngài Ogasawara rồi. Người Nhật vốn nổi tiếng với phong cách lịch sự và kỹ năng làm vỏ bọc hoàn hảo. Dù trong lòng khinh thường bạn đến đâu, họ vẫn có thể tỏ ra lễ độ và chỉn chu đến mức không ai có thể bắt lỗi. Khác với người Hoa Hạ, họ chỉ học được phần lễ nghi, còn bản chất chân thành thì không có. Đó là lý do tại sao ban đầu, nhiều người nước ngoài cảm thấy ấn tượng với sự lịch sự của người Nhật, nhưng càng tiếp xúc lâu, họ càng nhìn thấu sự giả tạo đó. Trương Dịch hiểu rõ, lần này hắn đặt chân đến NB, ngoại trừ một số người dân bình thường và những người hâm mộ, còn lại không ai chào đón hắn cả. Đặc biệt là giới doanh nghiệp và chính quyền cấp cao. Bởi lẽ, sự phát triển bùng nổ của thịnh thế đã khiến nền công nghiệp của họ chịu thiệt hại nặng nề. Vậy nên, sự xuất hiện của Ogasawara lần này, 89 phần là để thăm dò thực lực của hắn. Trương Dịch ngoài mặt vẫn bình thản, nhưng trong lòng đã lên sẵn kế hoạch hành động. Hắn không ngại tuyên bố công khai với cả NB rằng mình đến đây để thâu tóm thị trường của họ. Mục tiêu của hắn là đưa sản phẩm của thịnh thế phủ sóng khắp mọi ngõ ngách trên đất nước này. Lúc đó, hắn muốn xem đám tiểu nhân đứng trong bóng tối còn có thể chịu đựng được bao lâu. Khi đặt chân đến NB, Trương Dịch gặp không ít người hâm mộ của mình. Hắn là hình mẫu lý tưởng trong lòng rất nhiều bạn trẻ, không chỉ ở Hoa Hạ mà còn trên toàn thế giới. Trương Dịch hiểu rất rõ lý do tại sao mình lại được yêu thích đến vậy. Trong thời đại hiện nay, những người có thể đi lên từ 2 bàn tay trắng, từ một người bình thường trở thành tỷ phú hàng đầu thế giới như hắn quả thật hiếm hoi. Hơn nữa, hắn vẫn còn rất trẻ, điều này càng tạo động lực và ảo tưởng cho giới trẻ. Cộng thêm việc sản phẩm của thịnh thế chủ yếu hướng đến giới trẻ, không khó để lý giải vì sao hắn có được lượng fan đông đảo đến vậy. Khi Trương Dịch vẫy tay chào đám đông người hâm mộ, các bạn trẻ NB phấn khích hò reo cuồng nhiệt. Nhìn cảnh tượng đó, Ogasawara cười nói: "Ngài Trương, có vẻ như sức hút của ngài còn lớn hơn cả các thần tượng trong nước chúng tôi." Trương Dịch tò mò hỏi lại với nụ cười nhẹ: "Thần tượng, ý ngài là ai vậy?" Ogasawara suy nghĩ một lúc rồi đáp: "Ở NB có nhiều loại thần tượng lắm, nhưng hiện tại, giới trẻ chủ yếu yêu thích các nhân vật trong thế giới ảo. Đừng nói là giới trẻ, ngay cả tôi cũng là một fan trung thành của Mizuki Nana." Khi nhắc đến cái tên Mizuki Nana, đôi mắt của Ogasawara ánh lên sự hâm mộ đầy chân thành, không hề có chút giả tạo nào. Trương Dịch không khỏi cảm thán trong lòng. Quả nhiên NB xứng danh là thiên đường của văn hóa 2D. Ở Hoa Hạ, những người hâm mộ thế giới ảo thường là các bạn trẻ, lớn hơn một chút thì sẽ ngại ngùng và chỉ âm thầm theo đuổi sở thích này. Nhưng tại NB, một người đàn ông ngoài 40 như Ogasawara vẫn có thể thản nhiên thừa nhận mình là fan của một thần tượng anime mà không hề cảm thấy xấu hổ. Thật sự là một sự khác biệt văn hóa đáng kinh ngạc. Tuy nhiên, điều này cũng gián tiếp chứng minh sức ảnh hưởng khủng khiếp của văn hóa anime đối với đất nước này. Nói đến đây, Ogasawara hào hứng giới thiệu với Trương Dịch, nếu có thời gian, ngài nhất định phải ghé thăm Akihabara. Đó là nơi mà bất kỳ ai đến NB mà không đi thì sẽ tiếc nuối cả đời. Akihabara sao? Trương Dịch đã từng nghe đến nơi này. Được mệnh danh là thánh địa của giới otaku, bất kỳ người hâm mộ anime nào khi đặt chân đến đây đều có thể tìm thấy giấc mơ của mình. Những gì bạn tưởng tượng về thế giới anime, tất cả đều có thể trở thành hiện thực ở đây. Nhìn những người trẻ tuổi đầy nhiệt huyết xung quanh, trong đầu Trương Dịch không khỏi xuất hiện mấy chữ Hikikomori thời Heisei. Ra là vậy, nếu có cơ hội tôi nhất định sẽ ghé qua. Hắn nở một nụ cười đầy hào hứng. Trong lòng hắn đã nảy ra một ý tưởng. Nếu văn hóa 2D có sức ảnh hưởng lớn như vậy, thì việc tận dụng nó để phát triển kế hoạch kinh doanh của mình chắc chắn sẽ mang lại hiệu quả gấp đôi. Akihabara xem ra chuyến đi này không thể không ghé qua. Trương Dịch cùng Ogasawara lên xe, chiếc xe lướt qua các con phố nhộn nhịp của Đông Tấn, tiến về khu ngoại ô. Trên đường đi, Ogasawara nhiệt tình giới thiệu những địa danh nổi tiếng và nét đặc trưng văn hóa nơi đây. Ngài có biết ngoài Akihabara, còn địa điểm nào nổi tiếng nhất ở Đông Tấn không? Trương Dịch suy nghĩ một lát, thầm nghĩ, làm sao tôi biết được? Nhưng ngoài miệng vẫn lịch sự đáp, có lẽ là Đại học Đông Tấn. Không, Ogasawara cười lớn, lắc đầu.
Đó chỉ là nơi mà học sinh cấp 3 mơ ước, chỉ cần đặt chân vào cổng trường thôi là đã vui mừng cả tuần rồi. Nhưng đối với người trưởng thành, Yoshiwara và Kabukicho mới là điểm đến không thể bỏ lỡ. Nói đến đây, Ogasawara nháy mắt đầy ẩn ý với Trương Dịch, ánh mắt mang theo chút hàm ý mà ai cũng hiểu. Trương Dịch giả vờ tò mò hỏi. Ồ, hai nơi đó có gì đặc biệt vậy? Ogasawara nhìn anh chằm chằm với vẻ mặt kinh ngạc. Ngài Trương, ngài thực sự không biết về Yoshiwara và Kabukicho sao? Trời ơi! Tin tôi đi, bất kỳ người đàn ông nào đặt chân đến Đông Tấn đều nhất định phải ghé qua hai nơi này. Đặc biệt là, đàn ông. Ogasawara lại nhướng mày đầy ẩn ý. Trương Dịch cười nhẹ, như thể đã hiểu ra vấn đề. À, tôi hiểu rồi. Vậy có cơ hội, tôi nhất định phải ghé qua xem thử. Rồi hắn cười nói. Thật ra tôi không dành về Đông Tấn lắm, hay là ngài dẫn tôi đến đó một chuyến đi, sao nào? Vừa nghe vậy, Ogasawara lập tức lắc đầu từ chối. Rất tiếc, ngài Trương, tôi còn nhiều việc phải làm trong vài ngày tới, e rằng không thể đi cùng ngài. Nhưng hai nơi đó rất dễ tìm, ở Đông Tấn, chỉ cần hỏi bất kỳ người đàn ông nào, họ đều sẽ chỉ đường tận tình cho ngài. Trương Dịch gật đầu, ra vẻ đã hiểu. Vậy à, tôi biết rồi. Hai người tiếp tục trò chuyện vui vẻ. Bỗng nhiên, Ogasawara chuyển chủ đề và hỏi với giọng điệu thăm dò, ngài Trương, tôi có thể mạo muội hỏi một câu được không? Lần này ngài đến Đông Tấn ngoài việc tham gia đấu thầu dự án xe công của chính phủ, còn có kế hoạch nào khác không? Trương Dịch đến NB lần này lấy danh nghĩa là để tham gia đấu thầu dự án xe công, nhưng ai cũng biết đó chỉ là cái cớ. Câu hỏi của Ogasawara chẳng khác nào một màn dò xét ngầm. Tuy nhiên, đây chính là điều mà Trương Dịch mong đợi. Ông ta đã nhịn suốt cả quãng đường, chắc hẳn đã muốn hỏi từ lâu rồi, phải không? Trương Dịch khẽ mỉm cười, bắt chéo chân, giọng điệu cũng có phần phóng khoáng hơn, đương nhiên là để khảo sát thị trường kinh doanh ở NB. Ngài cũng biết đấy, thịnh thế của chúng tôi hiện là doanh nghiệp tư nhân số 1 thế giới, phạm vi hoạt động phủ sóng khắp toàn cầu. Thế nhưng, tại NB, doanh số của chúng tôi vẫn còn rất khiêm tốn, đó là điều tôi không thể chấp nhận được. Trương Dịch khẽ hừ lạnh, ánh mắt thoáng qua một tia không hài lòng. Sản phẩm của thịnh thế là tốt nhất thế giới, dù là ô tô hay thiết bị điện tử, không có đối thủ nào sánh kịp. Chỉ cần sản phẩm của chúng tôi tiếp cận được thị trường NB, tôi tin rằng đó sẽ là một tin vui cho người tiêu dùng ở đây. Anh nói có đúng không? Ogasawara có chút bối rối, ánh mắt lảng tránh, dường như đang cân nhắc điều gì đó. Nghe thấy câu hỏi của Trương Dịch, ông ta vội vàng trả lời, ngài Trương, ngài nói quá lời rồi. NB chúng tôi luôn rộng cửa chào đón các doanh nghiệp nước ngoài đến đầu tư. Đối với sản phẩm của quý công ty, chúng tôi chưa từng có bất kỳ rào cản nào. Trương Dịch nghe vậy, trong lòng cười thầm. Bề ngoài thì không có quy định hạn chế, nhưng phía sau hậu trường thì đủ chiêu trò. Chỉ riêng lĩnh vực ô tô thôi, mỗi năm chính phủ NB lại nghĩ ra đủ lý do để hạn chế xe nhập khẩu. Ngay cả xe điện của thịnh thế cũng vì những quy định vô lý đó mà khó khăn khi gia nhập thị trường Nhật. Nhìn vẻ mặt giả tạo của Ogasawara, Trương Dịch khẽ thở dài, ngài nói đúng, có lẽ là do chúng tôi chưa quảng bá đủ mạnh. Vậy nên lần này tôi đích thân đến đây, mục đích là để thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa các sản phẩm của thịnh thế. Tôi muốn người dân NB biết rằng sản phẩm của chúng tôi tuyệt vời đến mức nào. Mỗi lời Trương Dịch nói ra đều được Ogasawara âm thầm ghi nhớ. Là người được cấp trên cử xuống, nhiệm vụ chính của ông ta là báo cáo đầy đủ về động thái của Trương Dịch. Quan trọng nhất là phải làm rõ mục đích thực sự của anh khi đến NB. Nghe xong câu trả lời đầy tham vọng kia, trong lòng Ogasawara không khỏi lo lắng. Nhìn gương mặt tràn đầy tự tin của Trương Dịch, ánh mắt ông ta thoáng qua một tia căm ghét. Người đàn ông đáng ghét này thực sự có ý định thâu tóm thị trường của họ. Dù thế nào đi nữa, Ogasawara cũng không thể để chuyện này xảy ra. Chẳng mấy chốc, chiếc xe đã dừng trước căn biệt thự sang trọng ở ngoại ô Đông Tấn. Trương Dịch bước xuống xe, thân thiện mời Ogasawara vào nhà uống tách cà phê. Ogasawara vội vàng từ chối với nụ cười lịch thiệp. Cảm ơn ngài Trương, nhưng tôi còn nhiều việc phải giải quyết nên xin phép không làm phiền nữa. Trương Dịch tỏ ra tiếc nuối, thở dài. Vậy thì không giữ ngài lại nữa, chúc ngài đi đường bình an. Ogasawara cúi người chào rồi lên xe rời đi. Nhìn chiếc xe dần khuất xa, khóe môi Trương Dịch hiện lên một nụ cười đầy ẩn ý. Quả nhiên, những kẻ sống sung sướng chẳng có ai là người tử tế. Lưu Tử Hào đứng bên cạnh, ánh mắt sắc lạnh nhìn theo chiếc xe của Ogasawara, giọng đầy cảnh giác, ngài Trương, tên này nhìn là biết không phải người tốt. Trương Dịch khẽ gật đầu. Tôi đương nhiên biết rõ, nhớ kỹ điều này, Tử Hào, chuyến đi này của chúng ta, kẻ thù bủa vây từ phía. Đừng mong đợi bất kỳ sự thân thiện nào ở đây. Lưu Tử Hào nghe vậy, nghiêm túc gật đầu. Nhưng mà, lão già này cũng không phải dạng vừa đâu.
Làm quan chức cấp cao vậy mà lại đề xuất mấy chỗ như Yoshiwara và Kabukicho, đúng là hết nói nổi. Chỉ cần nhắc đến hai thánh địa ấy, lòng Lưu Tử Hào cũng không khỏi dạo dực. Dù không ưa người Nhật, nhưng xuất phát từ lòng yêu nước, cậu ta vẫn muốn giúp đàn ông Hoa Hạ ghi điểm trước phụ nữ NB. Xem như góp phần mang lại vinh quang cho đất nước. Nghe vậy, Trương Dịch cười nhạt, vỗ vai cậu ta. Đi xem thì được, nhưng đừng dính vào quá sâu. Lưu Tử Hào sững người. Ngài Trương, tại sao vậy ạ? Nếu chỉ đến đó uống rượu, ngắm mỹ nữ mà không được trải nghiệm thì còn gì là thú vị nữa. Cậu không nghe thấy ông ta cố tình gợi ý cho chúng ta sao? Nếu đã là gợi ý từ phía họ, vậy thì nhất định phải cẩn thận. Trương Dịch nở một nụ cười đầy ẩn ý, ánh mắt ánh lên vẻ khinh thường. Đừng nghĩ rằng ở NB, ngành công nghiệp đó là hoàn toàn hợp pháp. Mọi người đều ngầm hiểu với nhau thôi, nhưng thực tế, nếu xét theo luật pháp, hoạt động ở Yoshiwara và Kabukicho hoàn toàn không được thừa nhận. Những ngành nghề như thế luôn tồn tại trong ranh giới mập mờ giữa hợp pháp và phi pháp, giống như cách mà các băng nhóm xã hội đen hoạt động. Ai cũng biết sự tồn tại của chúng, nhưng vì liên quan đến nhiều bên, chính quyền cũng chỉ có thể mắt nhắm mắt mở. Thế nhưng, nếu ai đó cố tình làm lớn chuyện, thì việc sử dụng luật pháp để xử lý khách hàng tại đó là hoàn toàn khả thi. Ngay khi Ogasawara đề nghị Trương Dịch đến Yoshiwara và Kabukicho, anh đã cảm thấy có gì đó không ổn. Nếu chúng ta thực sự trải nghiệm ở đó, đảm bảo chỉ cần 1 tiếng sau là có cảnh sát ập vào. Sau đó, cảnh tượng cả hai Trần Như Nhộng bị giải ra khỏi khách sạn sẽ lên trang nhất báo Asahi Shimbun vào sáng hôm sau, nổi tiếng khắp thế giới. Cậu tin không? Lưu Tử Hào nghe vậy mà lạnh cả sống lưng, từ đầu đến chân đều tê buốt. Chơi ác vậy luôn sao? Không tin thì cứ thử đi. Trương Dịch vỗ vai cậu ta, nở nụ cười danh mãnh. Không sao đâu, cùng lắm thì tôi sẽ trả tiền bảo lãnh cho cậu. Tuy rằng chuyện vệ sĩ của mình gặp phải tình huống như thế cũng khá mất mặt, nhưng tôi vẫn có thể đỡ nổi. Lưu Tử Hào nuốt khan một cái, vội vàng lắc đầu. Thôi thôi, tôi xin miễn, không khéo mất cả chỉ lẫn trài, tôi không dám dại dột thế đâu. Vậy thì tốt, nhưng cậu cũng đừng lo, nếu thực sự muốn thử một lần, đợi mọi chuyện xong xuôi, tôi sẽ giúp cậu được toại nguyện. Lưu Tử Hào cười khúc khích. Vậy thì tôi nghe theo anh. Khi Trương Dịch vừa đặt chân đến NB, tin tức này đã lan rộng khắp nơi. Hội trưởng của tập đoàn Fuji, Igarashi J, vừa nghe báo cáo từ thuộc hạ liền lập tức ra lệnh, Makuo, dẫn theo vài người qua đó theo dõi hắn. Điều tra kỹ khu vực Higashinohara và căn biệt thự mà bọn chúng đang ở. Shinji Makuo, một tay chân đắc lực của Igarashi J, là kẻ có vẻ ngoài gầy gò nhưng lại vô cùng tàn bạo. Khi mới 14 tuổi, hắn ta đã một mình dùng dao đâm chết thủ lĩnh của phe đối địch trong một cuộc tranh chấp địa bàn, từ đó lọt vào mắt xanh của các lão đại trong tổ chức. Từng bước leo lên vị trí hiện tại, hắn ta đã dẫm đạp trên không ít xác người. Nghe lệnh của hội trưởng, Shinji Makuo gật đầu, ánh mắt đầy sát khí. Hội trưởng, sao không để tôi ra tay xử lý hắn luôn? Igarashi J vuốt nhẹ chiếc nhẫn ngọc lục bảo trên tay, giọng nói trầm ổn. Đừng quên, lần trước trên đảo Đông Cực, chúng ta đã không thể giết được hắn. Khi ấy, tôi đã thuê 2 sát thủ lừng danh của tổ chức đôi cánh đại bàng, vậy mà vẫn thất bại. Chỉ riêng chuyện đó thôi cũng đủ thấy hắn không phải kẻ dễ đối phó. Nếu muốn hành động, trước tiên phải nắm rõ toàn bộ thông tin về hắn. Shinji Makuo nghe vậy, cúi đầu đáp. Vâng, tôi hiểu rồi. Sau khi nhận lệnh, hắn ta nhanh chóng rời khỏi phòng. Igarashi J chậm rãi đứng dậy, hai tay đút vào túi quần, ánh mắt sắc lạnh hướng về phía xa, nơi có đỉnh núi Phú Sĩ hùng vĩ. Sự thất bại ở đảo Đông Cực đến giờ vẫn là một dấu hỏi lớn đối với ông ta. 2 sát thủ mà ông ta thuê đều là những tay chuyên nghiệp đã từng thành công ám sát hàng loạt nhân vật tầm cỡ thế giới. Vậy mà khi đối đầu với Trương Dịch, cả hai lại thất thủ một cách bí ẩn. Để đảm bảo chắc chắn, lần đó ông ta đã cẩn thận cử cả hai cùng hành động, vốn dĩ là kế hoạch hoàn hảo không có lỗ hổng. Thậm chí, ông ta đã chuẩn bị sẵn kế hoạch tiếp quản thị trường sau khi Trương Dịch bị loại bỏ. Nhưng kết quả lại khiến ông ta kinh ngạc, Trương Dịch không những bình an vô sự, mà còn tiếp tục khuếch trương hoạt động kinh doanh, thậm chí giờ đây còn xuất hiện ngay tại NB. Igarashi J không phải là kẻ chỉ biết dùng nắm đấm để thống lĩnh một tập đoàn như Fuji. Ông ta hiểu rõ thời thế, biết rằng chỉ có trí tuệ mới có thể đưa tổ chức đứng vững giữa thời đại mới. Chính vì sự điềm tĩnh và kiên trì bất thường của Trương Dịch khiến ông ta cảm thấy bất an hơn bao giờ hết. Sau khi đến căn biệt thự ở ngoại ô Đông Tân, Trương Dịch ra lệnh cho đội vệ sĩ robot lập tức canh giữ từng góc của căn nhà. Dù chỉ có 30 người, nhưng với trang bị tối tân, họ hoàn toàn đủ sức đối phó với một đội đặc nhiệm nhỏ có trang bị đầy đủ. Dù sao thì cũng đang hoạt động trên lãnh thổ của người khác, nên các biện pháp an ninh phải được đặt lên hàng đầu. Chiếc tàu chở dầu khổng lồ của Trương Dịch được neo tại cảng Đông Tân.
Toàn bộ nhân viên trên tàu, kể cả những người mẫu trẻ, đều được yêu cầu ở lại trên tàu, không ai được phép theo hắn lên bờ. Đây cũng là một biện pháp an toàn cần thiết. Vừa bước vào phòng khách, Trương Dịch thoải mái ngồi xuống sofa, giơ tay ra hiệu cho cô trợ lý robot trong bộ vest xám đang đứng trước mặt. Ngày mai, cô nộp toàn bộ hồ sơ đã chuẩn bị cho, cái gì mà bộ phận ấy đi. Cô trợ lý robot khẽ gật đầu, nở nụ cười chuyên nghiệp, vâng, tổng giám đốc. Bộ hồ sơ này là để nộp cho cơ quan hành chính của NB. Vì Trương Dịch đang muốn đấu thầu hợp đồng cung cấp xe công vụ, nên tất nhiên phải làm theo đúng quy trình. Đã lặn lội đến tận đây, tất nhiên mọi thứ đều phải được làm một cách chỉn chu. Lưu Tử Hào đứng bên cạnh, chần chừ một chút rồi hỏi, ngài Trương, bước tiếp theo chúng ta làm gì đây? Nhìn vẻ mặt nghiêm túc của hắn ta, Trương Dịch khẽ cười, giọng điềm tĩnh. Đừng căng thẳng thế, thời gian là thứ chúng ta có thừa, người phải sốt ruột là bọn họ kia kìa. Những kẻ mà hắn đang nhắc đến, không ai khác ngoài các quan chức cấp cao của NB cùng những tập đoàn lớn đang cạnh tranh đấu thầu, và cả những kẻ đang âm thầm lên kế hoạch ám sát hắn. Cứ bình tĩnh, đừng để lộ bất kỳ dấu hiệu nào của sự vội vàng. Hãy nhớ, chúng ta đến đây để làm ăn, mà người làm ăn thì không có lý do gì phải hấp tấp, đúng không? Việc tìm ra kẻ đứng sau mọi chuyện không phải điều quan trọng, mà là để bọn chúng tự xuất đầu lộ diện. Trương Dịch trầm ngâm một lát rồi quay sang Lưu Tử Hào, nói, dù gì cũng đã đến Đông Tân, ngày mai đi chơi một chút đi, ghé Akihabara xem sao. Gì cơ? Lưu Tử Hào sửng sốt, anh nói thật chứ? Đi Akihabara á? Hắn ta không ngờ ông chủ của mình cũng có sở thích của một fan anime chính hiệu. Trương Dịch cười thoải mái, đã đến đây thì đi xem thử cũng không có gì lạ. Hơn nữa, cậu thấy đấy, ngay cả trưởng phòng thương mại của NB như ông Ogasawara cũng là một fan cuồng anime. Điều đó đủ để chứng minh sức ảnh hưởng của văn hóa 2D tại NB lớn đến mức nào, đi tìm hiểu một chút cũng tốt mà. Nói đến đây, Trương Dịch lẩm bẩm, sớm muộn gì tôi cũng sẽ biến nơi này thành một phần trong đế chế kinh doanh của mình, vì thế, phải nắm rõ mọi thứ trước đã. Lưu Tử Hào nghe vậy thì gật đầu đầy đồng tình, anh nói chí phải. Bỗng nhiên, mặt hắn ta hơi đỏ lên, có vẻ như đang nghĩ đến chuyện gì đó thú vị. Trương Dịch liếc nhìn và trêu chọc, nghĩ gì mà mặt đỏ vậy? Lưu Tử Hào ngượng ngùng cười khan, à không, chỉ là tôi nhớ đến mấy bộ phim về cosplay từng xem trước đây, thấy khá thú vị, he he. Trương Dịch nhớn mày, Akihabara có mấy chỗ cung cấp dịch vụ này đấy. Tôi thì không hứng thú lắm, nhưng nếu cậu muốn, có thể đi thử xem. Thực ra, không phải là Trương Dịch không hứng thú, chỉ là ở nhà, đội ngũ người hầu gái của hắn ta đã cosplay đủ mọi phong cách mỗi ngày rồi. Hắn đã quá quen với việc này, còn mấy cô phục vụ ở Akihabara, dù có mặc trang phục cosplay đi chăng nữa, thì so với dàn mỹ nhân trong nhà hắn cũng chẳng là gì. Nhưng với Lưu Tử Hào thì lại khác, nghe Trương Dịch nói thế, ánh mắt hắn ta sáng rực, nhưng sau một hồi suy nghĩ, hắn ta vẫn lắc đầu. Thôi bỏ đi, công việc của anh quan trọng hơn, tôi có thể nhịn một chút cũng không sao. Trương Dịch nghe vậy thì bật cười sảng khoái. Hắn ta sắp 40 tuổi rồi mà vẫn chưa kết hôn, thậm chí đến giờ vẫn chưa có nổi một cô bạn gái. Theo mình bao nhiêu năm nay, lương mỗi năm cũng đến mấy triệu, vậy mà ít nhất một nửa số tiền đó đều đổ vào các quán bar và câu lạc bộ đêm. Bảo hắn ta nhịn không gặp phụ nữ một tuần, chắc là chết vì thèm mất. Thật sự không chịu nổi nữa thì đi mua mấy con búp bê tình yêu cũng được. Đây là quê hương của mấy thứ đó, chất lượng đảm bảo luôn. Trương Dịch buông một lời đề nghị đầy ẩn ý. À, cái này. Lưu Tử Hào bị câu nói bất ngờ của hắn làm cho cứng đờ, không biết đáp sao. Ha ha ha, đừng căng thẳng thế, tôi chỉ đùa thôi. Trương Dịch cười lớn, nhận ly rượu vang đỏ từ tay cô người máy phục vụ bên cạnh, khẽ lắc nhẹ ly rượu để hương thơm lan tỏa. Gọi cho bên nhất ốc sự đi, báo với họ là chúng ta đã đến nơi, bảo họ cho người qua đây một chuyến. Nhất ốc sự chuyên lo liệu mọi thứ theo yêu cầu, được Trương Dịch thuê khi đến NB. Vì là dân ngoại quốc, chưa quen thuộc với nơi này, hắn cần có người bản địa hỗ trợ. Lưu Tử Hào gật đầu liên tục, đáp ngay, vâng, anh Dịch, tôi sẽ gọi ngay cho Sakata Monoko. Nửa tiếng sau, Sakata Monoko lái một chiếc Toyota đến. Vừa gặp mặt, hắn ta đã niềm nở xoa tay chào đón. Chào mừng ngài Dịch đã đến Đông Tân, tôi tin chắc rằng ở thành phố siêu hiện đại duy nhất của châu Á này, ngài sẽ có khoảng thời gian tuyệt vời nhất. Trương Dịch nheo mắt, nở nụ cười mỉm đầy ẩn ý, thành phố siêu hiện đại duy nhất của châu Á sao? Sắp không phải thế nữa đâu. Sakata Monoko bị câu nói của Trương Dịch làm cho bối rối. Đông Tân đúng là đã giữ vững danh hiệu này trong một thời gian dài, vì NB là một trong số ít các quốc gia phát triển ở châu Á, còn mấy nước khác, như Hàn Quốc, thì chẳng đáng để nhắc tới. Trương Dịch không buồn giải thích thêm, Thiên Hải những năm gần đây phát triển nhanh hơn Đông Tân rất nhiều. Hắn đã lên kế hoạch trong 3 năm tới,
Thiên Hải sẽ vượt qua Đông Tân, thậm chí là cả Washington, để trở thành thành phố sầm uất nhất thế giới. Được rồi, ngày mai tôi muốn ghé qua Akihabara, cần anh làm hướng dẫn viên. Dù sao thì người của tôi cũng không dành đường ở Đông Tân, nên muốn tìm chỗ vui chơi thì phải nhờ đến anh rồi. Nghe yêu cầu này, Sakata Monoko lập tức lấy lại vẻ vui vẻ thường thấy, vỗ ngực đảm bảo. Ngài tìm đúng người rồi, nói về Đông Tân, không ai rành bằng tôi đâu. Từ nhà của các chính trị gia, đến quán ramen nào ngon nhất, thậm chí cả những club giải trí hấp dẫn nhất, tôi đều biết rõ. Nhưng mà, tôi không ngờ là ngài lại chọn Akihabara làm điểm đến đầu tiên đấy. Trương Dịch thản nhiên đáp. Tôi muốn tìm hiểu sở thích của giới trẻ NB. Theo tôi biết, anime và idol là hai thứ giới trẻ ở đây mê nhất. Sakata Monoko vỗ tay tán thành. Chuẩn luôn, chỉ cần kiểm soát được hai thứ này thì coi như đã nắm chắc giới trẻ NB trong tay. Không hổ danh là ngài dịch nổi tiếng khắp thế giới. Bảo sao việc kinh doanh của ngài lại phát đạt đến vậy. Khi nghe những lời nịnh nọt của Sakata Monoko, Trương Dịch chỉ khẽ cười. Hắn đưa tay ra hiệu, cô trợ lý riêng ngay lập tức lấy từ chiếc áo vest công sở một phong bì dày cộp, đặt vào tay hắn một cách cung kính. Trương Dịch thản nhiên ném chiếc phong bì lên bàn trước mặt Sakata Monoko. Đây là tiền công của anh mấy ngày tới. Chỉ nhìn sơ qua độ dày của phong bì, mắt Sakata Monoko đã sáng rực. Đã vậy miệng phong bì còn hé lộ một xấp dày những tờ tiền mệnh giá 10.000 yên. Hơi thở của hắn ta như nặng hơn vì quá vui mừng. Cọc tiền mà Trương Dịch vừa tiện tay ném ra ít nhất cũng phải đến 1 triệu yên. Sakata Monoko vội vàng nhặt tiền lên, nhét vào túi áo, sau đó đứng thẳng, cúi gập người 90 độ trước mặt Trương Dịch. Được phục vụ ngài Dịch là vinh hạnh của tôi nhất định sẽ hết mình vì ngài. Bất cứ khi nào ngài cần, xin cứ việc dặn dò. Thái độ của Sakata Monoko khiến Trương Dịch rất hài lòng. Hắn nhìn hắn ta, cười nhạt, tôi biết, nhiều người ở NB không hoan nghênh tôi lắm. Anh cũng là người Nhật, nhưng tôi không quan tâm anh nghĩ gì về tôi. Chỉ cần anh hiểu một điều, tôi không có gì nổi bật, chỉ là có rất nhiều tiền thôi. Cứ làm tốt công việc của mình, chuyện tiền nong không phải là vấn đề. Sakata Monoko nghe vậy, vui mừng khôn xiết, vâng, tôi tuyệt đối sẽ làm theo lời ngài. Trong lòng hắn ta sung sướng vô cùng. Chỉ một phi vụ lần này thôi đã kiếm được số tiền còn hơn cả hàng chục đơn hàng trước gộp lại. Nhất ốc sự chỉ chuyên cung cấp thông tin, dù hắn ta là nhân viên chủ chốt với mức lương khá cao, nhưng trước giờ mỗi lần nhận nhiệm vụ cũng chỉ kiếm được cao nhất vài trăm nghìn yên. Thế mà Trương Dịch lại hào phóng đến mức chỉ một lần thưởng đã là cả triệu yên. Hắn ta không khỏi tự hỏi, chẳng lẽ với Trương Dịch, tiền chẳng khác nào giấy vệ sinh sao? Theo những gì Sakata Monoko từng biết, người như Trương Dịch thường chỉ có hai kiểu. Một là kiểu người dễ bị lợi dụng, tiêu tiền như nước mà chẳng suy nghĩ gì. Hai là những đại gia giàu có đến mức tiền nhiều đến nỗi không biết tiêu vào đâu nữa. Rõ ràng, Trương Dịch không thể là kẻ đầu tiên, vậy chắc chắn hắn thuộc nhóm thứ hai là kiểu người tiền nhiều không đếm xuể. Sakata Monoko không khỏi xúc động trước số tiền khổng lồ trước mắt. Sau một hồi do dự, cuối cùng hắn ta hít sâu một hơi, hạ quyết tâm nói ra một chuyện. Ngài Trương Dịch, có một việc tôi nghĩ mình cần phải nói cho ngài biết. Trương Dịch lười biếng tựa người vào ghế, tay chống cằm, giọng thờ ơ, ồ, là chuyện gì vậy? Sakata Monoko thoáng chần chừ rồi cúi đầu nói, xin lỗi, ban đầu tôi cũng không chắc có nên nói cho ngài không. Nhưng bây giờ, tôi cảm thấy việc giữ kín chuyện này là không đúng. Dù có mạo hiểm cỡ nào, tôi cũng phải nói với ngài. Trong mắt Trương Dịch lóe lên tia sắc bén, hắn nhớn mày đầy hứng thú, Lưu Tử Hào đứng bên cạnh, ánh mắt cũng trở nên sắc lạnh, gắt gao nhìn chằm chằm vào Sakata Monoko vẫn đang cúi đầu cung kính. Nói đi, Trương Dịch giọng vẫn bình thản, không gợn chút cảm xúc. Sakata Monoko nuốt khan rồi nói, chắc ngài cũng biết, trong ngành của chúng tôi, để lấy thông tin thì phải giao du khắp nơi. Không có mối quan hệ thì chẳng thể lấy được tin tức nào. Tôi có một người bạn thời cấp 2, hiện đang làm việc cho hội phú sĩ. Trương Dịch nhếch môi, hai ngón tay gõ nhẹ lên má, làm việc á. Giọng điệu hắn mang theo chút trêu chọc. Sakata Monoko cười gượng, làm việc trong một tổ chức như thế, đúng là nghe có phần buồn cười. Chỉ là một tay chân nhỏ trong tổ chức thôi. Nhưng hôm nay, cậu ta có nói với tôi rằng ngài đang bị những người cấp cao để ý đến. Trương Dịch khẽ cười, giọng điệu thản nhiên, chuyện này tôi biết rồi. Sớm muộn gì cũng vậy thôi, chẳng có gì đáng ngạc nhiên. Hắn đến đây chính là để đối mặt với những kẻ này, nếu không ai để mắt đến, chẳng phải là quá nhàm chán sao. Sakata Monoko lắc đầu, nhìn vẻ bình thản của Trương Dịch mà không khỏi thở dài. Ngài Dịch, tôi nghĩ ngài đang đánh giá quá thấp hội phú sĩ rồi. Tôi biết, ở Hoa Hạ, ngài có thế lực rất lớn. Nhưng đây là NB, và hội phú sĩ không phải là thứ mà ngài có thể tưởng tượng được đâu. Hắn ta liếc nhanh xung quanh,
hạ giọng nói như thì thầm, có khi bọn họ đã cử người đến đây rồi. Trương Dịch nhìn hắn ta chằm chằm, ánh mắt tràn đầy sự hứng thú, khiến Sakata Monoko cũng thấy hơi chột dạ. Ngài Dịch, tôi không phải đang nói quá đâu. Trương Dịch bật cười nhàn nhạt, tôi biết, nhưng tôi đang nghĩ, liệu có phải họ đang đánh giá thấp tôi không nhỉ? Hắn giơ tay búng một cái, lập tức một vệ sĩ bước lên, đưa cho hắn một chiếc máy tính bảng. Chủ tịch, khu vực trong bán kính 5 cây số xung quanh biệt thự đều nằm trong phạm vi giám sát của chúng ta. Bất kỳ sinh vật nào hoặc nguồn nhiệt bất thường nào xuất hiện đều sẽ bị phát hiện ngay lập tức. Vừa rồi, chúng tôi phát hiện có 3 người di chuyển bằng chiếc Toyota 186 dừng lại ở vị trí cách biệt thự 200 mét về phía đông nam. Trên người họ mang theo vũ khí lạnh và trong xe có 2 khẩu súng. Trương Dịch nhận lấy chiếc máy tính bảng, trên màn hình hiển thị một bản đồ radar chi tiết, đánh dấu rõ ràng từng chuyển động của các sinh vật và những nguồn nhiệt bất thường. Sakata Monoko cảm thấy tim mình trùng xuống. Ban đầu hắn ta định tiết lộ một tin tức để lập công, nhưng không ngờ hệ thống an ninh của Trương Dịch lại tiên tiến đến mức này. Công nghệ này hoàn toàn vượt xa những gì hắn ta từng nghe nói đến. Dù làm việc ở Nhất Ốc Sự nhưng hắn ta chưa từng thấy một hệ thống giám sát nào mạnh mẽ như vậy. Thú vị đấy, mấy người này chắc là người của hội phú sĩ nhỉ. Trước mắt cứ để họ đó đã, chưa có bằng chứng gì khẳng định họ muốn ra tay với tôi cũng không muốn giết nhầm người vô tội. Trương Dịch hờ hững nói, rồi thản nhiên ném chiếc máy tính bảng sang một bên. Nhìn vẻ mặt kinh ngạc của Sakata Monoko, Trương Dịch bật cười, đứng dậy đi tới vỗ nhẹ lên vai hắn ta. Cảm ơn vì sự giúp đỡ của anh. Đâu có, hôm nay đúng là tôi được mở mang tầm mắt, ha ha. Sakata Monoko cười gượng để xoa dịu không khí căng thẳng, sau đó nhanh chóng xin phép ra về. Khi hắn ta đi khỏi, Lưu Tử Hào nhìn theo bóng lưng rồi quay sang, lo lắng hỏi Trương Dịch, sếp, anh thực sự vẫn cần hắn ta dẫn đường sao? Trương Dịch mỉm cười hỏi lại, sao thế, cậu thấy có gì không ổn à? Lưu Tử Hào nhíu mày, dù gì hắn ta cũng là người Nhật, hơn nữa, kiểu người như hắn ta chắc chắn có liên hệ với hội phú sĩ và các tập đoàn lớn ở đây. Chính miệng hắn ta cũng nói có bạn bè trong hội phú sĩ. Nếu vì tiền mà hắn ta có thể giúp chúng ta thu thập thông tin, thì cũng có thể vì tiền mà bán đứng chúng ta bất cứ lúc nào. Bây giờ mọi thông tin cần thiết đều đã nắm trong tay, tốt nhất là tránh xa những người bản địa này ra. Nếu không, rất có thể chúng ta sẽ vô tình để lộ sơ hở. Trương Dịch cười nhạt, không hề tỏ ra lo lắng. Han nháy mắt với Lưu Tử Hào, hỏi. Cậu còn nhớ lần chúng ta ở đảo Đông Cực đã phát hiện ra ký hiệu gì trên người hai kẻ ám sát không? Lưu Tử Hào gật đầu chắc nịch, tất nhiên là nhớ. Biểu tượng đôi đầu chim ưng, chỉ cần nhìn một lần là không bao giờ quên được. Hồi còn trong quân đội, tôi từng chạm trán với bọn họ. Trương Dịch chắp tay sau lưng, tiếp tục hỏi. Vậy cậu có biết đôi đầu chim ưng tượng trưng cho cái gì không? Lưu Tử Hào trầm giọng nói, tổ chức này ra đời từ đầu thế kỷ trước, khi chiến tranh còn khốc liệt. Thời đó chưa có khái niệm lính đánh thuê, nhưng đã xuất hiện một nhóm hoạt động bí mật chuyên về gián điệp. Đôi đầu chim ưng chính là tổ chức gián điệp nổi tiếng bấy giờ. Cái tên của chúng có nghĩa là làm việc hai mặt, vì thành viên của chúng thường xuyên hoạt động như điệp viên hai mang. Trương Dịch gật đầu tán thành. Cậu nói đúng, loại người này sống vì lợi ích, ai trả giá cao hơn thì họ sẽ phục vụ người đó. Thực ra tôi không hề tin tưởng Sakata Monoko, cũng như bất kỳ ai trong ốc Nhất Sự. Hắn ta là người Nhật, lại biết rõ mục đích của tôi khi đến đây nhưng vẫn chấp nhận hợp tác chỉ vì tiền. Loại người như thế, sao có thể đáng tin được? Lưu Tử Hào không kìm được thắc mắc, vậy tại sao anh vẫn? Trương Dịch cười khẽ, chậm rãi đáp. Đương nhiên là để hắn ta giúp tôi truyền tin rồi. Tôi đang mong họ ra tay đây. Dù bề ngoài có vẻ tự tin, nhưng trong lòng Trương Dịch hiểu rõ, vừa bị ám sát ở đảo Đông Cực chưa bao lâu, giờ lại ngang nhiên xuất hiện tại NB, chắc chắn sẽ khiến kẻ đứng sau giật mình cảnh giác. Họ đang nghi ngờ liệu có phải hắn đang giăng bẫy chờ họ tự chui đầu vào hay không. Vậy nên hắn cần phải cho họ thêm cơ hội, để xem ai là kẻ đứng đằng sau thực sự muốn lấy mạng mình. Sakata Monoko rời khỏi biệt thự, đứng từ xa nhìn lại, trong lòng thầm thở dài. Hắn ta đưa tay chạm vào túi áo, cảm giác xấp tiền dày cộp bên trong khiến lòng hắn ta không khỏi xao động. 1 triệu yên không phải là số tiền nhỏ, đủ để làm mờ mắt bất kỳ ai. Nhưng tiếc là, với tư cách là thành viên của Nhất Sự Ốc không thể dễ dàng phản bội tổ chức. Nhất Sự Ốc và hội phú sĩ vốn có mối quan hệ gắn bó chặt chẽ từ lâu, điều này không phải là thứ mà tiền có thể dễ dàng phá vỡ. Khi Trương Dịch thuê dịch vụ của Nhất Sự Ốc, hội phú sĩ đã nhanh chóng nhận được tin tức và ngay lập tức liên lạc với họ. Ở NB, đặc biệt là khu vực Đông Tân, gần như không ai dám chống lại ý chí của hội phú sĩ, và Sakata Monoko cũng không phải là ngoại lệ. Chẳng bao lâu sau, hắn ta đã gọi điện báo cáo với hội phú sĩ về kế hoạch ngày mai của Trương Dịch, rằng hắn ta sẽ đưa người đến Akihabara. Akihabara à,
Thật không ngờ, vào lúc này mà hắn ta vẫn còn tâm trạng để đi chơi. Đầu dây bên kia cười lạnh, tôi hiểu rồi. Cứ làm tốt nhiệm vụ hướng dẫn của anh đi, có bất kỳ tin tức gì thì lập tức báo lại cho chúng tôi, nhớ chưa? Vâng, tôi hiểu. Sakata Monoko kính cẩn đáp. Sau khi nhận tin, các lãnh đạo cấp cao của hội phú sĩ nhanh chóng báo cáo với hội trưởng Igarashi J. Hội trưởng, đây là cơ hội tốt để ra tay. Một người đề xuất, trên đường từ Higashinohara đến Akihabara, chúng ta có thể sắp xếp phục kích, kết liễu hắn không phải là chuyện khó. Nghe vậy, Igarashi J khẽ nhíu mày. Khoan đã, bảo Shinji Makuo điều tra kỹ hơn về hắn. Nghe nói lần này hắn mang theo không ít vệ sĩ, muốn giết hắn cũng không dễ đâu. Một thành viên khác lên tiếng, chỉ có 30 người thôi. Chúng ta có thể điều động lực lượng gấp 10 lần số đó. Igarashi J nở nụ cười lạnh lùng, nhưng tôi không muốn làm lớn chuyện như vậy. Tầm ảnh hưởng của Trương Dịch quá lớn, nếu hắn chết ở Đông Tân, phía Hoa Hạ chắc chắn sẽ có phản ứng dữ dội. Nếu chúng ta ra tay một cách lộ liễu, e rằng hội phú sĩ khó mà chịu nổi áp lực. Đừng vội, đây là Đông Tân, chúng ta có thừa cơ hội. Nhớ kỹ, phải làm mọi thứ thật hoàn hảo, không để lại dấu vết. Giọng nói lạnh lẽo của Igarashi J vang lên, khiến cả phòng họp rơi vào im lặng. Sáng hôm sau, Sakata Monoko lái xe đến biệt thự của Trương Dịch. Ngài Dịch, hôm nay hãy để tôi đưa anh đến thánh địa của thế giới 2D Akihabara nhé. Sakata Monoko cười rạng rỡ, vẻ mặt vô cùng phấn khích. Lưu Tử Hào đứng bên cạnh nhìn chằm chằm vào hắn ta với vẻ mặt đầy nghi ngờ. Trong khi đó, Trương Dịch lại rất thoải mái, nở một nụ cười đầy hứng thú. Được thôi, hy vọng lần này anh sẽ không làm tôi thất vọng. Ha ha, đương nhiên rồi, không ai hiểu Akihabara hơn tôi đâu. Dưới sự bảo vệ của đội vệ sĩ, Trương Dịch rời khỏi biệt thự. Cách đó vài trăm mét, trong một bụi cây rậm rạp, một chiếc Toyota màu đen đang ẩn nấp. Một gã gầy gò với mái tóc húi cua đang cầm ống nhòm, theo dõi sát sao từng động tĩnh. Qua ống kính, dấu thập nhắm ngay vào đầu Trương Dịch, trông chẳng khác nào ngắm bắn bằng ống ngắm của súng bắn tỉa. Hội trưởng, bọn chúng đã rời đi. Shinji Makuo báo cáo qua điện thoại. Từ tối qua, hắn cùng đội của mình đã túc trực suốt đêm, thay phiên giám sát, không để sót bất kỳ chi tiết nào. Biết rồi, tiếp tục theo dõi, nhân tiện, tranh thủ thu thập thêm thông tin về nhóm người đi cùng hắn. Rõ. Trước khi lên xe, Trương Dịch bất chợt quay đầu, ánh mắt lơ đãng quét qua khu vực ẩn nấp. Một nụ cười nhếch mép đầy ẩn ý xuất hiện trên môi anh. Shinji Makuo nhìn thấy cảnh đó qua ống nhòm, trái tim bất giác thắt lại. Không hiểu sao, hắn ta cảm thấy có chút bất an. Hội phú sĩ biết rằng họ đã bị Trương Dịch phát hiện, nhưng vẫn tiếp tục theo dõi một cách công khai. Mục đích là muốn gây áp lực lên Trương Dịch, khiến hắn phải cảm nhận được mối đe dọa luôn rình rập xung quanh. Đây là một lời cảnh báo rõ ràng. Hội phú sĩ không nhất thiết phải ra tay ngay tại Đông Tân, trừ khi Trương Dịch không chịu rời khỏi đây. Nếu hắn cố chấp triển khai hoạt động kinh doanh của tập đoàn Thịnh Thế tại NB, thì hội phú sĩ và các tập đoàn lớn trong nước sẽ không ngồi yên. Ngay cả khi phải đối mặt với áp lực từ Hoa Hạ, họ vẫn buộc phải hành động. Bởi nếu không, những tập đoàn của họ sẽ bị Thịnh Thế nuốt chửng từng chút một. Chúng ta đi thôi. Trương Dịch cười nhạt, bước lên xe, mặc cho bầu không khí ngột ngạt bên ngoài đang bao trùm lấy mọi thứ. Trương Dịch bình thản nói, rồi bước lên xe. Sakata Monoko cũng nở nụ cười, nhanh chóng đi theo sau. Chẳng mấy chốc, họ băng qua những con phố sầm uất của Đông Tân và đến với thánh địa của thế giới 2D Akihabara. Cảnh sắc trên đường đi khiến Trương Dịch cảm thấy khá thú vị. Tạm thời mà nói, Đông Tân vẫn phát triển hơn Thiên Hải rất nhiều. Phong cách ở đây khác biệt hoàn toàn so với Thiên Hải, chỉ có sự nhộn nhịp và ồn ào là tương đồng. Trên đường phố, đâu đâu cũng thấy những cô gái ăn mặc nóng bỏng, hay những nữ sinh diện đồng phục JICA, Japanese Kawaii, đang chào mời khách. Những cô gái theo phong cách Giaru với làn da rám nắng và trang phục chỉ che vừa đủ chạy đến bên chiếc Rolls Royce của họ khi dừng đèn đỏ, tranh thủ khoảng thời gian ngắn ngủi để nhét các vào tay họ. Tại ngã tư, những thần tượng đường phố say sưa hát và nhảy múa, xung quanh là những người đàn ông trung niên và các fan cuồng đầu quấn băng đô đang hò reo cổ vũ nhiệt tình. Tất cả những điều này đều là đặc trưng của Đông Tân, và Sakata Monoko tranh thủ giới thiệu tường tận cho Trương Dịch. Ở những thành phố lớn của NB, mấy thứ này là chuyện bình thường thôi. Sakata Monoko nói với giọng điệu sành sỏi. Ví dụ như mấy cô gái mặc đồng phục JICA lúc nãy, họ thực sự là nữ sinh trung học đấy. Không giống như ở Thiên Hải, nhiều người treo mác JICA nhưng thực ra đã ngoài 20, 30 rồi. Ở Đông Tân, chi phí sinh hoạt rất đắt đỏ, mà áp lực so sánh giữa sinh viên với nhau cũng rất lớn. Để có đủ tiền chi tiêu, không ít cô gái trẻ sẵn sàng tìm ba nuôi để có cuộc sống dư dả hơn. Sakata Monoko vừa cười vừa nói đầy hàm ý.
Nếu ngài Dịch có hứng thú, tôi có thể giúp liên lạc. Yên tâm đi, việc này hoàn toàn hợp pháp. Nghe vậy, Lưu Tử Hào không khỏi trố mắt, cái gì? Chuyện này mà cũng hợp pháp à? Sakata Monoko nghiêm túc gật đầu, tất nhiên rồi, ba nuôi là một nghề hợp pháp ở đây mà. 2 năm trước, đài truyền hình Đông Tân còn sản xuất một bộ phim truyền hình lấy đề tài ba nuôi và tôi những bí mật không thể nói cơ mà. Trương Dịch nhàn nhạt hỏi, vì sao lại tồn tại loại hình này? Sakata Monoko nhún vai, giải thích, về nguyên tắc, ba nuôi chỉ là một dạng dịch vụ đồng hành, hoàn toàn khác với ngành công nghiệp người lớn. Nói rồi, hắn ta bỗng cao giọng, bắt chước giọng nói dịu dàng của một cô gái, ôi chao, em chỉ muốn làm bạn với các chú thôi mà. Chỉ ăn tối, nói chuyện, đi xem phim, uống trà thôi, có gì đâu mà không được chứ. Sau đó, hắn ta trở lại giọng điệu bình thường, nhếch miệng, nhưng đôi khi các cô gái thấy những người đàn ông quá cô đơn đáng thương. Không phải vì tiền đâu nhé, mà là do thương hại hoặc tình cảm, thế là chuyện gì đến cũng sẽ đến. Nhưng tất nhiên, chuyện này không liên quan gì đến giao dịch tài chính cả. Thế nên, kiểu dịch vụ này trở thành một ngành hợp pháp ai cũng biết là có vấn đề, nhưng lại chẳng thể bị bắt lỗi gì. Nếu hai anh có hứng thú với Jika, tôi có thể sắp xếp ngay. Lưu Tử Hào thoáng dao động, nhưng ngay khi nhìn sang Trương Dịch, hắn ta lập tức nghiêm mặt, chỉnh lại tư thế, ha, tôi làm sao có hứng thú với mấy thứ này chứ. Sakata Monoko quay sang nhìn Trương Dịch. Khuôn mặt Trương Dịch không hề tỏ ra hứng thú hay có chút dao động nào. Chẳng có gì thú vị cả, về khoản nhan sắc, phụ nữ ở Thiên Hải chắc chắn hơn đứt Đông Tân. Hơn nữa, tôi là người ưa sạch sẽ, những cô gái đứng trên phố vì tiền mà giả vờ làm thiếu nữ trong sáng, thật khiến người ta thấy mất hứng. Đó là hậu quả của việc quá quen với những gì tốt đẹp nhất. Đối với Trương Dịch bây giờ, những phụ nữ bình thường đã không còn đủ hấp dẫn với hắn. Trong nhà hắn ta đã có quá nhiều người đẹp. Đội ngũ nữ giúp việc của hắn ta thậm chí còn được thay mới hàng năm, chọn lọc từ các cuộc thi thần tượng hoặc những công ty đào tạo chuyên nghiệp, luôn đảm bảo trẻ trung, xinh đẹp và phù hợp với tiêu chuẩn khắt khe của hắn. Người ta vẫn thường truyền tai nhau rằng cả Thiên Hải có 10 phần nhan sắc thì Trương Dịch đã chiếm 8 phần. Khi dừng xe chờ đèn đỏ, Trương Dịch lại bắt gặp một cô gái mặc trang phục đáng yêu, ôm đàn guitar vừa nhảy múa vừa hát. Bên cạnh cô là một nhóm đàn ông mặc vest chỉnh tề, họ vừa vỗ tay vừa hòa theo nhịp điệu bài hát, trông vô cùng thích thú. Trương Dịch tò mò hỏi, ở Đông Tân, người qua đường đều nhiệt tình như vậy khi xem biểu diễn à? Ở Thiên Hải cũng có nhiều nghệ sĩ đường phố, nhưng đa phần mọi người chỉ đứng xem, chụp ảnh rồi lướt qua, hiếm khi có ai thực sự hòa mình vào như thế này. Sakata Monoko bật cười xua tay, không không, ngài hiểu nhầm rồi. Cô ấy không phải nghệ sĩ đường phố đâu, mà là idol thực thụ, còn đám người kia là fan trung thành của cô ấy. Trương Dịch đưa tay chỉ vào tấm biển quảng cáo gần đó, trên đó là hình ảnh của nữ idol với đủ loại khẩu hiệu bằng tiếng Nhật. Ở Đông Tân, muốn trở thành idol thì hầu hết đều phải bắt đầu từ đường phố. Những buổi biểu diễn như thế này không chỉ giúp họ rèn luyện sự tự tin và khả năng ứng biến, mà còn có thể thu hút được lượng fan trung thành. Đám chú trung niên đứng phía trước kia đều là fan cứng của cô ấy đấy. Lưu Tử Hào ngạc nhiên thốt lên, biểu diễn trên phố mà cũng có fan á. Sakata Monoko gật đầu, cười đầy tự hào. Đúng vậy, đây chính là sức hút của ngành công nghiệp idol ở Đông Tân. Dù chỉ là một idol nhỏ bé, họ cũng có thể thu hút được một lượng người hâm mộ trung thành. Đừng xem thường những người đó, vì áp lực công việc ở đây rất lớn, nên có rất nhiều đàn ông trung niên vẫn còn độc thân. Họ chẳng tiếc tiền để ủng hộ idol đâu, một chiếc CD giá vài nghìn yên họ cũng sẵn sàng mua ngay. Chính nhờ những người như thế mà các idol đường phố mới có thể tồn tại được. Trương Dịch chống tay lên cửa kính xe, lặng lẽ quan sát cô gái đang dốc sức biểu diễn, cùng với những người hâm mộ xung quanh đang cổ vũ bằng cả trái tim. Bất giác, hắn cảm thấy khung cảnh này thật đẹp. Thật ra cũng không tệ chút nào. Con người ai cũng cần có thứ gì đó để gửi gắm tâm hồn. Tìm được một điều khiến mình vui vẻ đâu có dễ. Nghe những lời này, Sakata Monoko đột nhiên có chút xúc động. Trong cuộc đời của hắn ta, những lần tiếp xúc với khách hàng tầm cỡ như Trương Dịch không nhiều. Đây là lần hiếm hoi anh có cơ hội trò chuyện một cách chân thành với một người như thế. Bất giác, Sakata Monoko tự hỏi, người gần như có tất cả như Trương Dịch, điều gì mới thực sự khiến hắn cảm thấy hạnh phúc? Không kìm được sự tò mò, hắn ta dè dặt hỏi. Ngài Dịch, vậy điều gì khiến ngài cảm thấy vui vẻ nhất? Trương Dịch nghe vậy thì im lặng, tay khẽ chống cằm, ánh mắt xa xăm đầy suy tư. Khoảnh khắc này rơi vào mắt Sakata Monoko, khiến hắn ta ngỡ ngàng. Thì ra những người giàu có cũng không phải lúc nào cũng hạnh phúc như tưởng tượng. Có lẽ, khi sở hữu quá nhiều thứ, con người ta sẽ mất đi động lực để phấn đấu. 2. Trương Dịch thở dài một hơi, giọng nói có chút trầm biếm. Niềm vui của người giàu có quá nhiều, đến mức đôi khi tôi không biết bắt đầu từ đâu nữa.
Sakata Monoko khựng lại, khuôn mặt cứng đờ. Trương Dịch nhún vai, vẻ mặt thoải mái. Anh thấy đấy, tôi có thể ngủ với bất cứ người phụ nữ nào tôi muốn, mua bất kỳ thứ gì tôi thích, thậm chí có thể khiến những kẻ tôi không ưa phải cúi đầu trước tôi. Cảm giác đó, phải nói là, muốn gì được nấy. Thú vui này, đúng là còn hơn cả thiên đường. Hắn mỉm cười bất đắc dĩ. Thật vậy sao? Sakata Monoko không tin nổi, vẻ mặt đầy hoang mang. Nhưng tôi thấy trên tivi, mấy ông chủ lớn như ngài lúc nào cũng than phiền rằng có tiền nhưng không có hạnh phúc, rằng sau khi mất đi lý tưởng thì tiền bạc cũng không còn ý nghĩa gì cả. Trương Dịch nhìn anh ta bằng ánh mắt đầy thương hại, giọng điệu có chút trêu chọc, đó chỉ là lời nói trên truyền hình thôi. Tụi tôi chỉ nói để tỏ ra thanh cao một chút thôi mà. Sao, anh thật sự tin vào mấy lời đó à? Sakata Monoko bỗng cảm thấy cả thế giới như sụp đổ. Trời ơi, đáng lẽ tôi không nên biết chuyện này. Nếu không biết thì tôi còn có thể tự an ủi rằng cuộc sống của mình cũng chẳng kém gì mấy người giàu có. Nhưng giờ thì, tôi không thể tự lừa mình nữa rồi. Trương Dịch cười nhạt. Biết rõ thực tế cũng là một lợi thế, ít ra anh không cần phải tự dối mình rồi mơ mộng về cuộc sống của người giàu nữa. Niềm vui của người giàu, anh không thể tưởng tượng nổi đâu. Nếu có ai tin rằng người giàu không hạnh phúc, thì chắc chắn đầu óc có vấn đề. Nếu thật sự không hạnh phúc, họ đã tán ra bại sản để sống như người nghèo rồi. Chẳng bao lâu sau, chiếc xe đã đến Akihabara. Sakata Monoko nhanh chóng chỉnh lại tâm trạng, dù sao hôm nay hắn ta cũng là người dẫn đường cho Trương Dịch. Số tiền mà hắn ta nhận được không hề nhỏ, nên dĩ nhiên phải làm tròn bổn phận của mình. Đây chính là Akihabara. Hắn ta hào hứng giới thiệu. Ngài nhìn xem, khắp nơi đều tràn ngập văn hóa 2D. Tại đây, mọi giấc mơ của những otaku đều có thể trở thành hiện thực, tất cả, không thiếu bất cứ điều gì. Sakata Monoko nhìn xung quanh, trong lòng dâng lên một cảm giác tự hào khó tả. NB có 2 ngành công nghiệp đứng đầu thế giới, một là ngành công nghiệp anime và hai là chỉ cần mở ổ cứng máy tính của mình lên là biết. Mặc dù ngành thứ hai có phần tế nhị nên ít người nhắc đến, nhưng với ngành anime, họ luôn tự hào vì đã thành công trong việc đưa văn hóa này ra toàn thế giới. Khi Trương Dịch bước xuống xe, một luồng không khí khác biệt ngay lập tức ập vào mặt anh. Cảm giác ấy rất khó diễn tả, dường như không khí ở đây cũng mang theo hương vị ngọt ngào đầy màu hồng của thế giới 2D. Những âm thanh dễ thương của các cô gái vang lên khắp nơi, xen lẫn với giọng lồng tiếng đặc trưng của những nhân vật anime, Aishiteru, Shikatanaijo. Nghe thấy những giọng nói ngọt lịm ấy, Trương Dịch có cảm giác cả người như mềm nhũn đi. Dòng người trên phố vô cùng đông đúc, khắp nơi đều có những cô gái trong trang phục hầu gái, phát tờ rơi quảng bá cho các quán cà phê chủ đề. Cũng có những chàng trai khoác lên mình chiếc áo sơ mi kẻ, đeo ba lô căng đầy poster idol, đầu quấn băng đô, miệng liên tục hô khẩu hiệu cổ vũ. Đây chính là Akihabara, thánh địa trong mơ của các tín đồ 2D trên toàn thế giới. Phía xa, một sân khấu nhỏ đang diễn ra buổi biểu diễn của một nhóm nhạc idol, xung quanh là hàng trăm khán giả chật kín, đèn flash lóe sáng liên tục. Trương Dịch bất giác cảm thán, thật sự rất náo nhiệt, còn hơn cả hội chợ ở quê tôi. Ở trong nước, hiếm khi nào có sự kiện nào mang quy mô hoành tráng thế này. Khắp nơi trên các con phố đều tràn ngập không khí lễ hội anime, sôi động hơn bất kỳ lễ hội truyện tranh nào mà hắn từng tham dự ở quê nhà. 4 vệ sĩ theo sát hắn vẫn giữ nguyên vẻ mặt nghiêm túc, ánh mắt sắc bén quét quanh, cảnh giác cao độ. Họ hiểu rằng, nơi nào càng đông người thì càng dễ xảy ra chuyện. Chỉ trong vài giây, họ đã phát hiện có ít nhất 3 nhóm người đang lén theo dõi Trương Dịch. Những kẻ đó ẩn nấp rất cẩn thận, nhưng điều họ không biết là các vệ sĩ của Trương Dịch thực chất đều là robot được trang bị công nghệ tiên tiến. Mọi hành động của chúng đều được truyền thẳng vào hệ thống trí tuệ nhân tạo Nguyệt Thần, rồi chuyển tiếp trực tiếp vào tâm trí hắn. Trương Dịch biết rõ mình đang bị giám sát, nhưng vẫn tỏ ra không có gì bất thường. Đi thôi, dạo một vòng nào. Bắt đầu từ đâu nhỉ? Hắn nhìn quanh, nơi nào cũng đầy sức hút, khiến anh có chút băn khoăn. Lúc này, một cô gái mặc trang phục hầu gái đen trắng, mái tóc giả màu hồng xinh xắn, nhìn thấy đoàn người của Trương Dịch liền vội vàng chạy đến. Cô gái nhón chân, làm động tác đáng yêu như trong anime, giọng nói ngọt ngào, "Chủ nhân ơi, xin hãy ghé thăm quán cà phê của chúng em nhé. Chúng em sẽ mang đến dịch vụ tốt nhất, giúp anh quên hết mọi muộn phiền, và có những chị gái đáng yêu luôn dành trọn tình yêu thương cho anh đấy." Nói xong, cô hầu gái làm động tác tay hình trái tim, sau đó lễ phép đưa cho Trương Dịch một tờ quảng cáo được thiết kế vô cùng đẹp mắt. Sakata Monoko cười nói, quán cà phê hầu gái ở Akihabara là chuẩn nhất đấy. Nhưng giá cả thì không hề rẻ chút nào đâu, thường chỉ có khách nước ngoài chịu chi mới hay ghé qua. Trương Dịch hỏi thẳng, chất lượng thế nào? Sakata Monoko giơ ngón cái, cười tươi, tuyệt hảo. Trương Dịch cười nhạt,
Vậy thì không có gì phải lăn tăn rồi, đi thôi, uống một ly cà phê nào. Cô hầu gái nghe vậy, đôi mắt lập tức sáng lên, khuôn mặt rạng rỡ vui mừng, chủ nhân, mời vào nhà ạ, chào mừng ngài trở về. Thái độ phục vụ chuyên nghiệp cùng vẻ ngoài đáng yêu của cô thực sự có thể khiến những fan otaku mất hết lý trí. Nhưng Trương Dịch thì không. Ở nhà, đội ngũ hầu gái của hắn không chỉ xinh đẹp mà còn là những tuyệt sắc giai nhân được tuyển chọn kỹ càng, nên những kiểu dễ thương thông thường như thế này chẳng thể làm hắn dao động. Hắn chỉ khẽ mỉm cười, nhẹ nhàng gật đầu, bước vào quán với tâm thế của một du khách khám phá văn hóa. Cô hầu gái đứng ở cửa có chút bất ngờ, sau đó nhận ra vị khách này không giống những người khác. Cô nhanh chóng điều chỉnh lại thái độ, sẵn sàng phục vụ một vị khách đặc biệt. Trương Dịch vừa bước vào quán cà phê, lập tức nhận ra không khí ở đây hoàn toàn khác biệt. Những vị khách thường ngày của quán là các otaku đích thực, hoàn toàn không thể sánh với hắn về phong thái hay khí chất. Bên trong quán không quá rộng, xét đến việc Akihabara là khu vực tấc đất tấc vàng, chi phí thuê mặt bằng mỗi năm đều ở mức cao ngất ngưởng. Tất nhiên, những khoản chi phí đó đều được tính vào giá thành sản phẩm và cuối cùng rơi vào ví tiền của khách hàng. Chào mừng chủ nhân về nhà ạ. Vừa bước qua cửa, hai cô hầu gái mặc trang phục đáng yêu đồng loạt cúi chào. Họ được tạo hình đúng chuẩn nhân vật trong anime, một người còn đội tai mèo và đeo chiếc chuông nhỏ xinh trên cổ, mỗi bước đi đều vang lên tiếng leng keng dễ thương. Trương Dịch đảo mắt nhìn quanh một lượt. Bên trong quán có khoảng hơn 10 chiếc bàn, hầu hết là bàn 4 người nhỏ gọn. Phía trước quán còn có một sân khấu mini, nơi một cô hầu gái đang biểu diễn hết mình. Bên dưới, các otaku chăm chú theo dõi, ánh mắt sáng rực và miệng không ngừng hô hào cổ vũ, tay cầm chặt gậy phát sáng, lắc lư theo nhịp điệu như thể đang tham gia một buổi concert thực thụ. Trương Dịch chọn một chỗ ngồi, vừa đặt mình xuống ghế, một cô bé tóc hồng đáng yêu đã bước tới, lễ phép đưa cho anh một tấm menu đầy ắp chữ nhật. Hắn lướt mắt qua thực đơn, trong lòng không khỏi tán thưởng mức giá không tưởng của quán. Ngay cả một ly cappuccino bình thường cũng có giá hơn 1.000 yên. Chưa kể đến các món ăn như cơm trứng hay cơm chiên đặc biệt, giá đều dao động từ 2 đến 3.000 yên. Điều làm hắn chú ý nhất là món LOVE cơm trứng với mức giá lên tới 5.000 yên. Trương Dịch nhếch môi cười, hứng thú chỉ vào món ăn đắt đỏ nhất trên thực đơn. Theo nguyên tắc, đã vào đây thì phải chọn món đắt nhất. Sakata Monoko vội vàng xua tay, khuôn mặt lộ rõ vẻ khó xử, giọng nói đầy ái ngại, "Ngài Dịch, món này, tôi nghĩ anh nên cân nhắc lại một chút." Nhìn thái độ lấp lửng của hắn ta, Trương Dịch càng tò mò hơn, khoanh tay tựa lưng vào ghế, nhướng mày hỏi, "Sao vậy? Món này có gì đặc biệt à?" Sakata Monoko hắng giọng, lúng túng giải thích, "À, thực ra thì món này không chỉ là cơm trứng bình thường đâu. Khi gọi món, các hầu gái sẽ thực hiện một nghi thức đặc biệt gọi là lời chúc yêu thương ngay tại bàn. Họ sẽ vẽ hình trái tim lên món ăn bằng sốt cà chua, rồi vừa hát vừa chúc chủ nhân của mình ăn ngon miệng." Nói đến đây, hắn ta liếc nhìn Trương Dịch với ánh mắt khó xử, cố gắng dùng lời lẽ uyển chuyển nhất, và họ còn có thể thực hiện vài động tác đáng yêu moe moe kiun để món ăn trở nên ngon miệng hơn. Trương Dịch nghe xong, khóe môi khẽ giật giật. Hắn đã nghe nói đến những trò như thế, nhưng không ngờ chúng lại phổ biến đến vậy ở đây. Nhìn vẻ mặt trông chờ của cô bé hầu gái trước mặt, hắn khẽ cười, lắc đầu, "Không sao, tôi có thể thử một lần xem sao." Sakata Monoko bất lực thở dài, biết là không thể khuyên can, đành cười gượng, "Vậy thì, chúc ngài có một bữa ăn vui vẻ." Cô hầu gái vui vẻ nhận order, đôi mắt sáng lấp lánh như vừa câu được một con cá lớn, cúi đầu nói, "Chủ nhân, xin hãy chờ một chút ạ. Em sẽ mang đến cho ngài món ăn tràn đầy yêu thương." Nói rồi cô nhanh chóng chạy vào bếp, trên gương mặt không giấu nổi vẻ phấn khích. Trương Dịch nhìn theo bóng lưng nhỏ bé ấy, bất giác khẽ cười. Đúng là một thế giới thú vị. Khi nhìn thấy biểu cảm kỳ lạ của Sakata, Trương Dịch lập tức cảm thấy có gì đó không ổn. Cái món trứng cuộn này, có vấn đề gì sao? Bên cạnh, cô nàng hầu gái cũng đang mỉm cười một cách khác thường, khiến Trương Dịch chần chừ không dám gọi món. Thực ra, cái gọi là trứng cuộn love love chẳng khác gì trứng cuộn bình thường, chỉ có điều bên trong có thêm tình yêu của các hầu gái. Sakata ghé sát vào tai Trương Dịch, mặt lộ ra nụ cười đầy ẩn ý. "Tình yêu, chắc ngài hiểu mà. Khi một cô gái đặc biệt thích ai đó, cô ấy sẽ vô thức tiết ra chất lỏng tình yêu." Trương Dịch suýt thì ngã khỏi ghế. Hắn tự nhận mình đã dạn dày tình trường, từng trải qua đủ mọi cung bậc, cũng nghe qua không ít chiêu trò lạ lẫm. Nhưng chuyện dùng thứ đó để nấu ăn thì đây là lần đầu tiên hắn được nghe. Cái quái gì, thứ này mà cũng có thể làm trứng cuộn á? Sakata nghiêm túc gật đầu, "Nhưng yên tâm đi, quán cà phê hầu gái ở đây rất tôn trọng khách hàng. Ngài thậm chí có thể chỉ định cô hầu gái nào sẽ cung cấp nguyên liệu. Ở đây, họ không bao giờ làm giả đâu." Cô hầu gái đứng bên cạnh hơi ngượng ngùng, mặt đỏ bừng, "Chủ nhân,
ngài có muốn thử tình yêu của tiểu ái không? Em có thể mà. Thôi khỏi, tôi không có gu mặn đến thế đâu. Trương Dịch rút ngay tờ 10.000 yên từ ví, nhét thẳng vào túi áo cô hầu gái. Cho tôi một phần trứng cuộn tình yêu bình thường là được, thêm một ly kem dâu nữa nhé. Nói rồi, hắn quay sang Sakata cười tếu táo. Sakata, nếu anh đang thiếu thốn tình cảm thì cứ gọi một phần, tôi bao. Sakata xua tay liên tục, ngượng ngùng nói, ôi trời, tôi đâu phải kiểu otaku cuồng nhiệt đến thế. Cùng lắm tôi chỉ thích nhìn trộm váy thôi, còn mấy món love trứng cuộn hay cơm vàng gì đó, tôi thực sự không có hứng. Cô hầu gái thấy Trương Dịch hào phóng như vậy, liền vui vẻ nhận tiền. Vâng, thưa chủ nhân, xin hãy đợi một chút nhé. Cô ấy vui sướng đi nhận món, dáng người uyển chuyển khiến chiếc váy ngắn bó sát lộ ra vòng eo nhỏ nhắn và phần hông quyến rũ. Trương Dịch nhìn theo bóng lưng cô, lẩm bẩm. Không hổ danh là quán phục vụ hội otaku, đảm bảo khiến bao gã mọt sách phải đầu hàng ngay lập tức. Sakata cười đầy ẩn ý, thực ra ngay bên cạnh có quán dịch vụ dành riêng cho dân otaku đấy. Họ có phong cách cosplay đủ mọi thể loại từ anime, nào là tình cảm trong sáng, NTR, harem, cái gì cũng có. Trương Dịch nhớn mày. Anh rành nhỉ? Sakata gãi đầu cười trừ. Làm trong ngành này mà không hiểu thì sao sống nổi. Trong lúc chờ món ăn, Trương Dịch ngồi ngắm sân khấu trước mặt. Theo lời Sakata, các nhóm nhạc biểu diễn ở đây đều là những idol chưa nổi tiếng hoặc đang tìm kiếm cơ hội vụt sáng. Ở Tokyo, idol nữ nhiều vô kể, họ biểu diễn khắp nơi, từ quán cà phê đến các sân khấu nhỏ để thu hút sự chú ý của khán giả. Văn hóa idol ở NB, Hàn Quốc và Trung Quốc có sự khác biệt rõ rệt. Các nhóm nữ Hàn Quốc đi theo phong cách nóng bỏng, vũ đạo táo bạo và trang phục gợi cảm nhằm thu hút fan nam. Nhóm nhạc Trung Quốc thì chủ yếu sao chép phong cách từ Hàn, nhưng chất lượng biểu diễn kém hơn, rất khó để tạo được dấu ấn riêng. Vì vậy, nhiều thành viên nhóm nhạc buộc phải tìm cách khác để kiếm sống, thậm chí gia nhập showbiz với mục đích khác. Còn idol NB thì lại thiên về hình ảnh dễ thương, ngây thơ hoặc phong cách lạnh lùng. Họ hiếm khi đi theo xu hướng gợi cảm như Hàn Quốc. Chẳng mấy chốc, Tiểu Ái đã bưng món ăn trở lại. Vừa thấy Trương Dịch, Tiểu Ái liền chạy ngay tới. Cô ấy là người rất tinh ý, từ sớm đã nhận ra hắn là trung tâm của cả nhóm. Anh ơi, trứng cuộn tình yêu và kem dâu của anh đây hả? Tiểu Ái cúi người thật thấp, để lộ đường cong quyến rũ đầy mê hoặc trước mặt Trương Dịch. Góc cúi xuống của cô ấy được tính toán rất khéo léo, vừa đủ để khoe khéo vòng eo thon gọn và vóc dáng đầy đặn. Muốn khách quay lại một nơi đắt đỏ thế này, nếu không tung vài tuyệt chiêu thì làm sao giữ chân được. Dù sao các cô hầu gái cũng sống dựa vào tiền hoa hồng, khách quen chính là nguồn thu nhập quan trọng nhất. Trương Dịch vừa cầm đũa lên, Tiểu Ái đã nhanh chóng giữ tay hắn lại, đôi mắt long lanh như muốn nói gì đó. Khoan đã, món trứng cuộn này phải có phép thuật tình yêu của Tiểu Ái thì mới ăn được đó. Nụ cười của cô gái đúng là ngọt ngào như đường, khiến người ta khó mà cưỡng lại được. Trương Dịch nghe vậy, ánh mắt đầy nghi hoặc nhìn cô. Em tính rắc thêm, nước sốt đặc biệt à? Anh không có khẩu vị nặng đến thế đâu. Á, không phải đâu ạ. Tiểu Ái thoáng sững sờ, rồi khuôn mặt đỏ ửng lên, vội vàng xua tay. Chuyện đó là một gói dịch vụ khác, tất nhiên, nếu anh muốn, thì em cũng không từ chối đâu. Trương Dịch chỉ đùa một chút, không ngờ cô nàng lại thẳng thắn đến vậy. Anh cười bất lực, phẩy tay, thôi, em cứ làm phép của em đi. Sakata bên cạnh cười gian xảo, ghé sát lại nói nhỏ. Mấy cô gái làm ở quán cà phê kiểu này thường rất cần tiền. Chỉ cần ngài ra giá đủ cao, muốn họ làm gì cũng được. Đương nhiên, trong quán thì không được đâu, nhưng bước ra khỏi đây rồi, thì không ai quản được nữa. Thật là một nơi lộn xộn, Trương Dịch thở dài cảm thán. Hắn vẫn luôn nghĩ rằng con gái ở Thiên Hải đã rất phóng khoáng rồi, nhưng so với ở đây thì vẫn còn giữ chút e dè. Còn ở Đông Tân này, mọi thứ lại thoáng đến mức khó tin. Anh ơi, cùng làm với em nhé. Tiểu Ái cười tươi rói, mắt chớp chớp đầy mong đợi. Làm cái gì cơ? Trương Dịch tròn mắt nhìn cô. Ở đây luôn sao? Không phải đâu, ý em là làm theo động tác này nè. Dù đã làm trong quán hầu gái rất lâu nhưng Tiểu Ái vẫn không tránh khỏi đỏ mặt khi bị hắn chọc ghẹo. Dù sao đi nữa, Trương Dịch vừa đẹp trai lại giàu có ai mà không động lòng chứ. Cô bỗng nhiên nhoẻn miệng cười, khẽ ghé sát thì thầm. Nhưng nếu anh thích, chỉ cần chi ra 20 vạn yên, em có thể cùng anh đến khách sạn tình nhân bên cạnh để nghỉ ngơi một chút. Nghỉ ngơi cái đầu em ấy. Trương Dịch cười lắc đầu, từ chối khéo léo. Hôm nay anh còn nhiều chỗ phải đi, để khi khác nhé. Tiểu Ái có hơi tiếc nuối, nhưng vốn dĩ đã quen với những tình huống này nên cô vẫn giữ được nụ cười chuyên nghiệp, không để lộ ra chút thất vọng nào. Cô cúi người thấp hơn, đưa tay làm một loạt động tác đáng yêu đến mức phát ngượng, nói với giọng ngọt lịm,
Bây giờ món trứng cuộn này đã được tiểu ái truyền đầy tình yêu vào rồi. Ăn nó đi, anh sẽ có một ngày siêu may mắn đó. Trước khi rời đi, cô còn không quên nháy mắt vài cái đầy ẩn ý với Trương Dịch, như muốn nói rằng, lúc nào anh cần, em luôn sẵn sàng. Trương Dịch vốn dĩ định thử món trứng cuộn ở đây, nhưng vừa nhìn thấy lớp sốt mà tiểu ái dưới lên, lại nhớ đến những gì cô ấy nói về tình yêu, tự nhiên hắn chẳng còn chút hứng thú nào để động đũa. Trông thế nào cũng giống như nước ép của mấy cô gái, thôi bỏ đi, tôi cũng không thấy đói lắm. Sakata, anh xử lý giúp tôi nhé. Sakata thì ngược lại, ăn uống vô cùng vui vẻ. Dù sao thì một phần trứng cuộn ở đây cũng tốn cả mấy nghìn yên, không phải ai cũng có cơ hội thưởng thức. Cảm ơn ngài Trương nhé. Mặc dù hương vị cũng bình thường thôi, nhưng đây là trứng cuộn có phép thuật của hầu gái mà. Trương Dịch lườm hắn ta, nhếch mép cười, lần sau cứ bảo cô ấy thêm chút tinh hoa vào nữa xem sao, có khi sẽ đậm đà hơn đấy. Sakata cười gượng, còn Trương Dịch thì chỉ biết thở dài, cảm thấy thật khó để hiểu nổi cái gọi là ẩm thực chính gốc của xứ Hoa Anh Đào. Sau khi trải nghiệm quán cà phê hầu gái, Trương Dịch cùng Sakata tiếp tục dạo quanh khắp Akihabara. Hắn vốn cũng thích văn hóa anime, manga, dù không phải kiểu fan cuồng, nhưng vẫn mê mẩn mấy cô nàng 2D dễ thương. Dĩ nhiên, trong nhà anh không thiếu những người như vậy. Nhớ đến lúc chuẩn bị đi, hai cô nàng Ba Ba và Triệu Thế Hy cứ quấn lấy đòi theo, nhưng hắn thẳng thừng từ chối. Để bù lại, Trương Dịch quyết định mua vài món quà mang về cho họ. Đi ngang qua một cửa hàng thời trang, hắn chọn ngay mấy bộ trang phục nóng bỏng, vải vóc thì ít mà độ quyến rũ lại nhiều, rồi đóng gói mang đi. Ồ, ông chủ, bộ này trông đẹp đấy, nhưng cái đuôi này nhìn lạ nhỉ, sao nó lại rời rạc thế này? Người bán hàng cười đầy ẩn ý. Anh không thấy đầu đuôi có một khớp nối hình mũi khoan trong suốt sao? Khớp nối? Thế lắp vào đâu? Muốn lắp vào đâu thì lắp thôi. Nghe cũng hợp lý đấy. Trương Dịch thích thú với những bộ đồ đặc biệt này, liền mạnh tay đặt mua vài trăm bộ. Dù sao thì nhà hắn cũng có không ít hầu gái, phát cho mỗi người 2 bộ mặc cũng không thành vấn đề. Gần đây Triệu Thế Hy hay than bị táo bón, biết đâu bộ này lại giúp ích được gì đó. Sau khi mua sắm thỏa thích từ quần áo đến mô hình, Trương Dịch cảm thấy rất nhẹ nhõm. Dù mua nhiều đến đâu cũng chẳng thành vấn đề, bởi đội vệ sĩ đi cùng hắn đều là robot, không hề biết mệt mỏi. Tiếp đó, hai người ghé qua một buổi biểu diễn tokusatsu kiểu chương trình siêu nhân người đóng, nơi các diễn viên khoác lên mình bộ đồ bó sát, đóng vai anh hùng chiến đấu với quái vật. Tuy nhiên, sau cả ngày lang thang khắp Akihabara, Trương Dịch không hứng thú lắm với mấy chương trình giải trí ở đây. Thứ khiến hắn cảm thấy thú vị hơn vẫn là các cửa hàng sách, quán game và hiệu truyện tranh. Dạo một vòng quanh các cửa hàng, Trương Dịch nhìn thấy không ít sản phẩm 18 chưa từng xuất hiện ở trong nước, lập tức hào hứng vẫy tay gọi nhân viên, gói hết đống này lại cho tôi, mang thẳng lên du thuyền. À, tiện thể gom hết hàng trong mấy cửa hàng gần đây luôn đi. Về phát cho đám vợ và hầu gái làm giáo trình, để họ học hỏi thêm kỹ thuật. Trong khi Trương Dịch tận hưởng chuyến đi, phía bên kia, người của hội phú sĩ vẫn theo dõi hắn sát sao. Họ liên tục gửi báo cáo về cho Igarashi J và một số nhân vật cấp cao của xứ Hoa Anh Đào. Dù Trương Dịch đang vui vẻ, nhưng vẫn có kẻ không thể yên lòng. Họ luôn lo lắng rằng sự xuất hiện của hắn có thể kéo theo rắc rối, nên từ đầu đến cuối không rời mắt khỏi hắn một giây nào. Nhìn thấy Trương Dịch chỉ mải mê mua sắm và vui chơi, họ bắt đầu hoài nghi. Có vẻ như hắn vẫn chưa có động thái gì cả, có lẽ là đang cố tình đánh lạc hướng chúng ta. Igarashi J trầm ngâm suy nghĩ. Shinji Makuo một lần nữa đề xuất. Chủ tịch, để phòng ngừa hậu họa, tôi nghĩ tốt nhất là nên xử lý hắn ngay. Hắn chỉ đi với 4 vệ sĩ, nếu ngài cho phép, tôi có thể dẫn đội đi, đảm bảo giải quyết gọn gàng. Ánh mắt hắn ta lóe lên sự tàn nhẫn, giống như một con sói hoang đói khát, sẵn sàng cắn xé con mồi bất cứ lúc nào. Igarashi J khẽ cau mày, lặng lẽ xoay chiếc nhẫn lục bảo trên tay. Ông ta suy nghĩ một lát rồi chậm rãi lên tiếng, không được. Cứ làm theo lệnh của tôi, tiếp tục giám sát chặt chẽ hắn. Trợ lý thân cận của Igarashi J, Saito đây bước tới, hạ giọng nói. Chủ tịch, bây giờ ra tay với Trương Dịch chính là cơ hội tốt nhất. Hắn vừa đến NB, chưa kịp đề phòng ai muốn lấy mạng mình. Nếu để hắn có thời gian chuẩn bị, chúng ta sẽ khó mà ra tay thành công. Igarashi J khẽ nhếch môi, ánh mắt lướt qua cấp dưới đầy ẩn ý. Saito, tôi không ngờ cậu cũng có ngày sốt ruột như thế. Điều gì khiến cậu muốn xử lý Trương Dịch gấp đến vậy? Saito đây cúi đầu cung kính, giọng điệu trầm ổn nhưng đầy nghiêm túc. Chủ tịch, năm nay các tập đoàn lớn vẫn chưa nộp đủ khoản phí cho chúng ta. Suốt bao năm qua, sự tồn tại và phát triển của hội phú sĩ là nhờ vào sự chống lưng từ các tập đoàn tài phiệt. Nếu không có nguồn vốn từ họ, chúng ta khó có thể duy trì hoạt động ở quy mô cả nước. Rõ ràng là họ đang không hài lòng với thất bại của ngài trong lần hành động trước. Vì thế, họ mới cố tình gây sức ép,
buộc ngài phải ra tay. Chúng ta không có lựa chọn nào khác, nếu những tập đoàn đó sụp đổ, lợi ích của chúng ta cũng sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Trương Dịch và tập đoàn thịnh thế của hắn đã gây tổn thất nặng nề cho nền công nghiệp NB, đồng nghĩa với việc ảnh hưởng trực tiếp đến lợi ích của chúng ta. Cách tốt nhất là trừ khử hắn. Igarashi Jade ngồi trầm ngâm trên ghế, im lặng rất lâu. Saito đây vẫn giữ nguyên tư thế cúi đầu chờ đợi, không dám cử động. Là người phụ trách tài chính của tổ chức, ông ta hiểu rõ tình hình kinh tế của hội phú sĩ đang căng thẳng đến mức nào. Dù tổ chức hoạt động hợp pháp, nhưng thực chất, những việc họ làm luôn nằm ở ranh giới giữa hợp pháp và phi pháp. Chỉ cần sơ sẩy một chút cũng có thể bị cảnh sát sờ gáy. Hội phú sĩ lớn mạnh như ngày hôm nay là nhờ sự hợp tác chặt chẽ với các tập đoàn lớn. Nếu dòng tiền từ các ông lớn này bị cắt đứt, hàng chục nghìn thành viên trong tổ chức sẽ không thể tiếp tục bám trụ. Mãi sau, Igarashi Jade mới từ từ mở mắt, ánh nhìn thoáng chút bối rối. Tôi không phải là không muốn hành động, mà chỉ có một điều khiến tôi chưa thể quyết định ngay lúc này. Hai sát thủ hàng đầu mà chúng ta cử đi đảo Đông Cực rốt cuộc đã chết như thế nào? Và lần này, Trương Dịch đến NB là để làm ăn, hay thực chất là đang muốn truy tìm kẻ đứng sau vụ ám sát hắn ta? Nếu là lý do thứ hai, thì việc hắn ngang nhiên đi lại khắp nơi như thế, rất có thể không phải là do chủ quan, mà là cái bẫy đang chờ chúng ta sa vào. Igarashi Jade quả không hổ danh là người đứng đầu hội phú sĩ. Từng trải nhiều năm, phong cách làm việc của ông luôn thận trọng, điều đó giúp ông nhận ra sự bất thường ẩn sau những hành động của Trương Dịch. Chính điều này khiến ông không dám manh động. Bởi lẽ, việc Trương Dịch nhanh chóng mở rộng sang thị trường NB chỉ trong vòng 2 tháng sau vụ Đông Cực đảo quả thực có phần quá vội vàng. Nếu thật sự là để làm ăn, đâu cần gấp gáp đến vậy. Igarashi Jade vẫn chưa thể đưa ra quyết định cuối cùng, nên ra tay hay không. Dù gì đi nữa, đối phương cũng là Trương Dịch, hắn ta sẽ dễ dàng tự đưa mình vào chỗ chết sao. Hội phú sĩ chỉ có một lợi thế duy nhất trước Trương Dịch, đó là địa bàn quen thuộc và cách hành động bí mật. Nhưng nếu hắn đã chuẩn bị sẵn sàng, thì chính Igarashi Jade cũng không thể đảm bảo sẽ tiêu diệt được hắn. Tuy nhiên, ông ta đã hứa với Toyoda Eiichiro và Honda Masaki rằng sẽ giải quyết gọn Trương Dịch. Bây giờ, ông chỉ còn biết hy vọng Trương Dịch sẽ ngoan ngoãn ở NB, không tiếp tục gây thêm rắc rối. Nhưng liệu điều đó có khả thi không? Bản thân Igarashi Jade cũng không dám chắc. Trong khi đó, Trương Dịch sau khi xem xong chương trình biểu diễn Tokusatsu ở Akihabara thì cảm thấy hơi nhàm chán. Loại hình giải trí này rõ ràng phù hợp với trẻ con hơn. Mặc dù hắn có chút hoài niệm, nhưng khi đứng giữa một đám đông hò hét theo hiệu lệnh của MC mà hô vang siêu chiến đội cố lên, thì thật sự hơi quá sức chịu đựng của hắn. Chắc là kết thúc ở đây thôi, nơi này cũng không còn gì thú vị để xem nữa. Trương Dịch liếc nhìn đồng hồ, mới hơn 3 giờ chiều nhưng hắn đã không còn hứng thú nán lại. Tôi đã nói rồi mà, kiểu người như ngài chắc chắn không hợp với nơi này, hôm nào chúng ta nên đến Yoshiwara đi. Nếu Akihabara là thiên đường của dân otaku, thì Yoshiwara chính là thiên đường của cánh đàn ông. Sakata hào hứng xoa hai tay, vẻ mặt không giấu nổi sự mong đợi. Dù sao thì được đi chơi với sếp cũng là cơ hội tuyệt vời, lại còn có người thanh toán hóa đơn, hắn ta đương nhiên muốn tranh thủ đến Yoshiwara nổi tiếng với những quán bar xa hoa bậc nhất. Đến đó, chỉ cần nhờ Mama San gọi hai mỹ nữ top đầu đến tiếp rượu là có thể hưởng thụ một đêm trọn vẹn. Yoshiwara à, để hôm khác đi. Trương Dịch đáp thản nhiên, hắn nhớ lại lời khuyên của Ogasawara từng khuyên hắn nên ghé qua đó. Chính vì vậy, hắn càng thêm cẩn trọng. Được thôi, tùy ngài. Sakata tỏ ra hơi thất vọng nhưng cũng không dám phàn nàn, dù sao quyết định cuối cùng vẫn thuộc về sếp. Ngay lúc đó, ánh mắt Trương Dịch vô tình bị thu hút bởi một thứ trên phố. Đó là một chiếc xe tải cỡ lớn, chở theo một mô hình robot khổng lồ màu đỏ trắng, chậm rãi lăn bánh về hướng đông. Dáng vẻ uy nghi của nó khiến đám đông trên đường reo hò không ngớt, ai nấy đều giơ điện thoại lên chụp hình và hô vang. Gundam, đôi mắt Trương Dịch bỗng sáng lên. Đây là gì thế? Hắn chỉ tay vào mô hình trên xe tải, hỏi Sakata. Thấy sếp có vẻ hứng thú, Sakata liền nhiệt tình giải thích. À, đây là Gundam, tôi đoán ngài có thể chưa biết, nhưng ở Akihabara, thỉnh thoảng vẫn thấy nó xuất hiện. Trời ạ, tôi thừa biết nó là Gundam, ý tôi là, tại sao một con robot to thế này lại xuất hiện trên đường phố? Sakata vỗ trán cười gượng. Là lỗi của tôi, làm sao ngài có thể không biết chứ? Thực ra, mỗi năm Akihabara đều tổ chức một lễ hội mang tên lễ hội Hoa Đô kéo dài suốt một tuần. Đây là dịp để dân otaku từ khắp nơi đổ về chung vui. Trong lễ hội có một sự kiện cực kỳ sôi động, triển lãm robot. Nó bắt nguồn từ những chiếc xe diễu hành ngày xưa, sau này khi công nghệ phát triển, sự kiện đã trở thành triển lãm robot thực thụ. Họ còn tổ chức cuộc thi để chọn ra 3 mô hình đẹp nhất, tranh giải quán quân, á quân và giải ba. Nghe đến đây,
Trong đầu Trương Dịch lóe lên một ý tưởng thú vị. Sự kiện này có thu hút nhiều sự chú ý không? Hắn hỏi. Sakata chớp mắt, sau đó lập tức gật đầu. Dĩ nhiên rồi, đây là sự kiện lớn nhất trong năm ở Akihabara, thu hút fan hâm mộ từ khắp nơi trên thế giới. Những ai không đến được thì sẽ xem qua livestream trên truyền hình. Đài Đông Tân còn tường thuật trực tiếp cả ngày nữa đấy. Trương Dịch gật gù, đôi mắt ánh lên tia suy tính. Tôi hiểu rồi, nếu vậy thì sự kiện này tôi nhất định phải tham gia. Hả? Sakata đơ người trong giây lát, không tin nổi vào tai mình. Ngài cũng muốn tham gia sự kiện này sao? Đúng vậy, Trương Dịch mỉm cười đầy ẩn ý. Hắn quay sang Sakata. Chuyện đăng ký cứ để anh lo liệu, ổn chứ? Sakata vỗ ngực đầy tự tin. Tất nhiên rồi, bất cứ tổ chức nào có đủ điều kiện đều có thể đăng ký tham gia. Vậy thì cứ thế đi. Nhưng mà, cuộc thi sẽ diễn ra vào ngày mai đấy, ngài đã chuẩn bị gì chưa? Dĩ nhiên là có. Trương Dịch nở nụ cười bí hiểm. Ngay sau đó, hắn giao cho Sakata nhiệm vụ đăng ký tham gia lễ hội robot Akihabara, rồi nhanh chóng quay về biệt thự. Đồng thời, hắn ra lệnh cho một trong những người máy tùy tùng quay về du thuyền, vận chuyển con robot khổng lồ mà hắn mang theo từ trước đến quảng trường Akihabara để chuẩn bị cho cuộc thi ngày mai. Tối hôm đó, một chiếc xe tải siêu trọng tải rời cảng Đông Tân, chậm chậm tiến về Akihabara. Chiếc xe dài hàng chục mét, chở theo một thùng container khổng lồ. Trong khi đó, Sakata cũng đã gửi báo cáo đầy đủ về lịch trình cả ngày của Trương Dịch. Chỉ đơn giản là lang thang cả ngày ở Akihabara thôi sao? Không làm gì khác à? Kỳ lạ thật. Igarashi J ngày càng cảm thấy bất an, nhưng lại không thể xác định được chính xác điều gì không ổn. Người đã đến tận địa bàn của chúng ta rồi, tại sao vẫn chưa ra tay? Phải tranh thủ lúc hắn còn chưa phòng bị mà hành động quyết đoán. Nếu để hắn cảnh giác thì sẽ rất phiền phức đấy. Chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để chịu mọi hậu quả, hy vọng Igarashi-san đừng chần chừ nữa. Các tập đoàn lớn của NB đã không thể chờ đợi thêm. Tập đoàn Thịnh Thế đang thâu tóm thị trường vốn với tốc độ quá nhanh, điều này khiến giới tài phiệt Nhật không thể khoanh tay đứng nhìn. Dù việc ám sát Trương Dịch trên đất Nhật có thể gây ra làn sóng phản đối từ dư luận quốc tế và cả chính phủ Trung Quốc, họ vẫn phải làm. Không còn lựa chọn nào khác, Igarashi J đành phải gật đầu đồng ý, cam kết sẽ sớm ra tay, dứt khoát không để chuyện này kéo dài thêm. Bất kể hắn đến đây với mục đích gì, tôi nhất định phải tiễn cậu xuống mồ ngay trên đất Nhật. Sau khi cúp điện thoại, Igarashi J rít liền 2 gói thuốc lá, trầm ngâm suy nghĩ trước khi đưa ra quyết định cuối cùng. Ông ta hiểu rõ, rất có thể Trương Dịch đang giăng bẫy, chờ những kẻ đã từng hãm hại mình tự chui đầu vào lưới. Nhưng lúc này, Igarashi J không còn đường lui, đây là cơ hội tốt nhất, nếu không ra tay ngay, e rằng sẽ chẳng còn lần sau. Ông ta nhấc điện thoại lên, gọi cho tay chân thân cận nhất Shinji Makuo. Shinji, ngày mai tôi sẽ giao thêm cho cậu 300 người. Trương Dịch sẽ đến Akihabara tham gia cuộc thi, lúc đó biệt thự của hắn chắc chắn sẽ không có nhiều người. Cậu hãy chặn đường trở về của hắn, tạo ra một tai nạn đưa hắn lên đường. Shinji Makuo đã chờ lệnh từ lâu, nghe chỉ thị từ Igarashi J, hắn lập tức phấn khích đến mức liếm môi, cười đầy hiểm độc, yên tâm đi, đại ca. Tôi nhất định sẽ mang đầu hắn về cho ngài. Igarashi J gật đầu, phất tay ra hiệu cho Shinji đi chuẩn bị. Trong lòng ông vẫn không khỏi lo lắng, đây có phải là quyết định đúng đắn không? Nhưng bây giờ, chỉ còn cách đặt cược tất cả. Đây là địa bàn của mình, hắn không thể xoay chuyển tình thế được. Chẳng lẽ, mình đang quá lo lắng rồi sao? Sáng hôm sau, Trương Dịch dẫn theo phần lớn đội vệ sĩ lên xe tiến về Akihabara. Hắn đã tính toán sẵn, lễ hội Akihabara là một sự kiện có sức ảnh hưởng lớn với giới trẻ. Đây chính là cơ hội hoàn hảo để khuếch trương danh tiếng. Chỉ cần giành chiến thắng trong cuộc thi robot, cùng với các buổi phỏng vấn trên các kênh truyền thông lớn, thông tin về việc tập đoàn Thịnh Thế mở rộng sang thị trường NB chắc chắn sẽ lan truyền khắp nơi. Và lúc đó, những kẻ âm thầm đứng sau bức màn chắc chắn sẽ không thể ngồi yên thêm nữa. Đây vừa là bước đệm để tiến vào thị trường Nhật, vừa là một cái bẫy dành cho những kẻ đang có ý đồ với anh. Khi cả đoàn đến Akihabara, không khí lễ hội đã tưng bừng nhộn nhịp. Hôm nay là ngày diễn ra sự kiện lớn nhất trong năm, cả Akihabara như chìm trong biển người. Các con phố chật kín, dòng người đổ về từ khắp nơi trên thế giới. Những otaku cuồng nhiệt đứng kín hai bên đường, chen chúc nhau để tìm một vị trí đẹp, hào hứng cầm điện thoại chụp ảnh. Tuy nhiên, đường phố vẫn được giữ trật tự, một phần đường rộng được chừa ra dành riêng cho các đoàn tham gia thi đấu. Chẳng mấy chốc, từng đoàn xe lần lượt tiến vào khu vực trung tâm, chuẩn bị cho buổi diễu hành hoành tráng sắp diễn ra. Trương Dịch cùng đoàn của mình tiến vào khu vực triển lãm robot. Từ xa, hắn đã thấy hàng chục mô hình robot khổng lồ, từ Gundam cho đến Eva, sừng sững đứng ngay giữa quảng trường trung tâm. Mỗi mô hình đều được chế tác vô cùng tinh xảo,
thể hiện trình độ kỹ thuật và sự đam mê của từng đội thi. Trương Dịch chậm rãi bước vào, khóe môi khẽ nhếch lên, ánh mắt đầy hứng thú. Xem ra cuộc chơi này thú vị hơn mình tưởng. Xung quanh còn có nhiều mô hình robot nhỏ hơn, tuy kích thước không lớn nhưng thiết kế lại vô cùng tinh xảo. Một số cosplayer thậm chí còn tự hóa thân thành các nhân vật Gundam, đứng xung quanh để chụp ảnh cùng khách tham quan. Sự kiện triển lãm robot thu hút đông đảo người hâm mộ, kéo theo không ít nhóm cosplay chuyên nghiệp cũng đổ về khu vực này. So với các sự kiện anime trong nước, bầu không khí ở đây cởi mở và phóng khoáng hơn nhiều. Trên đường phố, dễ dàng bắt gặp những cosplayer nữ diện trang phục táo bạo, khoe trọn nửa vòng một hay thậm chí là những bộ váy ngắn đến mức có thể nhìn thấy cả nội y. Một số cosplayer chuyên nghiệp tận dụng vẻ ngoài nóng bỏng để gây sự chú ý và nổi tiếng, trong khi có người lại xem đây là cơ hội tiếp cận khách hàng tiềm năng trong các ngành dịch vụ đặc biệt. Tuy nhiên, sự chú ý của phần lớn đám đông vẫn đổ dồn về những mô hình robot hoành tráng của các đội tham dự. Trương Dịch bước xuống xe, theo sau là mười mấy vệ sĩ sát cánh bảo vệ. Ngay khi vừa đặt chân đến quảng trường, hắn đã nhanh chóng phát hiện ra những kẻ đang âm thầm theo dõi mình. Bọn chúng có mang theo vũ khí. Một trong những vệ sĩ robot lên tiếng cảnh báo. Trương Dịch gật đầu, ánh mắt không chút dao động. Hãy chú ý đến từng động thái của bọn chúng. Hắn thừa biết những vệ sĩ xung quanh mình không phải người bình thường, mà là những cỗ máy chiến đấu sở hữu tốc độ gấp 5 lần âm thanh. Ngay cả khi đối phương có sử dụng súng bắn tỉa từ xa, thì ngay khoảnh khắc bóp cò, viên đạn đã bị ngăn chặn kịp thời. Vì vậy, Trương Dịch hoàn toàn không có chút lo lắng nào. Bầu không khí náo nhiệt của lễ hội trên quảng trường đối lập hoàn toàn với sự căng thẳng âm ỉ giữa hắn và những sát thủ từ hội phú sĩ đang rình rập. Trên sân khấu, nữ MC diện bộ trang phục gợi cảm, giọng nói trong trẻo vang lên đầy hào hứng. Cảm ơn mọi người đã đến tham gia triển lãm robot thường niên của Akihabara. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bình chọn ra tác phẩm robot xuất sắc nhất năm thông qua phiếu bầu từ khán giả và hội đồng giám khảo. Ai sẽ giành được danh hiệu vua robot năm nay đây? Hãy cùng chờ xem. Tiếng hò reo không ngừng vang lên khắp quảng trường. Trương Dịch lướt mắt qua các tác phẩm của đối thủ. Những đội tham gia năm nay đều rất đầu tư, nhiều mô hình cao đến hàng chục mét, tái hiện hoàn hảo hình dáng của các mẫu Gundam và Eva. Một số robot thậm chí còn có thể thực hiện được những động tác cơ bản. Tuy nhiên, phần lớn các mô hình chỉ có thể cử động phần trên, di chuyển cánh tay và phát ra những hiệu ứng ánh sáng đơn giản từ đôi mắt, hoặc phát âm thanh đặc trưng của nhân vật. Dù sao, công nghệ chế tạo robot ở thời điểm hiện tại cũng chỉ có giới hạn như vậy. Những mẫu robot chiến đấu thực sự phải vài trăm năm nữa mới có thể trở thành hiện thực. Cũng chỉ đến mức này thôi à? Trương Dịch khẽ cười nhạt, sau đó tiến về khu vực gian hàng của đội mình. Gian trưng bày của họ được che kín hoàn toàn bằng những tấm bình phong cao lớn, không ai có thể nhìn thấy bên trong. Điều này càng làm tăng thêm sự tò mò của đám đông. Sự bí ẩn luôn là thứ dễ dàng thu hút ánh mắt của mọi người. Khi cuộc thi chính thức bắt đầu, các đội lần lượt trình diễn robot của mình. Một số robot giơ cánh tay lên, vẫy chào khán giả, một số khác phát ra những câu thoại kinh điển bằng giọng nói trầm ấm, gây ấn tượng không nhỏ. Trương Dịch đứng trước màn trình diễn rộn ràng ấy, giọng điệu bình thản nhưng đầy tự tin. Hãy để bọn họ thấy đẳng cấp công nghệ robot đỉnh cao của Hoa Hạ. Hắn ra hiệu cho vệ sĩ robot tiến lên mở tấm bình phong. Nếu không phải vì lo sợ gây ra chấn động quá lớn, Trương Dịch thậm chí đã cho phép những robot bảo vệ của mình tham gia cuộc thi. Tuy nhiên, thời điểm này, chúng vẫn là bí mật tuyệt đối, không thể để lộ ra ngoài. Hơn nữa, ở một sự kiện như thế này, thứ gây ấn tượng nhất vẫn là kích thước. Khi tấm bình phong cuối cùng được kéo xuống, cả quảng trường như nổ tung vì sự xuất hiện của một robot khổng lồ màu đen tuyền, uy nghi như một chiến thần bước ra từ bóng tối. Wow! Tiếng reo hò, tiếng hít thở đầy kinh ngạc vang lên khắp nơi. Robot khổng lồ đứng sừng sững, tỏa ra một khí thế áp đảo khiến bất kỳ ai cũng phải tròn mắt thán phục. Ngay khoảnh khắc cỗ máy khổng lồ xuất hiện trên quảng trường, cả đám đông lập tức bùng nổ trong những tiếng hò hét phấn khích và cả những tiếng thở gấp kinh ngạc. Thậm chí, nữ MC đứng trên sân khấu cũng không khỏi sững sờ, trợn tròn mắt rồi phấn khích reo lên. Thật đáng kinh ngạc, tại khu vực số 16, chúng ta có một tác phẩm vô cùng ấn tượng mang tên Cự Thần Binh. Nhìn nó không khác gì một cỗ máy Gundam thật sự. Nhưng thực tế, đây chính là một cỗ Gundam đích thực. Cự Thần Binh là một trong hai cỗ máy khổng lồ do Nguyệt Thần thiết kế riêng cho Trương Dịch. Lần này, khi đến NB, để đảm bảo ứng phó với mọi tình huống có thể xảy ra, anh đã mang nó theo. Giá trị của nó tương đương cả một hạm đội chiến đấu HM. Với cỗ máy này trong tay, Trương Dịch hoàn toàn có thể tự tin tung hoành khắp NB. Và bây giờ, cuộc triển lãm robot chính là lý do hoàn hảo để đưa nó vào đất nước này một cách hợp pháp. Ngay khi Cự Thần Binh xuất hiện, nó lập tức áp đảo mọi cỗ máy khác trong triển lãm. Dù các đội thi đã đầu tư công phu đến đâu,
Những mô hình Gundam dù được chế tạo tinh xảo vẫn không thể tránh khỏi những khuyết điểm khi nhìn cận cảnh. Ngay cả những đội chế tạo robot chuyên nghiệp nhất cũng không thể đạt được mức độ hoàn hảo tuyệt đối. Hầu hết các mô hình chỉ sở hữu ngoại hình đẹp mắt, một số có thể cử động cơ bản, nhưng suy cho cùng vẫn chỉ là những món đồ chơi khổng lồ. Thế nhưng, cự thần binh thì khác. Nó là một cỗ máy chiến đấu thực sự, với giá trị lên đến hàng tỷ đô la, từng chi tiết từ đầu đến chân đều hoàn hảo, không một tì vết. Trương Dịch cầm micro bước lên sân khấu, đứng trước cự thần binh sừng sững sau lưng mình. Ngay lập tức, khán giả ồ lên đầy phấn khích. Trời ơi, tôi nhận ra anh ta, đó là Trương Dịch, CEO của tập đoàn Thịnh Thế. Tôi nghe nói anh ấy đến Nhật rồi, không ngờ lại xuất hiện ở đây. Thật không thể tin được, anh ấy là thần tượng của tôi. Không ngờ idol của tôi cũng là một fan anime chính hiệu. Cả quảng trường lập tức đổ dồn mọi ánh nhìn, còn vô số ống kính phóng viên đều hướng về phía Trương Dịch. Là CEO của tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch từ lâu đã trở thành hình mẫu lý tưởng của giới trẻ toàn cầu. NB nổi tiếng là thiên đường của những người đam mê văn hóa 2D, và dù họ không quan tâm đến giới kinh doanh, nhưng chắc chắn không thể cưỡng lại sức hút của cự thần binh khổng lồ trước mắt. Trương Dịch mỉm cười, cất giọng tự tin. Xin chào mọi người, tôi là Trương Dịch, đại diện cho tập đoàn Thịnh Thế. Lần này đến NB, tôi muốn mang đến cho các bạn một trong những sản phẩm công nghệ cao cấp nhất của chúng tôi, cự thần binh. Như các bạn có thể thấy, đây là minh chứng cho trình độ công nghệ hàng đầu của Thịnh Thế, hiện đang dẫn đầu thế giới. Trong thời gian tới, các sản phẩm của chúng tôi sẽ chính thức có mặt tại NB, mang đến những trải nghiệm tuyệt vời nhất cho các bạn với công nghệ tiên tiến nhất thế giới. Trương Dịch dõng dạc tuyên bố, và ngay khi anh vừa dứt lời, cự thần binh đột ngột chuyển động. Đôi mắt phát ra ánh sáng đỏ rực, nhịp nhàng phát ra những hiệu ứng âm thanh sống động, rồi bất ngờ, nó bắt đầu nhảy theo điệu nhạc Gokuraku Jodo. Cả quảng trường như bùng nổ. Khán giả từ chỗ sửng sốt đến há hốc mồm không tin nổi vào mắt mình. Màn trình diễn quá mượt mà, từng động tác đều trơn tru, linh hoạt không kém gì con người. Không thể tin nổi, đây thực sự là robot sao, hay bên trong có người điều khiển vậy? Trong khi các mô hình robot khác chỉ có thể thực hiện vài cử động đơn giản, thì cự thần binh lại di chuyển mượt mà, không khác gì một vũ công chuyên nghiệp. Nhiều fan hâm mộ Gundam đứng lặng người, mắt sáng rực. Giấc mơ Gundam thực sự sắp thành hiện thực rồi sao? Nếu cỗ máy này được trang bị hệ thống động cơ và vũ khí, thì chẳng phải là một Gundam chiến đấu thực thụ rồi ư? Công nghệ của tập đoàn Thịnh Thế thật sự đỉnh cao, vượt xa bất cứ sản phẩm nào trong nước. Tôi muốn có một con robot như vậy quá. Ở một góc khác, các ông lớn của tập đoàn Toyota cùng nhiều doanh nghiệp lớn khác cũng đang theo dõi sự kiện thông qua sóng truyền hình trực tiếp. Gương mặt họ tràn đầy giận dữ và lo lắng. Cái gì? Hắn ta lại dám ngang nhiên tuyên bố xâm nhập thị trường NB ngay trên sóng truyền hình thế này sao? Tôi đã đoán ngay từ đầu là hắn không thể nào có ý định tốt đẹp khi đến đây. Không thể nào, chúng ta không thể để hắn cướp mất thị trường NB. Bầu không khí trong phòng họp trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Sự xuất hiện của Trương Dịch và cự thần binh đã khiến toàn bộ giới tài chính NB phải bàng hoàng, thậm chí là hoảng sợ. Nhưng về mặt pháp lý, chúng ta không có cách nào ngăn chặn cả. Nếu làm vậy, vấn đề chip bán dẫn của chúng ta sẽ trở nên nghiêm trọng hơn rất nhiều. Chưa kể, chính phủ cũng đang rất hoan nghênh Thịnh Thế tham gia vào thị trường xe điện của NB. Bảo Igarashi dây hành động ngay đi, nếu không ra tay bây giờ, một khi Thịnh Thế chính thức đặt chân vào thị trường, chúng ta sẽ hoàn toàn sụp đổ. Các tập đoàn lớn của NB lúc này đã hoàn toàn mất kiên nhẫn. Họ không thể khoanh tay đứng nhìn Thịnh Thế thâu tóm mọi thứ vốn thuộc về mình. Nếu để thị trường NB tiếp tục bị xâm chiếm, thì ngay cả miếng cơm manh áo họ cũng không giữ nổi. Sự xuất hiện của cự thần binh đã tạo ra một cơn địa chấn chưa từng có tại NB. Ai nấy đều sững sờ nhìn cỗ máy khổng lồ linh hoạt đến khó tin, đồng thời nhận ra khoảng cách công nghệ giữa họ và Thịnh Thế lớn đến mức nào. Chỉ một sản phẩm như thế thôi đã bỏ xa công nghệ chế tạo robot của NB ít nhất 30 năm. Và đây là trong trường hợp họ còn chưa biết rằng cự thần binh thực sự có thể chiến đấu. Tin tức về cự thần binh nhanh chóng lan rộng khắp cả nước, thậm chí còn vượt ra ngoài biên giới, trở thành chủ đề nóng trên toàn cầu. Cộng đồng người hâm mộ anime và robot tại NB đón nhận thông tin này một cách cuồng nhiệt. Hàng loạt câu hỏi liên tục xuất hiện trên các trang mạng xã hội của Thịnh Thế, với nội dung như cỗ máy này có thể đặt hàng không? Giá bao nhiêu? Có thể cá nhân hóa được không? Trương Dịch hoàn toàn đạt được mục đích của mình. Điều hắn muốn không chỉ là gây ấn tượng, mà còn là cảnh cáo để tất cả các tập đoàn lớn của NB thấy rõ sức mạnh của Thịnh Thế. Nếu họ muốn cản đường anh, thì bây giờ chính là cơ hội duy nhất. Không có gì bất ngờ khi kết quả cuộc thi robot đã được định sẵn. Trương Dịch giành chiến thắng tuyệt đối với số phiếu bình chọn cao nhất, chính thức đoạt danh hiệu quán quân. Khi đang ngồi nghỉ ngơi bên lề sân khấu, bất ngờ có một người đàn ông trung niên, dáng người tròn trịa,
tóc xoăn nhẹ tiến đến chào hỏi anh. Chào ngài Trương Dịch, tôi là Hideo Muranishi, giám đốc điều hành của tập đoàn Muranishi. Tôi có một kế hoạch hợp tác rất hấp dẫn, hy vọng chúng ta có thể bàn bạc. Trương Dịch thoáng nhướng mày. Hắn không hứng thú lắm với chuyện làm ăn vào lúc này, bởi hắn biết rằng kẻ địch sắp sửa ra tay. Nhưng dù sao, giờ hắn cũng không có việc gì làm, hơn nữa robot quét an ninh bên cạnh đã xác nhận người đàn ông này không mang theo bất kỳ vật phẩm nguy hiểm nào. Được thôi, ông Muranishi, ông muốn hợp tác về vấn đề gì? Hideo Muranishi hào hứng đưa ra tấm danh thiếp, trên đó ghi rõ tên và chức danh của ông ta. Ngay lập tức, Nguyệt Thần bắt đầu quét dữ liệu và cung cấp toàn bộ thông tin về người đàn ông này. Khi đọc xong hồ sơ, Trương Dịch không khỏi sững sờ. Công ty của Hideo Muranishi hóa ra lại là một tập đoàn chuyên sản xuất đồ chơi người lớn. Khuôn mặt Trương Dịch thoáng hiện lên vẻ ngạc nhiên xen lẫn kỳ quái, nhìn Muranishi một lúc rồi hỏi thẳng, ông muốn hợp tác với tôi. Nhưng tôi không có chút kinh nghiệm nào trong lĩnh vực này cả. Thịnh Thế là tập đoàn công nghệ cao, chứ không phải công ty sản xuất, những thứ như vậy. Tuy nhiên, Muranishi lại vô cùng nghiêm túc, ánh mắt đầy nhiệt huyết. Không, anh quá khiêm tốn rồi. Tôi vừa được chứng kiến công nghệ của tập đoàn Thịnh Thế và nhận thấy tiềm năng cực kỳ lớn trong lĩnh vực của chúng tôi. Anh có biết không, hiện nay, thị trường đồ chơi người lớn tràn ngập những sản phẩm kém chất lượng. Chúng chỉ là những khối silicon lạnh lẽo, không thể mang lại trải nghiệm chân thật cho khách hàng. Với sự phát triển của xã hội hiện đại, ngày càng có nhiều người trẻ tại NB lựa chọn cuộc sống độc thân, nhưng nhu cầu về sự đồng hành, về cảm xúc vẫn không hề giảm. Nhìn thấy công nghệ chế tạo robot của anh hôm nay, tôi chợt nảy ra ý tưởng, tại sao không tạo ra một loại robot bầu bạn hoàn hảo? Chúng ta có thể chế tạo những con robot có khả năng cử động như con người, sở hữu nhiệt độ cơ thể, có giọng nói và biểu cảm linh hoạt, quan trọng nhất là chúng vô cùng chân thật. Nếu làm được, tôi tin chắc nó sẽ trở thành sản phẩm đột phá trong ngành công nghiệp giải trí người lớn. Hideo Muranishi nói với vẻ đầy nhiệt huyết, đôi mắt long lanh như thể vừa phát hiện ra một cơ hội tỷ đô. Trương Dịch ngồi lặng im, không biết nên khóc hay cười trước lời đề nghị này. Sau khi nghe hết những lời của Hideo Muranishi, Trương Dịch không kìm được mà liếc mắt nhìn cô trợ lý robot với mái tóc xoăn vàng óng bên cạnh. Hắn thầm nghĩ, thứ mà ông ta muốn có, mình đã sở hữu từ lâu rồi. Ban đầu, Trương Dịch chỉ xem Hideo Muranishi như một kẻ đến để tạo niềm vui, định khéo léo từ chối. Xét theo thông tin mà Nguyệt Thần đã điều tra, quy mô công ty của ông ta cũng không lớn, chỉ sở hữu một nhà máy sản xuất cốc và búp bê WAWA mà thôi. Với tầm vóc đó, rõ ràng chưa đủ tư cách để hợp tác với tập đoàn Thịnh Thế của hắn. Thế nhưng, đột nhiên Trương Dịch lại nảy ra một ý nghĩ. Vừa nãy ông nói rằng phần lớn giới trẻ ở NB đều theo chủ nghĩa độc thân, đúng không? Hideo Muranishi gật đầu lia lịa, ánh mắt tràn đầy kỳ vọng, đúng vậy. Gần một nửa thanh niên ở nước tôi chọn sống độc thân. Nửa còn lại cũng là những người gặp trắc trở trong tình cảm. NB thực sự là một thị trường tiềm năng vô cùng lớn. Chẳng phải ngài đang muốn mở rộng thị trường ở đây sao? Hãy tin tôi đi, đầu tư vào robot mô phỏng chắc chắn tiềm năng hơn hẳn các ngành khác. Trương Dịch khẽ cong môi, nụ cười mang theo chút thâm sâu. Anh lập tức liên kết với Nguyệt Thần trong tâm trí. Nguyệt Thần, kiểm tra tỷ lệ độc thân ở NB cho tôi. Giọng nói lạnh lùng của Nguyệt Thần vang lên trong đầu anh. Thưa ngài, tỷ lệ người độc thân ở NB hiện tại là 42%, trong đó có đến 30% là độc thân từ khi sinh ra. Tỷ lệ ly hôn cũng cao tới 45%. Trương Dịch gật đầu hài lòng, trong lòng hắn bỗng dâng lên một sự thích thú đặc biệt. Nhìn Hideo Muranishi đang đầy vẻ mong chờ trước mặt, hắn trầm ngâm trong giây lát rồi cất giọng điềm tĩnh, cũng không phải là không thể hợp tác. Nghe vậy, Hideo Muranishi vui sướng đến mức suýt nữa cúi đầu đập cả vào đầu gối, đôi vai già nua run rẩy vì kích động. Trước mặt ông ta là Trương Dịch quyền lực nhất trong giới công nghệ trên toàn cầu. Ông vốn chỉ ôm tâm lý thử vận may, nào ngờ Trương Dịch lại thực sự gật đầu đồng ý. Đây quả là chuyện tốt đẹp ngoài mong đợi. Tuy nhiên, hợp tác với ông sẽ không lấy danh nghĩa của tập đoàn Thịnh Thế. Tôi sẽ thành lập một công ty con và dùng công ty đó để làm việc với ông. Trương Dịch ngả người tựa lưng vào ghế, giọng điệu nghiêm túc, dù sao thì tập đoàn Thịnh Thế không thể dính dáng đến lĩnh vực sản xuất robot phục vụ nhu cầu cá nhân. Hắn ngừng lại một chút, ánh mắt sắc bén nhìn thẳng vào Hideo Muranishi, còn một chuyện, tôi phải nói rõ. Sản phẩm mà chúng tôi cung cấp cho ông, tuyệt đối không được phép bán sang thị trường Hoa Hạ. Ông hiểu ý tôi chứ? Hideo Muranishi hơi khựng lại nhưng rất nhanh đã gật đầu lia lịa, không thành vấn đề. Chỉ cần ngài đồng ý cho tôi làm đại diện sản phẩm ở NB là được. Trương Dịch hài lòng mỉm cười, vậy thì, càng sớm hợp tác càng tốt. Thực tế, hắn chẳng hứng thú gì với việc sản xuất robot mô phỏng. Thứ hắn quan tâm là sự sụt giảm dân số trầm trọng của NB và những tác động lâu dài mà nó sẽ mang lại.
Chỉ cần nhìn người trợ lý robot xinh đẹp bên cạnh mình là có thể thấy, công nghệ chế tạo robot mô phỏng của tập đoàn Thịnh Thế đã đạt đến trình độ đỉnh cao. Không những sẽ cung cấp cho thị trường NB những mẫu robot bạn đời hoàn hảo, mà Trương Dịch còn muốn đầu tư một cách nghiêm túc để mang đến những sản phẩm tuyệt vời nhất. Cho những otaku của NB một người bạn đời lý tưởng, khiến họ chẳng còn muốn nghĩ đến chuyện lập gia đình hay sinh con nữa. Để rồi đến một ngày nào đó, ngay cả khi nhận ra mục đích thực sự đằng sau dự án này, liệu có ai có thể từ chối một người bạn đời hoàn mỹ như vậy? Dù sao thì, robot đâu giống con người, chẳng cãi cọ, chẳng giận hờn, càng không bao giờ phản bội. Chúng hoàn toàn vượt xa những mối quan hệ phức tạp ngoài đời thực. Khi sản phẩm này được phổ biến rộng rãi, sớm muộn gì con người trên đất nước NB cũng sẽ dần dần biến mất, thay vào đó là những con robot. Đến lúc đó, cả hòn đảo này sẽ nằm gọn trong tay Trương Dịch. Hắn ta đang chơi một ván cờ rất lớn. Buổi triển lãm robot kéo dài đến tận tối muộn. Trương Dịch ra lệnh cho người của mình dùng màn che khổng lồ để bao phủ cỗ máy thần binh, chờ đến khi rời NB sẽ đưa nó về bằng container chuyên dụng. Sự kiện ngày hôm nay đã vô tình trở thành một chiến dịch quảng bá hoàn hảo, giúp toàn bộ người dân NB thấy rõ sự tinh xảo và đẳng cấp trong công nghệ của tập đoàn Thịnh Thế. Đi thôi, chúng ta nên về rồi. Trương Dịch liếc nhìn Sakata rồi khẽ ra hiệu, Sakata, cùng về uống với tôi một ly nhé. Hôm nay tôi đã chuẩn bị loại sâm panh hảo hạng nhất. Nghe vậy, Sakata vội vàng xua tay từ chối, vẻ mặt lúng túng, xin lỗi ngài. Tối nay tôi có hẹn với bạn rồi, không thể đi cùng được. Trương Dịch nghe xong, trong ánh mắt lóe lên chút tinh quái. Ồ, xem ra sức hút của tôi vẫn chưa đủ lớn nhỉ, bạn của anh còn hấp dẫn hơn tôi sao? Sakata Koshi gãi đầu cười gượng, ngượng ngùng nói, không, là bạn gái tôi, ngài hiểu mà, ha ha. Trương Dịch nghe xong liền cười một tiếng, gật gù ra vẻ thấu hiểu, ra là vậy. Thôi được, tôi sẽ không làm phiền chuyện tốt của anh nữa, hẹn anh lần sau vậy. Chắc chắn rồi, lần sau nhất định, Sakata cười đáp lại. Trương Dịch nhanh chóng lên xe rời đi, nhìn theo chiếc xe sang trọng lướt đi xa dần, Sakata bất giác thở dài. Người bạn của hắn ta đã dặn dò kỹ lưỡng rằng gần đây nên tránh xa Trương Dịch, vì không biết khi nào hội phú sĩ sẽ hành động. Là một người làm trong lĩnh vực tình báo, tốt nhất nên tránh xa những rắc rối như vậy. Ngồi trên xe, Trương Dịch nghiêng người về phía trợ lý của mình, Lưu Tử Hào, chậm rãi nói, xem ra bọn họ sắp ra tay rồi. Lưu Tử Hào nhíu mày hỏi, sao anh nhận ra? Trương Dịch khẽ cười, ánh mắt sắc lạnh nhìn hình ảnh phản chiếu của Sakata qua gương chiếu hậu, loại người như hắn ta, chỉ cần có lợi thì sẽ ngay lập tức nhào vào. Tôi mời uống rượu, bình thường hắn ta còn tranh thủ uống thêm vài ly. Thế mà hôm nay lại từ chối, cậu nghĩ xem, nguyên nhân là gì? Lưu Tử Hào bừng tỉnh, anh nói đúng. Ánh mắt hắn ta sắc bén hơn, vô thức đưa tay kiểm tra thứ bên hông, một khẩu súng giấu kín. 3 chiếc xe nối đuôi nhau rời khỏi Akihabara, tiến về khu vực Higashihara. Nhưng trên con đường trở về biệt thự, Shinji Makuo đã dẫn theo 300 sát thủ đang phục kích sẵn. Để đảm bảo kết liễu Trương Dịch, bọn họ đã trang bị đầy đủ vũ khí hạng nặng. Chỉ cần đoàn xe của hắn xuất hiện trong tầm ngắm, lập tức sẽ bị bắn nát thành từng mảnh. Trời tối đen, đêm nay không một ngôi sao, không ánh trăng. 300 sát thủ ẩn mình trong bóng tối, hơi thở nặng nề, chỉ chờ tín hiệu. Từ đằng xa, đèn xe bất ngờ lóe sáng. Đoàn xe của Trương Dịch đang đến gần. Chiếc Rolls Royce Silver Ghost sang trọng vô cùng nổi bật trong đêm tối, dễ dàng bị nhận diện từ xa. Khi đoàn xe tiến vào vòng vây, Shinji Makuo lập tức bật dậy, hét lớn, hành động. Lúc này, bên trong xe, Trương Dịch vẫn đang trò chuyện vui vẻ với những người phụ nữ trong gia đình. Bất chợt, một loạt âm thanh lốp bốp vang lên từ bên ngoài cửa kính. Trời mưa rồi à? Trương Dịch khẽ ngẩng đầu lên, mỉm cười bình thản. Giữa màn đêm đen kịt, chiếc Rolls Royce Silver Ghost lấp lánh trong ánh lửa dày đặc, trông hệt như một màn pháo hoa đang rực cháy. Shinji Makuo dẫn theo 300 sát thủ từ bụi cỏ ào ra, gào thét điên cuồng, đồng loạt nổ súng nhắm thẳng vào chiếc xe của Trương Dịch. Trong đêm tối mịt mù, ánh lửa như thiêu rụi cả con đường, từng đốm tàn lửa bắn tung tóe khắp thân xe. Tuy nhiên, bên trong chiếc Rolls Royce sang trọng, Trương Dịch vẫn ung dung, không chút hoảng sợ. Hắn chỉ nhẹ nhàng đưa tay gõ vào thân xe, tiếng gõ vang lên rõ ràng giữa cơn mưa đạn đang trút xuống bên ngoài. Đây là chiếc xe chống đạn được Nguyệt Thần thiết kế riêng cho tôi, làm từ vật liệu vibranium. Nó không chỉ chống đạn, mà ngay cả D-bom cũng không thể xuyên thủng. Bên ngoài, Shinji Makuo trợn tròn mắt khi thấy chiếc xe vẫn nguyên vẹn trước làn đạn dày đặc. Hắn kinh hãi kêu lên, Kuzo, không thể nào. Dù chiếc xe đi đầu là chống đạn, nhưng 2 chiếc phía sau thì không may mắn như vậy. Chỉ trong tích tắc, chúng bị bắn nát không còn nguyên dạng. Nhưng khi mọi người còn chưa kịp vui mừng, đột nhiên từ những xác xe bị bắn nát,
Một lực mạnh mẽ bật tung nắp xe, làm tấm chắn văng ra xa. Hàng chục robot bảo vệ lao ra như tia chớp, ánh kim loại lấp lóe trong bóng tối. Tiếng hét thất thanh vang lên khắp nơi. Lớp da nhân tạo trên người những con robot nhanh chóng bị đạn xé rách, để lộ khung thép sáng loáng bên trong. Vì lớp bọc ngoài chỉ là vật liệu mô phỏng hiện đại, nên không thể chống lại hỏa lực dày đặc. Đám sát thủ của Fuji vốn tưởng đây chỉ là một nhiệm vụ dễ dàng, không ngờ lại gặp phải những quái vật như thế này. Không ai kịp phản ứng, từng người lần lượt gục xuống, ánh mắt vẫn chưa kịp hiểu chuyện gì đang diễn ra. Tiếng la hét chấn động cả khu rừng, nhưng rồi nhanh chóng rơi vào im lặng chết chóc. Chỉ trong chớp mắt, 300 sát thủ bị tiêu diệt hoàn toàn, không ai có cơ hội phản kháng. Shinji Makuo nhận ra tình thế đã vượt ngoài tầm kiểm soát, hắn ta gào lên điên cuồng, rút quả lựu đạn bên hông, lao về phía chiếc Rolls Royce với ý định cùng Trương Dịch đồng quy vu tận. Nhưng ngay khi hắn vừa rút chốt, cánh cửa xe bật mở. Một người phụ nữ với dáng vẻ quyến rũ nhưng lạnh lùng bước ra. Shinji Makuo chỉ kịp thấy một cái bóng lướt qua, rồi cả cơ thể hắn bị đánh bay ra xa, ngã nhào xuống đất. Một cơn đau thấu xương lan khắp tứ chi, hắn ta kinh hãi phát hiện tay chân mình đã bị vặn gãy hoàn toàn. Bên trong xe, giọng nói trầm thấp của Trương Dịch vang lên một cách lạnh lẽo, giữ hắn lại. Người phụ nữ không nói một lời, nắm lấy cổ Shinji Makuo lôi xình xịch đến trước đầu xe. Trong ánh mắt hằn học, Shinji Makuo van không ngừng gào thét, giết tao đi, làm đi. Hắn ta biết mình không thể thoát khỏi số phận, nhưng dù có chết, hắn cũng sẽ không hé răng nửa lời về tổ chức. Trương Dịch khẽ nhếch môi, giọng nói đều đều nhưng đầy áp lực, muốn chết. Cũng được, nhưng trước đó, hãy đưa tôi thứ tôi cần đã. Không để hắn kịp phản ứng, nữ trợ lý đã áp tay lên trán Shinji Makuo. Hai chiếc kim tiêm nhỏ màu bạc từ đầu ngón tay cô ta cắm thẳng vào huyệt thái dương của hắn ta, bắt đầu quá trình trích xuất ký ức. Shinji Makuo giãy giụa điên cuồng, nhưng mọi thứ đã quá muộn. Dữ liệu dần dần hiện lên trước mắt Trương Dịch. Phú sĩ hội, Igarashi J. Chỉ trong chớp mắt, tất cả bí mật về tổ chức phú sĩ đã được hắn nắm rõ. Hóa ra Igarashi J chỉ là kẻ thừa hành, đứng sau hắn còn có kẻ khác ra lệnh. Nhưng đêm nay, đã dám ra tay với Trương Dịch thì cái tên đó chắc chắn không thể sống tiếp được. Hắn ngẩng đầu, ánh mắt lạnh lùng như băng. Đi thôi, tối nay, có thù trả thù, có oán báo oán. Người phụ nữ mở cửa xe, Trương Dịch bước xuống, gương mặt lạnh lẽo không chút cảm xúc. Ông chủ. Lưu Tử Hào cầm chặt khẩu súng trong tay, bước nhanh đến với vẻ mặt kinh ngạc nhìn Trương Dịch. Tận đến hôm nay, đây là lần đầu tiên hắn ta được chứng kiến hình dạng thực sự của những robot vệ sĩ. Trước đó, hắn ta hoàn toàn không biết về sự tồn tại của chúng. Trương Dịch luôn rất cẩn trọng trong việc giữ bí mật, đến mức ngay cả Lưu Tử Hào là cánh tay phải đắc lực, hay những người phụ nữ trong nhà, cũng không hề hay biết gì. Mặc dù vô cùng bất ngờ, nhưng Lưu Tử Hào hiểu rõ rằng Trương Dịch đã sẵn sàng ra tay. Trương Dịch nhìn hắn ta một chút rồi bình tĩnh nói, Tử Hào, cậu quay về tàu dầu đi, khởi động tàu, sẵn sàng chờ tôi quay lại. Lưu Tử Hào là con người bằng xương bằng thịt, không giống như Trương Dịch với bộ giáp chiến đấu tối tân hỗ trợ. Việc để hắn ta cùng tham gia vào cuộc tấn công vào trụ sở của Phú Sĩ là điều không thể. Theo thông tin từ Shinji Makuo, tổng hành dinh của Phú Sĩ có hàng ngàn thành viên và một kho vũ khí khổng lồ. Nhưng, ông chủ, tôi không thể đứng nhìn anh tự mình đi vào nơi nguy hiểm như vậy. Lưu Tử Hào cắn răng, giọng nói đầy lo lắng. Trương Dịch bật cười, vỗ nhẹ lên vai hắn ta, ánh mắt điềm tĩnh nhưng kiên định, cậu nghĩ tôi sẽ mạo hiểm sao? Nhìn họ đi, rồi cậu sẽ hiểu tôi đã chuẩn bị chu toàn đến mức nào. Hắn chỉ tay về phía đội robot đang đứng lặng lẽ như những chiến binh bất bại. Lưu Tử Hào siết chặt nắm đấm, dù trong lòng không cam tâm nhưng anh hiểu rõ, quay về và hỗ trợ từ xa là lựa chọn tốt nhất. Bến cảng cần có người tiếp ứng, cậu đi, tôi mới yên tâm. Nghe thấy lời nói kiên quyết của Trương Dịch, cuối cùng Lưu Tử Hào cũng gật đầu, được, tôi sẽ đợi anh ở đó. Trương Dịch ra hiệu cho hắn ta lái chiếc Rolls Royce rời đi trước. Lưu Tử Hào không nói thêm gì nữa, lên xe và nhanh chóng phóng đi. Khi chiếc xe khuất bóng, Trương Dịch quay lại, ánh mắt sắc lạnh. Giải quyết nhanh gọn. Giọng nói của hắn lạnh lùng vang lên. Trận chiến một khi đã bắt đầu, cần phải kết thúc trong thời gian ngắn nhất. Nếu để mọi chuyện trở nên dùm beng, sự can thiệp của chính quyền NB sẽ mang lại phiền phức lớn. May mắn là hắn đã chọn khu biệt thự này nằm ở nơi hẻo lánh, tạm thời chưa có ai phát hiện. Còn với tổng hành dinh của Phú Sĩ, ngay cả khi có chuyện lớn xảy ra, trong chốc lát cũng không ai dám lại gần. Đi thôi, theo lệnh của Trương Dịch, đội robot nhanh chóng tập hợp xung quanh hắn. Dưới chân chúng phát ra luồng lửa xanh nhạt, đồng loạt bay lên không trung. Cùng lúc đó, chiếc vòng bạc trên cổ tay trái của Trương Dịch bất ngờ mở rộng, chỉ trong vài giây đã biến thành bộ giáp bạc bọc kín cơ thể hắn, trông chẳng khác nào một chiến binh từ tương lai. Dưới màn đêm đen kịt,
31 luồng sáng xanh lướt nhanh về phía trụ sở của Phú Sĩ, hoàn toàn ẩn mình trong bóng tối. Trên đường phố phía dưới, một đứa trẻ bất chợt reo lên đầy phấn khích, "Mẹ ơi, ba ơi, nhìn kìa, UFO kìa." Tại tổng hành dinh của Phú Sĩ, Igarashi J đứng ngồi không yên, lòng tràn đầy lo lắng khi vẫn chưa nhận được bất kỳ tin tức nào từ Shinji Makuo. Không hiểu vì sao, một nỗi bất an cứ dâng lên trong lòng ông ta. Rõ ràng đã cử 300 sát thủ tinh nhuệ nhất hành động, đáng lẽ ra nhiệm vụ này không thể thất bại. Nhưng linh cảm mơ hồ cứ khiến Goro cảm thấy rằng một mối nguy hiểm khủng khiếp đang đến gần. Đúng lúc đó, cánh cửa phòng làm việc bật mở, Saito lao vào, khuôn mặt đầy căng thẳng. "Chủ tịch, chúng tôi không thể liên lạc được với Shinji Makuo." Igarashi J tái mặt, cả người khẽ run lên, bàn tay vô thức siết chặt ly rượu trên bàn. Không liên lạc được, chẳng lẽ? Trong đôi mắt sắc lạnh của ông ta, sự sợ hãi bắt đầu hiện rõ. Igarashi J bật dậy khỏi ghế, khuôn mặt đầy vẻ kinh hãi, hét lên, "Liên lạc với Shinji không được sao? Vậy những người khác thì sao? Chẳng phải đã cử 300 sát thủ đến đó rồi sao?" Giọng của Saito run rẩy, lắp bắp báo cáo, "Họ, tất cả đều không thể liên lạc được, không ai trả lời cả." Sắc mặt Igarashi J lập tức tái mét, cơ thể khẽ run lên. Trực giác của ông ta đã trở thành sự thật. Chẳng lẽ 300 sát thủ mà ta cử đi đều bị tiêu diệt hết sao? Không thể nào, chúng chỉ có vài người, làm sao có thể làm được chuyện này? Ý nghĩ ấy khiến ông ta choáng váng, hoảng loạn đến cực độ. Bỗng nhiên, ông ta gào lên giận dữ, báo động toàn bộ tổ chức. Tất cả thành viên lập tức tập trung, bằng mọi giá phải tiêu diệt Trương Dịch. Dù có phải trả giá thế nào cũng phải giết được hắn. Igarashi J biết rất rõ, một khi cuộc chiến đã bắt đầu thì không thể dừng lại được nữa. Nếu thất bại, tổ chức của ông ta sẽ bị hủy diệt hoàn toàn. Quan trọng hơn, với bản tính của Trương Dịch sẽ không bao giờ bỏ qua bất kỳ mối thù nào, ông ta chắc chắn sẽ không để cho Fuji yên ổn. Bất luận thế nào, Trương Dịch tuyệt đối không thể rời khỏi Tokyo. Ngay lúc đó, một tiếng nổ kinh hoàng vang lên từ phía sân trước. Trương Dịch đã mang quân đến. Một thuộc hạ mình đầy máu me, gương mặt hoảng loạn lao vào báo cáo, "Chủ tịch, có hàng chục kẻ giống như quỷ dữ từ trên trời đáp xuống, chúng đang tấn công điên cuồng." Quỷ dữ? Cả Igarashi J và Saito đều sững sờ. Chúng không thể tin được, chỉ vài chục người lại dám ngang nhiên xông thẳng vào trụ sở của Phú Sĩ. "Nhanh, chuẩn bị phản công ngay lập tức." Trương Dịch đã dẫn đội quân của mình xông vào sào huyệt của hội Phú Sĩ, tiến hành một cuộc tấn công dữ dội, không chừa lại bất kỳ ai. Hắn vốn là người không bao giờ nương tay khi đối mặt với kẻ thù. Một khi đã ra tay, chắc chắn sẽ nhổ tận gốc. Chỉ trong khoảnh khắc, hội Phú Sĩ đã mất đi hơn 100 thành viên. Dưới áp lực nặng nề, bọn chúng bắt đầu phản kháng quyết liệt. Như những gì Trương Dịch đã nắm rõ trong tay, Fuji sở hữu kho vũ khí khổng lồ, không hề thua kém bất kỳ tổ chức quân sự nào. Trên thực tế, tổ chức này là tàn dư của những cựu binh thời hậu chiến tranh, sở hữu đủ mọi loại vũ khí hạng nặng. Khi cuộc chiến đang diễn ra ác liệt, thì một tiếng nổ lớn vang lên từ xa. Chiến thần khổng lồ, cỗ máy thần binh của Trương Dịch, đột ngột cất cánh từ khu vực Akihabara, nơi nó được giấu kín. Sự xuất hiện của nó khiến cả khu phố chấn động, hàng trăm người đổ ra đường quay phim, chụp ảnh, hò reo phấn khích. Ôi trời ơi, một con Gundam thật sao? Cỗ máy thần binh chính là con át chủ bài của Trương Dịch, là một tuyệt phẩm công nghệ vượt xa thời đại. Vừa hạ cánh, nó đã nghiền nát một tòa nhà, rồi bắt đầu càn quét với hỏa lực khủng khiếp. Đêm nay, đối với hội Phú Sĩ mà nói, chính là cơn ác mộng kinh hoàng nhất trong suốt gần một thế kỷ tồn tại của tổ chức. Dù sở hữu lực lượng hùng mạnh bậc nhất trong thế giới ngầm, nhưng khi đối đầu với công nghệ tiên tiến của Trương Dịch, bọn chúng không có lấy một cơ hội phản kháng. Lưu Tử Hào là con người bằng xương bằng thịt, không giống như Trương Dịch với bộ giáp chiến đấu tối tân hỗ trợ. Việc để hắn ta cùng tham gia vào cuộc tấn công vào trụ sở của Phú Sĩ là điều không thể. Theo thông tin từ Shinji Makuo, tổng hành dinh của Phú Sĩ có hàng ngàn thành viên và một kho vũ khí khổng lồ. Nhưng, ông chủ, tôi không thể đứng nhìn anh tự mình đi vào nơi nguy hiểm như vậy. Lưu Tử Hào cắn răng, giọng nói đầy lo lắng. Trương Dịch bật cười, vỗ nhẹ lên vai hắn ta, ánh mắt điềm tĩnh nhưng kiên định. Cậu nghĩ tôi sẽ mạo hiểm sao? Nhìn họ đi, rồi cậu sẽ hiểu tôi đã chuẩn bị chu toàn đến mức nào. Hắn chỉ tay về phía đội robot đang đứng lặng lẽ như những chiến binh bất bại. Lưu Tử Hào siết chặt nắm đấm, dù trong lòng không cam tâm nhưng anh hiểu rõ, quay về và hỗ trợ từ xa là lựa chọn tốt nhất. Bến cảng cần có người tiếp ứng, cậu đi, tôi mới yên tâm. Nghe thấy lời nói kiên quyết của Trương Dịch, cuối cùng Lưu Tử Hào cũng gật đầu, được, tôi sẽ đợi anh ở đó. Trương Dịch ra hiệu cho hắn ta lái chiếc Rolls Royce rời đi trước. Lưu Tử Hào không nói thêm gì nữa, lên xe và nhanh chóng phóng đi. Khi chiếc xe khuất bóng, Trương Dịch quay lại, ánh mắt sắc lạnh.
Giải quyết nhanh gọn. Giọng nói của hắn lạnh lùng vang lên. Trận chiến một khi đã bắt đầu, cần phải kết thúc trong thời gian ngắn nhất. Nếu để mọi chuyện trở nên dùm beng, sự can thiệp của chính quyền NB sẽ mang lại phiền phức lớn. May mắn là hắn đã chọn khu biệt thự này nằm ở nơi hẻo lánh, tạm thời chưa có ai phát hiện. Còn với tổng hành dinh của Phú Sĩ, ngay cả khi có chuyện lớn xảy ra, trong chốc lát cũng không ai dám lại gần. Đi thôi, theo lệnh của Trương Dịch, đội robot nhanh chóng tập hợp xung quanh hắn. Dưới chân chúng phát ra luồng lửa xanh nhạt, đồng loạt bay lên không trung. Cùng lúc đó, chiếc vòng bạc trên cổ tay trái của Trương Dịch bất ngờ mở rộng, chỉ trong vài giây đã biến thành bộ giáp bạc bọc kín cơ thể hắn, trông chẳng khác nào một chiến binh từ tương lai. Dưới màn đêm đen kịt, 31 luồng sáng xanh lướt nhanh về phía trụ sở của Phú Sĩ, hoàn toàn ẩn mình trong bóng tối. Trên đường phố phía dưới, một đứa trẻ bất chợt reo lên đầy phấn khích, "Mẹ ơi, ba ơi, nhìn kìa, UFO kìa." Tại tổng hành dinh của Phú Sĩ, Igarashi J đứng ngồi không yên, lòng tràn đầy lo lắng khi vẫn chưa nhận được bất kỳ tin tức nào từ Shinji Makuo. Không hiểu vì sao, một nỗi bất an cứ dâng lên trong lòng ông ta. Rõ ràng đã cử 300 sát thủ tinh nhuệ nhất hành động, đáng lẽ ra nhiệm vụ này không thể thất bại. Nhưng linh cảm mơ hồ cứ khiến Goro cảm thấy rằng một mối nguy hiểm khủng khiếp đang đến gần. Đúng lúc đó, cánh cửa phòng làm việc bật mở, Saito lao vào, khuôn mặt đầy căng thẳng. "Chủ tịch, chúng tôi không thể liên lạc được với Shinji Makuo." Igarashi J tái mặt, cả người khẽ run lên, bàn tay vô thức siết chặt ly rượu trên bàn. Không liên lạc được, chẳng lẽ? Trong đôi mắt sắc lạnh của ông ta, sự sợ hãi bắt đầu hiện rõ. Igarashi J bật dậy khỏi ghế, khuôn mặt đầy vẻ kinh hãi, hét lên, "Liên lạc với Shinji không được sao? Vậy những người khác thì sao? Chẳng phải đã cử 300 sát thủ đến đó rồi sao?" Giọng của Saito run rẩy, lắp bắp báo cáo, tất cả đều không thể liên lạc được, không ai trả lời cả." Sắc mặt Igarashi J lập tức tái mét, cơ thể khẽ run lên. Trực giác của ông ta đã trở thành sự thật. Chẳng lẽ 300 sát thủ mà ta cử đi đều bị tiêu diệt hết sao? Không thể nào, chúng chỉ có vài người, làm sao có thể làm được chuyện này? Ý nghĩ ấy khiến ông ta choáng váng, hoảng loạn đến cực độ. Bỗng nhiên, ông ta gào lên giận dữ, báo động toàn bộ tổ chức. Tất cả thành viên lập tức tập trung, bằng mọi giá phải tiêu diệt Trương Dịch. Dù có phải trả giá thế nào cũng phải giết được hắn. Igarashi J biết rất rõ, một khi cuộc chiến đã bắt đầu thì không thể dừng lại được nữa. Nếu thất bại, tổ chức của ông ta sẽ bị hủy diệt hoàn toàn. Quan trọng hơn, với bản tính của Trương Dịch sẽ không bao giờ bỏ qua bất kỳ mối thù nào, ông ta chắc chắn sẽ không để cho Fuji yên ổn. Bất luận thế nào, Trương Dịch tuyệt đối không thể rời khỏi Tokyo. Ngay lúc đó, một tiếng nổ kinh hoàng vang lên từ phía sân trước. Trương Dịch đã mang quân đến. Một thuộc hạ mình đầy máu me, gương mặt hoảng loạn lao vào báo cáo, "Chủ tịch, có hàng chục kẻ giống như quỷ dữ từ trên trời đáp xuống, chúng đang tấn công điên cuồng." Quỷ dữ? Cả Igarashi J và Saito đều sững sờ. Chúng không thể tin được, chỉ vài chục người lại dám ngang nhiên xông thẳng vào trụ sở của Phú Sĩ. Nhanh, chuẩn bị phản công ngay lập tức. Trương Dịch đã dẫn đội quân của mình xông vào sào huyệt của hội Phú Sĩ, tiến hành một cuộc tấn công dữ dội, không chừa lại bất kỳ ai. Hắn vốn là người không bao giờ nương tay khi đối mặt với kẻ thù. Một khi đã ra tay, chắc chắn sẽ nhổ tận gốc. Chỉ trong khoảnh khắc, hội Phú Sĩ đã mất đi hơn 100 thành viên. Dưới áp lực nặng nề, bọn chúng bắt đầu phản kháng quyết liệt. Như những gì Trương Dịch đã nắm rõ trong tay, Fuji sở hữu kho vũ khí khổng lồ, không hề thua kém bất kỳ tổ chức quân sự nào. Trên thực tế, tổ chức này là tàn dư của những cựu binh thời hậu chiến tranh, sở hữu đủ mọi loại vũ khí hạng nặng. Khi cuộc chiến đang diễn ra ác liệt, thì một tiếng nổ lớn vang lên từ xa. Chiến thần khổng lồ, cỗ máy thần binh của Trương Dịch, đột ngột cất cánh từ khu vực Akihabara, nơi nó được giấu kín. Sự xuất hiện của nó khiến cả khu phố chấn động, hàng trăm người đổ ra đường quay phim, chụp ảnh, hò reo phấn khích. Ôi trời ơi, một con Gundam thật sao? Cỗ máy thần binh chính là con át chủ bài của Trương Dịch, là một tuyệt phẩm công nghệ vượt xa thời đại. Vừa hạ cánh, nó đã nghiền nát một tòa nhà, rồi bắt đầu càn quét với hỏa lực khủng khiếp. Đêm nay, đối với hội Phú Sĩ mà nói, chính là cơn ác mộng kinh hoàng nhất trong suốt gần một thế kỷ tồn tại của tổ chức. Dù sở hữu lực lượng hùng mạnh bậc nhất trong thế giới ngầm, nhưng khi đối đầu với công nghệ tiên tiến của Trương Dịch, bọn chúng không có lấy một cơ hội phản kháng. Viên Chí Quốc thở phào nhẹ nhõm, về là tốt rồi. Nhưng chuyện bên đó, có liên quan đến cậu không? Trương Dịch bật cười, nhàn nhã đáp, chú Viên à, chú cũng đánh giá cháu cao quá rồi, cháu chỉ là một doanh nhân thôi mà. Viên Chí Quốc cười nhạt, rõ ràng không tin lời anh, thôi đi cậu. Những năm qua, ai mà không biết thủ đoạn của cậu chứ, nhưng lần này, chuyện ầm ĩ quá mức rồi.
Chỉ trong một đêm, 13 giám đốc tài phiệt hàng đầu của NB chết sạch, chưa kể tổ chức Fuji cũng bị xóa sổ hoàn toàn. Ngoài cậu ra, tôi thật sự không nghĩ ra ai có thể làm được chuyện này. Trương Dịch nhếch môi cười, hỏi lại, thế đã có ai nghi ngờ cháu chưa? Còn phải nói sao, ngay khi sự việc xảy ra, cậu đã âm thầm rời khỏi NB, đương nhiên họ sẽ không thể không nghi ngờ. Viên Chí Quốc tiếp tục, bên đó, cảnh sát đã gửi yêu cầu phối hợp điều tra với chúng ta. Những người ghen tị với thành công của cậu từ lâu cũng đang chờ cơ hội để kéo cậu xuống. Trương Dịch vẫn ung dung, giọng điệu nhẹ nhàng, không sao đâu chú Viên cứ yên tâm, mọi thứ đều trong tầm kiểm soát của cháu. Hắn biết rất rõ, sau sự kiện này, sức mạnh của đội robot và chiến thần đã được chứng minh một cách rõ ràng. Giờ đây, nhà máy của hắn có thể sản xuất hàng loạt những vũ khí tối tân này, và đó chính là nền tảng để hắn vững tin vào tương lai. Chú còn nhớ chuyện cháu đã nhờ không? Giờ là lúc chú tiến hành rồi đấy, cháu hứa sẽ có bất ngờ cho chú. Viên Chí Quốc trầm ngâm một lúc rồi gật đầu, được rồi, tôi sẽ đi Thịnh Kinh lo liệu chuyện này. Sự việc lần này đúng là không dễ dàng giải quyết. Trương Dịch bật cười, giọng điệu chắc chắn, yên tâm đi chú, họ không tìm được bằng chứng nào đâu. Viên Chí Quốc chỉ biết cười thầm trong lòng, cậu đúng là tự nhận rồi còn gì nữa. Trương Dịch không lo lắng gì cả. Dù cả thế giới đều biết hắn là người đứng sau mọi chuyện, nhưng không ai có thể đưa ra bằng chứng xác thực. Bởi lẽ, tất cả mọi thứ xảy ra đều nằm ngoài sức tưởng tượng của con người. Trương Dịch đã dọn sạch mọi dấu vết, đội robot đi cùng hắn cũng đã xử lý hiện trường một cách hoàn hảo. Không một vết máu, không dấu vân tay, thậm chí cả một dấu giày cũng không thể tìm thấy. Điều quan trọng nhất là, trong một đêm duy nhất, tiêu diệt hoàn toàn trụ sở của hội phú sĩ cùng hàng ngàn thành viên, đồng thời ám sát 13 chủ tịch tập đoàn hàng đầu trên khắp NB. Liệu có ai tin được rằng một doanh nhân chỉ mang theo 30 người lại có thể làm được chuyện đó? Đừng nói đến dư luận quốc tế, ngay cả phần lớn người dân NB cũng không thể tin vào chuyện này. Họ chỉ cho rằng Trương Dịch có dính líu đến vụ việc, dựa vào đó để tạo sức ép lên tập đoàn thịnh thế, đồng thời tìm cách moi móc lợi ích từ hắn. Sáng hôm sau, khi Trương Dịch thức dậy, những người phụ nữ trong nhà đều biết hắn đã trở về, vì thế ai nấy đều ở nhà để ở bên hắn. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc vốn nhanh nhạy với thông tin, đã sớm biết những gì xảy ra ở NB và lo lắng không yên. Cả hai đều thấp thỏm hỏi hắn có gặp nguy hiểm gì không. Trương Dịch chỉ mỉm cười, trấn an họ, không cần lo lắng. Tô Minh Ngọc cau mày, vẫn không thể yên tâm, chuyện ở NB đã ầm ĩ như vậy mà anh lại trở về đúng lúc này, chắc chắn sẽ gây ra không ít rắc rối. Em lo rằng họ sẽ lấy cớ này để triệu tập anh điều tra, nếu vậy thì... Cô khẽ thở dài, rồi đưa ra một ví dụ, chẳng phải trước đây đã có chuyện của công chúa Huawei sao? Bằng mọi giá anh không được sang NB để điều tra. Trương Dịch bật cười, nhẹ nhàng nắm lấy tay cô, giọng nói chắc chắn, đừng lo, anh không ngốc đến thế. Hơn nữa, cũng chẳng có lý do gì để anh phải giải thích với họ, cứ để bộ phận PR xử lý là được. Dù gì họ cũng chẳng có bằng chứng gì, nhiều nhất cũng chỉ là lên tiếng chỉ trích, đưa ra lời cảnh báo mà thôi. Nhưng, Hàn Vũ Nặc lên tiếng, ánh mắt lo lắng, anh không nghĩ đến những áp lực từ bên trên sao. Lần này không phải chuyện nhỏ đâu, hơn 10 chủ tịch tập đoàn lớn của NB bị giết trong một đêm, cả thế giới đều chấn động. Chính phủ NB đang vô cùng tức giận, nếu chúng ta không có hành động phù hợp, e rằng phải rút toàn bộ hoạt động kinh doanh khỏi đó. Trương Dịch nhún vai, điềm nhiên đáp, anh đã nói rồi, cứ để bộ phận PR lo là được. Hắn thản nhiên như thể chuyện này chẳng có gì đáng bận tâm. Rút khỏi NB ư? Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt sắc bén đầy lạnh lùng. Đừng lo, không bao lâu nữa, nơi đó sẽ do anh làm chủ. Cả căn phòng im lặng, mấy cô gái đều ngơ ngác nhìn hắn. Ba còn tò mò đưa tay lên sờ trán hắn, tỏ vẻ nghi ngờ, anh yêu, anh sốt rồi à, đang nói mơ gì thế? Trương Dịch bật cười, khẽ vuốt nhẹ mái tóc cô, giọng nói đầy bí ẩn, ngốc ạ, bây giờ có nói gì em cũng chưa hiểu đâu. Cứ đợi rồi xem, thế giới này sắp thay đổi rồi. Hắn nhìn ra cửa sổ, ánh nắng chói chang phủ xuống khắp nơi, đôi mắt hẹp dài thoáng qua một tia lạnh lẽo. Càng mở rộng quy mô, hắn càng đụng phải những đối thủ đáng gờm hơn. Các tập đoàn lớn ở NB muốn lấy mạng hắn, đây chỉ mới là khởi đầu. Về sau, sẽ có càng nhiều kẻ muốn tiêu diệt hắn, thậm chí nhắm vào cả những người anh yêu thương. Điều đó là điều Trương Dịch không thể chấp nhận. Hắn sẽ không nhẫn nhịn thêm nữa. Nếu không thể sống yên ổn và tận hưởng thành công mà bản thân đã xây dựng, vậy thì anh sẽ bước lên đỉnh cao quyền lực, kiểm soát cả thế giới. Trương Dịch siết chặt nắm tay, ánh mắt kiên định. Bầu trời này đã để trống quá lâu rồi, không ai sinh ra đã là kẻ thống trị. Nhưng từ hôm nay, tôi sẽ là người nắm giữ thế giới này. Những chuyện Trương Dịch đã làm ở NB, ai cũng ngầm hiểu hắn khó có thể thoát khỏi liên quan. Tuy nhiên, vì không có bằng chứng cụ thể,
Phía NB dù phản ứng mạnh mẽ nhưng cũng không thể đưa ra yêu cầu dẫn độ hắn về nước để điều tra. Dù vậy, sự việc lại trở thành cơ hội để những kẻ không ưa Trương Dịch ở trong nước lợi dụng. Với vị trí dẫn đầu trên bảng xếp hạng những người giàu nhất, Trương Dịch những năm qua đã kiếm được quá nhiều tiền. Mà tiền bạc càng nhiều thì càng dễ khiến người khác ghen tị. Đặc biệt là những người đã chịu tổn thất lợi ích khi tập đoàn Thịnh Thế phát triển mạnh mẽ, họ luôn chờ đợi cơ hội để kéo hắn xuống. Chỉ sau một đêm, trên mạng xã hội tràn ngập những bài viết bôi nhọ Trương Dịch. Chẳng phải ai cũng biết ai đứng sau cái chết của 13 chủ tịch tập đoàn ở NB sao? Trương Dịch mấy năm nay vì tiền mà chuyện gì cũng dám làm. Tham vọng của anh ta ngày càng lớn, trước là hạ bệ tập đoàn Mediatek, làm nên kinh tế đảo Đông Cực lao đao, giờ lại nhắm vào cả NB. Ai biết anh ta sẽ trở thành quái vật như thế nào trong tương lai. Lũ tư bản chẳng có mấy ai lương thiện đâu. Hắn ta giàu có quá mức, bản chất sẽ sớm bộc lộ thôi. Phải trừng phạt và giám sát chặt chẽ những kẻ như vậy, nếu không, sớm muộn gì cũng mất kiểm soát. Tôi không phủ nhận những đóng góp của Trương Dịch cho đất nước, nhưng với những gì anh ta đang nắm giữ, liệu có còn trong sạch? Theo tôi, tốt nhất là để chính phủ nắm giữ một phần cổ phần Thịnh Thế. Ý kiến này lập tức nhận được sự hưởng ứng. Đúng đấy, nếu Thịnh Thế trở thành công ty liên doanh công tư, mọi chuyện sẽ dễ kiểm soát hơn. Những lời kêu gọi này nhanh chóng lan truyền khắp các nền tảng mạng xã hội, không dừng lại ở đó, chúng còn xuất hiện trong các cuộc họp chính thức ở thủ đô. Tin tức chẳng mấy chốc đến tai Trương Dịch. Hắn không ngạc nhiên, bởi từ lâu đã biết, số tiền mình kiếm được cũng đồng nghĩa với việc có rất nhiều người muốn kéo anh xuống. Ngày xưa dẹp loạn, bây giờ lại bảo tôi là ác quỷ à? Thú vị thật. Lúc này, Trương Dịch đang thư giãn bên bờ biển. Thật ra với hắn, khái niệm nghỉ ngơi cũng không quá rõ ràng, bởi giờ đây mỗi ngày của hắn đều như một kỳ nghỉ dài bất tận. Ba trong bộ bikini gợi cảm, đang nằm trong lòng hắn, khẽ hỏi. Anh yêu, lại có chuyện thú vị gì à? Sao trông anh vui thế? Bên cạnh, Tô Minh Ngọc đang rót rượu vang, đôi chân trắng nõn khẽ co lại, ánh mắt lo lắng nhìn hắn. Trên mạng người ta đang bàn tán rất nhiều, rõ ràng có ai đó đang thao túng dư luận. Hay là chúng ta rút lui đi, mua một hòn đảo nhỏ, tận hưởng cuộc sống, anh không cần phải bon chen nữa. Chúng ta đã kiếm đủ để sống cả đời rồi. Tô Minh Ngọc từ trước đến nay luôn tin vào triết lý biết đủ là hạnh phúc, cô cho rằng rút lui lúc này là sự lựa chọn an toàn nhất. Trương Dịch nhẹ nhàng vuốt ve bàn chân nhỏ nhắn của cô, cười nhạt. Yên tâm, chúng ta không cần phải rút lui, người nên biến mất là bọn họ. Hắn nhìn ba vẫn luôn hồn nhiên bên cạnh mình, không hề bị cuốn vào những rắc rối của thế giới. Chính sự vô tư của cô khiến hắn cảm thấy cuộc sống vẫn còn một góc nhỏ bình yên đáng trân trọng. Ba, em đã từng nghe câu chuyện về dũng sĩ diệt rồng chưa? Ba chớp mắt, cười ngọt ngào, biết chứ, em còn rất thích chơi trò chơi đó nữa. Trương Dịch gật đầu, ánh mắt xa xăm. Đúng vậy, mỗi chàng trai trẻ đều có một giấc mơ trở thành dũng sĩ, đánh bại rồng dữ, trở thành người hùng lừng danh, rồi cưới công chúa và sống hạnh phúc mãi mãi. Hắn ngừng lại, mỉm cười đầy ẩn ý, nhưng em có biết câu chuyện vẫn chưa kết thúc không? Ba tò mò, đôi mắt tròn xoe nhìn anh, chưa ạ, sau đó thì sao? Sau khi diệt rồng, dũng sĩ trở thành người hùng. Nhưng rồi vì sức mạnh quá lớn, cậu ta không còn được mọi người yêu mến mà bắt đầu bị sợ hãi, nghi ngờ. Hắn nhếch môi, giọng nói trầm thấp như thì thầm với chính mình. Cuối cùng, cậu ta trở thành quái vật còn đáng sợ hơn cả con rồng mà mình đã tiêu diệt. Ba tròn mắt kinh ngạc, không hiểu hết ẩn ý sâu xa trong lời nói của anh. Trương Dịch chỉ cười, nhìn ra biển rộng trước mặt. Bầu trời trong xanh, mặt biển êm đềm, nhưng sâu bên dưới đó luôn là những cơn sóng ngầm dữ dội. Hắn hiểu rõ rằng những người muốn lật đổ anh sẽ không dừng lại. Nhưng nếu đã không thể sống yên ổn, vậy thì thế giới này sắp đến lúc thay đổi rồi. Nếu không thể chỉ làm một doanh nhân bình thường, thì hắn sẽ là kẻ đứng trên đỉnh của thế giới. Không ai có thể đe dọa hắn và càng không ai có thể đụng vào những người anh yêu thương. Trương Dịch khẽ xoa đầu ba, giọng điệu đầy ẩn ý. Em nghĩ xem, nếu một ngày nào đó, dũng sĩ có thể đánh bại cả rồng dữ nhưng lại bắt đầu làm điều ác, thì con người sẽ phải làm gì để chống lại anh ta? Cho dù dũng sĩ vẫn giữ được lòng tốt, nhưng vì sự yếu đuối, tự ti và sợ hãi của chính họ, con người vẫn sẽ chọn cách xa lánh và ruồng bỏ anh ta. Lần này, ba cuối cùng cũng hiểu ý nghĩa ẩn sau lời nói của Trương Dịch. Cô ngước đôi mắt tròn xoe nhìn hắn, khẽ hỏi. Anh yêu, anh đang nói về chính mình, đúng không? Trương Dịch mỉm cười, ánh mắt sâu xa. Gần như vậy, anh chưa đến mức bị xa lánh hay sợ hãi, nhưng dấu hiệu đã bắt đầu xuất hiện. Nếu không kịp thời hành động, hậu quả sẽ khó mà lường trước. Hoặc là chủ động tấn công, hoặc là chờ đợi bị hủy diệt. Và tất nhiên, anh chỉ có thể chọn con đường đầu tiên. Hắn nhẹ nhàng cười, anh sẽ xây dựng một thế giới thuộc về dũng sĩ,
nơi mà những kẻ nhỏ bé không thể nào dám nghi ngờ anh. Trong khi đó, tại Thiên Hải, Viên Chí Quốc mang theo một chiếc hộp kim loại màu bạc bí ẩn, lặng lẽ lên đường đến Thịnh Kinh. Thịnh Kinh là nơi ông vô cùng quen thuộc, từ nhỏ, ông đã lớn lên ở đó, sau khi trưởng thành và bước chân vào chốn quan trường, ông mới được điều động đến các địa phương công tác. Sau khi kết hôn, Viên Chí Quốc dành 20 năm gắn bó với vùng Giang Nam, nhưng mỗi năm ông đều trở về Thịnh Kinh đôi ba lần. Lý do không chỉ vì quê hương mà còn vì ở đó có một người rất quan trọng với ông, người thầy, người lãnh đạo cũ, cũng là đồng đội thân thiết của cha ông ngày trước. Người có thể ngồi ở vị trí cao như Viên Chí Quốc, chắc chắn không phải là người không có bối cảnh. Dù hiện tại ông đã trở thành một nhân vật quyền lực tầm cỡ, rất ít ai dám nhắc đến gốc gác của ông, nhưng điều đó không có nghĩa là ông không có chỗ dựa vững chắc. Ngược lại, nếu có ai đó biết được quá khứ của ông, e rằng sẽ phải kính nể vài phần. Sau khi đặt chân đến Thịnh Kinh, nơi đầu tiên Viên Chí Quốc ghé thăm là khu nhà cũ mà ông từng sống suốt thời thơ ấu. Người thầy cũ của ông là Hồ Đông Thăng, ông ta đã về hưu từ lâu, không còn xuất hiện nhiều trước công chúng. Dù vậy, tầm ảnh hưởng của ông ta vẫn còn rất lớn. Cầm theo chiếc hộp mà Trương Dịch đã đưa, Viên Chí Quốc tìm đến nhà của Hồ Đông Thăng. Khi thấy ông đến, Hồ Đông Thăng tỏ ra vô cùng vui vẻ, nhưng ánh mắt từng trải lại thoáng qua chút suy tư. Ở tuổi này, chẳng có chuyện gì là vô cớ cả. Không phải lễ, cũng chẳng phải Tết, Viên Chí Quốc đột nhiên đến thăm, chắc chắn là có chuyện quan trọng muốn nhờ cậy. Hồ Đông Thăng hiểu rất rõ điều đó. Chí Quốc à, cậu đến chơi thôi là được rồi, mang theo cả cái vali làm gì thế, như vậy không hay đâu. Hồ Đông Thăng nghiêm mặt trách móc Viên Chí Quốc. Viên Chí Quốc hiểu rõ tính cách của thầy cũ, ông ấy sẽ không bao giờ để bụng mấy chuyện này. Hơn nữa, Hồ Đông Thăng cũng chẳng lạ gì với tính cách của ông ta, biết thừa ông ta không ngốc đến mức mang quả cáp một cách lộ liễu như vậy. Có thể nói, thứ bên trong chiếc vali này rất quan trọng, nhưng tuyệt đối không phải là tiền bạc hay châu báu gì cả. Thầy à, thứ trong chiếc vali này thực sự rất quan trọng đối với thầy. Chính vì thế, em mới bất chấp quy tắc mà mang đến cho thầy. Viên Chí Quốc cười vui vẻ nói. Ô, quan trọng với tôi sao? Ha ha ha. Hồ Đông Thăng không nhịn được mà bật cười. Ông lắc đầu, cảm thấy cậu học trò của mình thật thú vị. Đã ở cái tuổi này rồi, còn thứ gì có thể khiến ông để tâm chứ? Ở cái tuổi này rồi, điều khiến tôi vui nhất chắc chỉ là việc chất của tôi có thể sinh thêm một đứa chất nữa thôi. Hồ Đông Thăng đã ngoài 90 tuổi, gia đình sung túc, con cháu đầy đàn. Tiền tài, quyền lực hay phụ nữ giờ đây chẳng còn ý nghĩa gì với một người đã gần đất xa trời như ông. Nghe đến đây, Viên Chí Quốc khẽ cười đầy ẩn ý. Thầy à, chuyện chất sinh thêm chất có lẽ không khó lắm. Nhưng có một số thứ, đối với người bình thường thì đúng là khó như lên trời. Ngay cả những vị hoàng đế cổ đại cũng khao khát có được, huống hồ là thầy từng nắm trong tay quyền lực tối cao mà cũng không thể mua được. Nghe đến đây, đôi mắt vốn đục ngầu của Hồ Đông Thăng chợt lóe lên tia sáng. Chí Quốc, đừng úp mở nữa, trong vali rốt cuộc là thứ gì vậy? Viên Chí Quốc vỗ nhẹ vào chiếc vali bạc, nói, đây là loại thuốc có thể giúp thầy trẻ lại. Lời nói của Viên Chí Quốc nghe chẳng khác gì một tay bán hàng rong dạo khắp phố phường. Nhưng điều kỳ lạ là Hồ Đông Thăng lại có phần tin tưởng. Viên Chí Quốc không phải là kiểu người sẽ đem chuyện này ra đùa giỡn. Hơn nữa, ông ta còn có một chàng rể vô cùng lợi hại là Trương Dịch. Mọi người đều biết, nhóm nghiên cứu y học của Trương Dịch từng phát minh ra loại thuốc chữa ung thư, thậm chí còn đạt giải Nobel y học. Vậy thì việc họ chế ra thuốc kéo dài tuổi thọ cũng chẳng phải chuyện lạ lùng gì. Hồ Đông Thăng tuy tuổi đã cao, có thể chẳng màng điều gì nữa, nhưng làm gì có ai lại không muốn kéo dài sự sống của mình chứ. Đặc biệt là với những người giàu có và từng nắm quyền trong tay, họ càng không cam lòng để cuộc đời mình trôi qua như vậy. Chí Quốc, cậu nói thật chứ? Hồ Đông Thăng đột ngột ngồi thẳng dậy, ánh mắt dán chặt vào chiếc vali bạc trong tay Viên Chí Quốc. Không vòng vo thêm nữa, Viên Chí Quốc nhẹ nhàng mở khóa vali. Một làn hơi trắng lạnh lẽo bốc lên, bên trong là một ống nghiệm thủy tinh màu xanh chứa chất lỏng óng ánh, trông như viên pha lê tuyệt đẹp. Đây là loại thuốc mà phòng thí nghiệm của Trương Dịch vừa nghiên cứu thành công. Nó có tên là thuốc trường sinh, chỉ cần uống vào là có thể giúp cơ thể trẻ lại 10 tuổi. Viên Chí Quốc hài hước nói thêm, tuy nhiên, nó chỉ có tác dụng với người trên 50 tuổi thôi nhé. Hồ Đông Thăng nuốt nước bọt, bàn tay hơi run lên. Ban đầu, ông định đưa tay lấy ngay, nhưng suy nghĩ chợt lóe lên trong đầu khiến ông kìm lại. Sau một hồi im lặng, ông nhìn chằm chằm vào Viên Chí Quốc, giọng trầm xuống, Chí Quốc, cậu mang thứ quý giá thế này đến cho tôi, chắc chắn là có việc gì muốn nhờ tôi đúng không? Nghe vậy, Viên Chí Quốc vội xua tay, cười nói, thầy à, thầy nói gì vậy? Làm học trò, hiếu kính thầy là lẽ đương nhiên. Đây là món quà từ cả em và con rể em dành cho thầy thôi. Mặc dù trước mặt Trương Dịch, Viên Chí Quốc không bao giờ nhắc đến từ con rể, nhưng mỗi khi nhắc đến hắn trước người khác,
ông ta lại gọi với đầy vẻ tự hào. Dù sao có một chàng rể xuất sắc như vậy cũng là điều đáng tự hào. Ánh mắt Hồ Đông Thăng ánh lên vẻ hài lòng. Ông biết rõ những lời của Viên Chí Quốc chỉ mang tính xã giao, nhưng nghe vào vẫn cảm thấy rất vui tai. Những món nợ tình cảm luôn là thứ khó trả nhất, huống hồ món quà lần này lại có giá trị lớn như vậy. Rõ ràng, mục đích của Viên Chí Quốc không hề nhỏ. Nhưng Hồ Đông Thăng không quá bận tâm, chỉ cần có thể kéo dài tuổi thọ thêm 10 năm, dù phải trả cái giá đắt đến đâu, ông cũng sẵn sàng. Ý cậu là Trương Dịch đúng không? Tôi đoán ngay mà, ngoài cậu ta ra thì còn ai có thể làm được chuyện này nữa. Nhưng mà, Chí Quốc, cậu chắc chắn loại thuốc này thực sự có tác dụng chứ? Trong lòng Hồ Đông Thăng vẫn có chút nghi ngờ. Trẻ lại ư? Chẳng phải đây là thứ chỉ có trong truyền thuyết sao? Viên Chí Quốc chỉ cười nhẹ, vỗ tay lên ngực mình rồi nói, thầy nhìn em đi. Em chính là minh chứng sống đây. Hả? Hồ Đông Thăng nheo mắt lại, cẩn thận quan sát Viên Chí Quốc thật kỹ. Quả nhiên, ông phát hiện ra điều khác lạ. Năm ngoái khi gặp lại, tóc của Chí Quốc đã hoa râm quá nửa. Nhưng giờ đây, mái tóc đen bóng không còn một sợi bạc. Ban đầu, Hồ Đông Thăng cứ nghĩ rằng ông ta đã nhuộm tóc, cũng chẳng để ý lắm. Nhưng bây giờ quan sát kỹ hơn, không chỉ có mái tóc đen mà ngay cả tinh thần của ông ta cũng tràn đầy sức sống hơn hẳn. Được rồi, nếu cậu nói vậy, tôi sẽ tin cậu lần này. Tuy nhiên, Hồ Đông Thăng không vội sử dụng thuốc ngay. Ông đã quá quen với những cạm bẫy trong cuộc sống, biết rằng trên đời này chẳng có thứ gì là miễn phí. Vậy còn chàng rể của cậu tặng tôi loại thuốc này, chắc hẳn là có mong muốn gì đó phải không? Gần đây, chuyện về Trương Dịch và mối quan hệ với NB đang gây xôn xao dư luận. Hồ Đông Thăng tuy biết rõ nhưng chẳng muốn bận tâm. Tuy nhiên, việc Viên Chí Quốc đích thân mang thuốc đến đây, rõ ràng là có mục đích khác. Dù ông đã rút lui khỏi chính trường, nhưng ảnh hưởng vẫn còn rất lớn. Nhiều quan chức cấp cao ở Thịnh Kinh đều từng là học trò của ông, chỉ cần lên tiếng, việc gì cũng không khó. Viên Chí Quốc không chút do dự, thẳng thắn nói, chỉ hy vọng thầy có thể giúp một việc nhỏ thôi. Nếu thầy thấy thuốc có hiệu quả, có thể giới thiệu nó đến một số người bạn thân thiết của mình. Ông ta ghé sát tai ông, thì thầm, thực ra, loại thuốc này chỉ là sản phẩm phụ, Trương Dịch còn một thứ lợi hại hơn nhiều. Đôi mắt Hồ Đông Thăng trợn tròn. Lợi hại hơn, ý cậu là, có thể kéo dài tuổi thọ ư? Viên Chí Quốc khẽ gật đầu, giọng chắc nịch, theo lời Trương Dịch, nó có thể giúp con người sống tới 500 tuổi. Cái gì? Hồ Đông Thăng lập tức bật dậy, ánh mắt đầy kinh ngạc nhìn chằm chằm Viên Chí Quốc. Cậu nói là 500 tuổi, điều này có phải quá hoang đường rồi không? Dù đã từng trải qua bao sóng gió, nhưng lần này, ông thực sự không thể giữ bình tĩnh. Sống đến 500 tuổi. Đây còn là con người sao? Dù là trong truyền thuyết, Lã Động Tân một trong 8 vị tiên bất tử, cũng chỉ sống đến 220 tuổi mà thôi. Viên Chí Quốc nhìn Hồ Đông Thăng, cười nhẹ nói, đương nhiên là thật. Sao em dám đem chuyện này ra đùa với thầy chứ? Hồ Đông Thăng không khỏi rùng mình. 500 tuổi, 500 tuổi, quả thật khó mà tin nổi, cậu bảo tôi làm sao có thể tin được. Viên Chí Quốc chỉ cười, không hề bận tâm đến sự nghi ngờ ấy. Thật ra, ngay từ đầu khi Trương Dịch nói với anh về chuyện này, bản thân ông ta cũng không tin nổi. Nhưng sau khi chính mình trải nghiệm hiệu quả của sinh học trị liệu, ông ta mới hoàn toàn tin tưởng. Thầy à, tin hay không không quan trọng, chỉ cần thầy thử một lần, mọi chuyện sẽ tự sáng tỏ. Viên Chí Quốc nói rồi lấy lọ dung dịch màu xanh trong vali ra, đặt vào tay Hồ Đông Thăng. Hồ Đông Thăng nhìn chằm chằm vào lọ thuốc, trầm tư suy nghĩ. Khi bình tĩnh lại, ông không thể không hoài nghi liệu loại thuốc này có thật sự hiệu quả hay không. Nhưng rồi ông chợt nhận ra, mình đã hơn 90 tuổi, sức khỏe ngày càng yếu đi, còn có thể sống được bao lâu nữa chứ? Viên Chí Quốc chắc chắn không có lý do gì để lừa gạt một ông già gần đất xa trời như mình. Nghĩ đến đây, ông thở dài một hơi, đưa tay siết chặt lọ thuốc, thầm cầu nguyện, rồi dứt khoát mở nắp, uống cạn toàn bộ. Một tuần sau, thành phố Thiên Hải chào đón một đoàn khách đặc biệt. Người dân nơi đây không biết có chuyện gì xảy ra, chỉ thấy trực thăng quân sự xuất hiện nhiều lần trên bầu trời trong ngày. Số lượng nhân viên an ninh tại các khu vực quan trọng cũng tăng lên đáng kể. Một chiếc máy bay tư nhân, được hộ tống bởi 10 chiếc khác, đã hạ cánh xuống sân bay Thiên Hải. Viên Chí Quốc dẫn theo một đoàn hơn 10 người, tất cả đều là các bậc cao niên, có người còn phải ngồi xe lăn. Sự xuất hiện của họ không hề gây chú ý với giới truyền thông. Bởi lẽ, những gương mặt này đều quá quen thuộc với công chúng, nhưng giờ đây, họ không còn là những nhân vật có thể dễ dàng xuất hiện trên báo chí hay truyền hình nữa. Trương Dịch đích thân đến sân bay đón tiếp, hắn diện một bộ vest đen chỉn chu, bước tới chào đoàn khách. Một cụ ông tóc bạc, nhìn Trương Dịch rồi gật đầu, cậu là Trương Dịch đúng không? Trương Dịch mỉm cười, đáp, chào ông, cháu là Trương Dịch. Một cụ ông hói đầu,
ngồi trên xe lăn, khoanh tay trước ngực, cười nhẹ, chúng tôi đường xa đến đây, hy vọng cậu không làm chúng tôi thất vọng. Trương Dịch cúi đầu, lễ phép nói, bác Trần, bác cứ yên tâm. Chuyến đi này chắc chắn sẽ không khiến bác thất vọng. Sau đó, đoàn khách được sắp xếp lên những chiếc xe hồng kỳ cao cấp, trực tiếp đến nhà máy ở Vịnh Đại Hạ của Trương Dịch. Khi tới nơi, Trương Dịch đích thân mở cánh cổng lớn, bên trong là một hàng dài những robot an ninh đứng chờ sẵn, lập tức đưa đoàn khách vào bên trong. Đây là lần đầu tiên nhà máy này mở cửa cho người ngoài bước vào. Ngay khi đặt chân vào trong, các vị khách lớn tuổi đều không giấu được sự ngạc nhiên trước khung cảnh hiện đại, lung linh đến choáng ngợp. Chỗ này là gì vậy? Sao lại có nhiều thiết bị tiên tiến đến thế? Chẳng phải đây là nhà máy tiên tiến nhất cả nước rồi sao? Trương Dịch đứng giữa, mỉm cười giải thích, tất cả công nghệ ở đây đều được thiết kế với một mục đích duy nhất để sản xuất buồng sinh học trẻ hóa. Trước mắt họ là một phòng thí nghiệm màu trắng tinh khiết. Cánh cửa 6 cạnh dần mở ra, bên trong lộ ra một chiếc buồng sinh học dài hơn 2 mét với thiết kế tối tân. Ánh mắt của mọi người đều sáng rực lên. Đây chính là thứ có thể giúp chúng tôi sống lâu hơn sao? Trương Dịch gật đầu chắc chắn, đúng vậy, với thiết bị này, mọi người sẽ có thể kéo dài tuổi thọ đáng kể. Một cụ ông háo hức bước lên trước, không chút do dự, để tôi thử trước. Hồ Đông Thăng là người đã từng trải nghiệm công dụng của loại thuốc trường sinh này, vì thế ông hoàn toàn tin tưởng vào khả năng của Trương Dịch. Nhìn thấy cơ hội kéo dài tuổi thọ đang ở ngay trước mắt, ông không kìm nén nổi sự phấn khích mà lao thẳng đến buồng sinh học với tốc độ nhanh đến khó tin, chẳng hề giống một cụ ông đã ngoài 90 chút nào. Những người khác thấy vậy cũng muốn tiến lên nhưng vẫn còn chần chừ, không ai dám tranh giành với ông. Hồ Đông Thăng nhanh chóng bước vào buồng sinh học, nằm xuống mà chẳng cần ai phải hướng dẫn. Trương Dịch gật đầu ra hiệu, lập tức, những robot xung quanh bắt đầu khởi động quá trình. Khi nút khởi động được nhấn, những luồng sáng xanh và đỏ từ từ lan tỏa khắp buồng sinh học. Lượng lớn dung dịch tái tạo liên tục được đưa vào cơ thể ông, giúp phục hồi mọi chức năng sinh học từ sâu bên trong. Toàn bộ quá trình kéo dài suốt 10 phút. Tiếng xì nhỏ vang lên khi buồng sinh học mở ra. Hồ Đông Thăng từ từ mở mắt, nhẹ nhàng ngồi dậy, cảm nhận rõ ràng một nguồn sức mạnh tràn đầy khắp cơ thể. Trời ơi, ông ấy thực sự trẻ lại rồi. Một cụ ông đứng bên ngoài không giấu được sự kinh ngạc, lớn tiếng thốt lên. Mọi người đều tận mắt chứng kiến làn da Hồ Đông Thăng dần căng bóng, thậm chí còn lộ rõ cả cơ bụng rắn chắc. Điều khiến họ sửng sốt nhất là mái tóc hoa râm vốn đã rụng sạch nay lại đen dày như hồi còn trẻ. Từ một ông lão ngoài 90, ông như biến thành một người đàn ông trung niên ở độ tuổi 30. Chuyện này sao có thể chứ? Lão Hồ, có phải ông không vậy? Có phải tôi đang mơ không? Hay là ảo giác? Một nhóm các ông lão từng quyền cao chức trọng giờ đây ai nấy đều há hốc mồm kinh ngạc, hoàn toàn mất kiểm soát mà hét lên đầy phấn khích. Viên Chí Quốc vẫn giữ vẻ điềm tĩnh, ông ta hiểu rõ tâm trạng của họ, vì lần đầu tiên trải nghiệm cũng khiến anh kinh ngạc chẳng kém. Trong đầu ông ta lúc này chỉ đang tính toán, sau khi quay về thủ đô sẽ phải làm gì để tận dụng lợi thế này. Bỗng nhiên, một ông lão lao tới, định treo ngay vào buồng sinh học. Những người khác thấy vậy liền lập tức kéo ông lại. Lão Lý, đứng yên cho tôi, chuyện gì cũng muốn giành phần, lần này phải đến lượt tôi. Ông nói bậy bạ gì thế? Ngày xưa ra trận nếu không có tôi bảo vệ, ông chết mấy lần rồi. Giờ tôi hơn ông 2 tuổi, tôi phải lên trước. Hừ, ông nói vậy là không đúng, bao nhiêu lần tôi biếu ông rượu quý, thuốc lá, bây giờ không thể nhường được nữa. Cả đám người cao tuổi, lúc thường trông thật đạo mạo, giờ đây lại cãi vã, giành giật nhau như mấy đứa trẻ. Trương Dịch bật cười, tiến đến xua tay trấn an, đừng tranh giành. Lượng thuốc vẫn còn đủ để giúp tất cả mọi người kéo dài thêm 50 năm tuổi thọ. Hồ Đông Thăng sững lại, quay sang hỏi, chẳng phải cậu nói có thể kéo dài đến 500 năm sao? Trương Dịch bình tĩnh giải thích, cơ thể con người không thể tiếp nhận một lượng lớn thuốc cùng lúc. Chúng ta sẽ phải chia thành 10 lần, mỗi lần kéo dài thêm 50 năm. Lần tiếp theo sẽ diễn ra sau 50 năm nữa. Nghe vậy, Hồ Đông Thăng bật cười sảng khoái, ha ha ha. Không sao, chỉ cần sống thêm 50 năm đã là may mắn lắm rồi. Tiểu Trương, cậu giỏi lắm, từ giờ tôi sẽ ủng hộ cậu hết mình. Nếu cậu không chê, tôi nhận cậu làm cháu nuôi nhé. Hồ Đông Thăng cười tủm tỉm, đề nghị nhận Trương Dịch làm cháu nuôi. Ông đã tính toán rất kỹ. Vì buồng sinh học chỉ có thể sử dụng sau mỗi 50 năm, nên việc thiết lập mối quan hệ chặt chẽ với Trương Dịch là điều không thể thiếu. Nếu không, ai biết được 50 năm sau chuyện gì sẽ xảy ra. Huống hồ với đề nghị này, Trương Dịch cũng chẳng thiệt thòi gì. Nên nhớ với vị thế hiện tại của ông, ngay cả các quan chức cấp cao ở thủ đô cũng phải cúi mình kính trọng. Muốn làm cháu nuôi của ông, e rằng hàng dài người từ thủ đô đến tận Thiên Hải vẫn còn chưa đủ. Nghe thấy lời đề nghị của Hồ Đông Thăng, những ông lão khác lập tức sốt ruột.
Chứng kiến tận mắt khả năng kỳ diệu của buồng sinh học, ai cũng khao khát được sống lâu hơn. Nếu muốn đạt được điều đó, phải tranh thủ lấy lòng Trương Dịch trước khi quá muộn. Trương Dịch, tôi có đứa cháu gái năm nay vừa tròn 18, chưa kết hôn. Hay là tôi gả nó cho cậu làm vợ nhé? Gì? Ông Tôn, ông không biết ngượng à? Cháu gái ông trông thế nào ông còn không tự rõ sao? Trương Dịch, tôi có một chức vụ ở phòng thương mại, cậu muốn nhận không? Này này, cậu không chê tôi già, tôi cũng muốn nhận cậu làm cháu nuôi đấy. Cả đám người, ai nấy đều chen nhau muốn kết thân với Trương Dịch, chẳng còn chút hình tượng đạo mạo như ngày thường. Trương Dịch chỉ cười nhẹ, gật đầu từng người một, đồng ý tất cả. Những người ông mời đến đây, không ai khác chính là những nhân vật từng giữ quyền lực cao nhất đất nước, có tầm ảnh hưởng lớn trong nhiều lĩnh vực. Dù họ đã lui về sau cánh gà chính trị, nhưng một khi ra mặt, không ai dám cản trở. Lúc này, điều Trương Dịch cần nhất chính là sự ủng hộ của họ. Vì vậy, hắn ngay lập tức cam kết, cứ sau 50 năm, mọi người có thể quay lại để sử dụng buồng sinh học một lần nữa. Nhóm người lớn tuổi hài lòng rời đi, ai nấy đều tỏ ra mãn nguyện. Trước khi rời đi, Hồ Đông Thăng nhìn Viên Chí Quốc đầy ẩn ý, nói: tôi biết cậu làm rất tốt ở Thiên Hải, với năng lực và kinh nghiệm của cậu, việc vào thủ đô chỉ là sớm muộn mà thôi. Ông trầm giọng tiếp lời, có điều, bây giờ tôi nghĩ là thời điểm thích hợp rồi. Hãy chuẩn bị đi, quyết định bổ nhiệm sẽ sớm có thôi. Nghe vậy, Viên Chí Quốc cung kính gật đầu, giọng nói đầy sự biết ơn. Em hiểu rồi, thầy, cảm ơn thầy đã dìu dắt em suốt bao năm qua. Bước chân vào thủ đô với vị trí quan trọng, lại có mối quan hệ chặt chẽ với Trương Dịch, tương lai của Viên Chí Quốc giờ đây không còn giới hạn. Những người lớn tuổi này không hề ngốc. Họ hiểu rõ, việc Trương Dịch cho phép họ sử dụng buồng sinh học chắc chắn không phải vì lòng tốt đơn thuần. Dưới sự dẫn dắt của Hồ Đông Thăng, tất cả ngầm hiểu rằng việc hỗ trợ Viên Chí Quốc thăng tiến là cách để trả lại món nợ này. Dù gì thì chiếc ghế đó sớm muộn cũng cần có người ngồi, và chẳng ai phù hợp hơn Viên Chí Quốc cả. Viên Chí Quốc vui vẻ đưa các vị khách rời đi. Trương Dịch lấy cớ ở lại để thu dọn hiện trường nên không đi cùng. Nhìn theo bóng dáng họ rời đi, hắn lặng lẽ gọi ra một hình bóng quen thuộc Nguyệt Thần, một cô gái tuyệt sắc với làn da trong suốt như ánh trăng, chỉ mình anh có thể nhìn thấy. Trương Dịch khẽ nói: đây là lần cuối cùng nhà máy Đại Hạ mở cửa với thế giới bên ngoài. Khi tôi rời đi hãy kích hoạt chế độ tự hủy, không được để lại bất cứ dấu vết nào. Nhà máy Đại Hạ một khi bị lộ ra ngoài thì không còn lý do để tồn tại nữa. Buồng sinh học là quân bài quan trọng nhất trong tay Trương Dịch, hắn không thể mạo hiểm để những kẻ vừa rời đi có ý định xấu. Cách tốt nhất là phá hủy tất cả. Dù sao thì trong nhà máy này, hầu như chỉ còn lại những sản phẩm thử nghiệm kém chất lượng. Những thiết bị tối tân nhất đã được Trương Dịch chuyển đến đảo Đông Cực. Nói cách khác, nếu những lão già kia muốn tiếp tục sử dụng buồng sinh học, họ bắt buộc phải duy trì mối quan hệ tốt đẹp với Trương Dịch. Vâng, thưa chủ nhân. Nguyệt Thần nhẹ nhàng đáp lời, ánh mắt dịu dàng nhưng chỉ trong chớp mắt, ánh nhìn ấy trở nên lạnh lẽo, giọng nói cũng chuyển thành âm thanh điện tử quen thuộc mà Trương Dịch đã từng nghe qua. Chúc mừng ngài, hệ thống đã mở khóa giai đoạn 3. Ngài sẽ nhận được toàn bộ sức mạnh công nghệ từ nền văn minh 1.000.000 năm sau. Khóa gen được kích hoạt hoàn toàn, cơ thể ngài sẽ tiến hóa lên cấp độ tối thượng, trở thành nhân tộc bất diệt, không gì có thể hủy hoại. Chỉ trong một khoảnh khắc, Trương Dịch cảm nhận được một sự thay đổi chưa từng có trong cơ thể mình. Sức mạnh, trí tuệ, tất cả như dòng thác lũ ập vào, tràn ngập từng tế bào. Đây là giai đoạn 3 của hệ thống. Hắn nhìn đôi bàn tay mình, cảm giác như cả vũ trụ đang thu nhỏ trong tầm mắt. Ánh sáng bạc rực rỡ bao quanh, và rồi thân hình hoàn mỹ của Nguyệt Thần dần hiện ra, không còn là hình ảnh mờ ảo nữa mà là một thực thể sống động trước mắt hắn. Cô đẹp đến mức hoàn hảo, không một tì vết, tựa như một tác phẩm nghệ thuật của tạo hóa. Nguyệt Thần cúi đầu, giọng nói tràn đầy kính cẩn. Chúc mừng ngài, thưa chủ nhân, từ giây phút này, ngài sẽ là người thống trị thế giới mới. Trương Dịch nhìn cô, khóe môi khẽ nhếch lên. Ồ, tôi nhớ rằng điều kiện để mở khóa giai đoạn 3 là phải trở thành người giàu nhất thế giới. Nhưng tài sản của tôi vẫn chưa tăng lên đáng kể, tại sao lại đột nhiên thành công? Nguyệt Thần nhẹ nhàng đáp. Đó là vì trước đây, ngài chưa từng hiểu rõ bản chất thực sự của sự giàu có. Dù ngài kiếm được bao nhiêu tiền, nếu không nắm trong tay quyền lực tối cao, thì mãi mãi ngài cũng chỉ là một người giàu có về vật chất, chứ không phải người giàu có thật sự. Trương Dịch khẽ gật đầu, thở dài. Thực ra, tôi cũng đã mơ hồ nhận ra điều này từ lâu. Tài sản của tôi đã đạt đến mức không ai có thể vượt qua, vậy thì còn ai giàu có hơn tôi được nữa. Vì thế tôi luôn nghi ngờ liệu có phải hệ thống còn điều kiện ẩn nào khác. Và hôm nay, em đã xác nhận suy đoán của tôi là đúng. Hắn chăm chú nhìn Nguyệt Thần, mỉm cười. Nếu tôi đoán không lầm, cái gọi là người giàu nhất thế giới thực chất là người nắm giữ quyền lực tuyệt đối, đúng không? Nguyệt Thần gật đầu. Đúng vậy, thưa chủ nhân,
tài sản lớn nhất trên thế giới chính là quyền lực tối thượng. Trước đây, dù ngài kiếm được bao nhiêu tiền, tất cả cũng chỉ như cát bụi trong sa mạc, không thực sự thuộc về ngài. Nhưng khi ngài có quyền lực tuyệt đối, thì cả thế giới này sẽ thuộc về ngài. Từ khi ngài nhận ra điều này và bắt đầu sử dụng quyền lực để đạt được mục tiêu, chính lúc đó, ngài đã trở thành người giàu nhất thế giới. Chỉ cần ngài muốn, thế giới này sẽ quỳ rạp dưới chân ngài bất cứ lúc nào. Trương Dịch gật đầu, ánh mắt kiên định, giọng nói tràn đầy quyết tâm. Em nói đúng, đã đến lúc làm những việc thật sự có ý nghĩa rồi. Anh nhìn về bầu trời xa xăm, nơi những vì sao lấp lánh giữa đêm đen, nụ cười bí ẩn dần hiện lên trên môi. Bước tiếp theo, chinh phục cả thế giới. 1 năm sau, dưới sự đồng thuận của các lãnh đạo cấp cao ở Thịnh Kinh, Viên Chí Quốc chính thức tiếp quản Phi Vân Các với tư cách là quan chức cao cấp của thành phố Thiên Hải. Đặc biệt, con rể của ông là Trương Dịch cũng được bổ nhiệm ngoại lệ, trở thành một trong những lãnh đạo quan trọng của thành phố. Chỉ một số ít người ở tầng lớp cấp cao biết rằng, sau khi Viên Chí Quốc nghỉ hưu, Trương Dịch sẽ là người kế nhiệm vị trí chủ nhân của Phi Vân Các. Tuy nhiên, không ai dám có bất kỳ ý kiến nào, vì chuyện này đã được sự đồng ý của hơn 10 nhân vật có tầm ảnh hưởng lớn nhất tại Thịnh Kinh. Trong suốt 1 năm qua, tập đoàn Thịnh Thế đã tạm dừng toàn bộ các hoạt động mở rộng kinh doanh, ẩn mình chờ thời cơ. Người ngoài đồn đoán rằng Trương Dịch đang gặp phải rắc rối với NB, nên buộc phải thu mình lại. Nhưng không ai hay biết rằng, anh đã mở khóa thành công giai đoạn 3 của hệ thống, nắm trong tay một sức mạnh vượt xa tầm hiểu biết của con người trên hành tinh Lam Tinh này. Lấy đảo Đông Cực làm căn cứ, Trương Dịch đã bắt đầu xây dựng một lực lượng siêu cấp của riêng mình. Trước một sức mạnh tuyệt đối, lòng thương hại dành cho kẻ yếu dường như đã không còn ý nghĩa. Mục tiêu của hắn chính là trở thành bá chủ thực sự của thế giới. Ngay ngày đầu tiên sau khi Viên Chí Quốc nhậm chức, ông lập tức tuyên bố một loạt các chính sách mang tính đột phá. Chúng ta sẽ đưa văn minh Hoa Hạ một lần nữa vươn lên đỉnh cao thế giới. Lời tuyên bố này nhanh chóng gây chấn động toàn cầu. Nhiều thế lực lâu đời thuộc phe phương Tây, đặc biệt là Phiêu Lượng Quốc và NB, tỏ ra bất mãn, không ngừng công khai chỉ trích ông trên các phương tiện truyền thông. Không chỉ dừng lại ở đó, họ còn điều động lực lượng quân sự đến gần vùng biển, nhằm tạo áp lực với Hoa Hạ. Người Hoa Hạ thật ngông cuồng, họ quên rằng nền kinh tế của mình vẫn còn thua xa chúng ta hay sao? Mặc dù kinh tế của họ phát triển nhanh chóng, nhưng về sức mạnh quân sự thì vẫn chưa là gì so với chúng ta. Đã đến lúc phải dạy cho họ một bài học, để tân lãnh đạo kia hiểu ai mới là ông chủ thực sự. Trong khi các nước khác đứng ngoài quan sát và chờ đợi cơ hội để trục lợi, thì bất ngờ trên bầu trời đảo Đông Cực xuất hiện 50 chiến hạm khổng lồ có công nghệ vượt xa tầm hiểu biết của nhân loại hiện nay. Những pháo đài bay này ngay khi vừa xuất hiện đã làm cả thế giới khiếp sợ. Chỉ trong vòng 30 giây, toàn bộ lực lượng quân sự của Phiêu Lượng Quốc và NB đã bị quét sạch hoàn toàn. Trương Dịch đã ẩn mình suốt 1 năm qua, chính thức xuất hiện trước công chúng. Thông qua mạng lưới truyền thông toàn cầu, hắn tuyên bố Phiêu Lượng Quốc và NB đã ngang nhiên sử dụng vũ lực để uy hiếp an ninh của chúng tôi. Vì vậy, chúng tôi có quyền tự vệ chính đáng. Hậu quả, họ phải tự chịu trách nhiệm. Ngay sau tuyên bố, từ lòng đất bên dưới đảo Đông Cực, hàng ngàn robot chiến đấu đến từ tương lai 10.000 năm sau tràn ra như kiến, bay thẳng lên bầu trời. Chỉ trong vòng một ngày ngắn ngủi, chúng đã hoàn toàn chiếm lĩnh nhiều khu vực chiến lược. Kết quả này khiến cả thế giới sững sờ, nhiều người thậm chí còn nghĩ rằng họ đang mơ. Đứng trước sự tuyệt vọng, chính phủ Phiêu Lượng Quốc đã cân nhắc sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt để phản công. Thế nhưng, điều mà họ không thể ngờ tới là những vũ khí tối tân mà họ luôn tự hào lại bị đội công binh của Trương Dịch dễ dàng vô hiệu hóa chỉ trong chớp mắt. Còn chưa kịp cất cánh, loạt tên lửa từ giếng phóng đã bị vô hiệu hóa ngay tại chỗ. Oh my god, rốt cuộc mấy thứ này là gì vậy? Chẳng lẽ Trương Dịch đã có được sức mạnh từ người ngoài hành tinh sao? Không ngờ những năm qua hắn có thể tạo ra hàng loạt thứ kinh khủng như vậy. Hóa ra, thứ mà hắn nắm giữ không phải là sức mạnh của con người. Cả thế giới sững sờ trước sức mạnh mà Trương Dịch vừa phô diễn. Điều đáng sợ là từ đầu đến cuối, không một binh sĩ Hoa Hạ nào trực tiếp tham chiến, tất cả đều là những cỗ máy chiến đấu được sản xuất từ nhà máy bí mật trên Đông Cực đảo. Đến thời điểm này, mọi người mới thực sự hiểu ra lý do vì sao Trương Dịch có thể thành công rực rỡ trong giới kinh doanh suốt những năm qua. Hóa ra, hắn đã nhận được sự trợ giúp từ một nền văn minh mạnh mẽ nào đó mà không ai hay biết. Với sức mạnh vượt trội, trong mắt Trương Dịch, tất cả con người và thế lực trên thế giới này chẳng khác gì những bộ tộc lạc hậu yếu ớt. Những chiến hạm khổng lồ, binh lính robot, các bộ giáp chiến đấu tiên tiến không chỉ sánh ngang với những bộ phim khoa học viễn tưởng, mà thậm chí còn vượt xa những gì mà con người hiện tại có thể tưởng tượng. Sự chênh lệch về sức mạnh giống như việc so sánh công nghệ tiên tiến của người Chi Solaris với hạm đội không gian của nhân loại, tất cả đều bị nghiền nát trong chớp mắt. Chỉ trong một ngày, Phiêu Lượng Quốc và NB đã hoàn toàn thất thủ. Ngay sau đó, Trương Dịch tiếp tục đưa ra tuyên bố chấn động, để duy trì hòa bình và ổn định thế giới, tôi đề nghị xóa bỏ mọi ranh giới quốc gia, thống nhất Lam Tinh thành một khối.
Quyết định này có hiệu lực ngay lập tức. Còn những kẻ ngoan cố chống đối, tôi sẽ thẳng tay trừng trị. Lời tuyên bố đầy cứng rắn này không khác gì một tối hậu thư gửi đến toàn thế giới. Các quốc gia còn lại buộc phải lựa chọn hoặc là thần phục, hoặc là trở thành mục tiêu tiếp theo. Hàng loạt các nước nhỏ lập tức bày tỏ sự phục tùng, vì họ không thể làm gì hơn ngoài việc chấp nhận. Họ tận mắt chứng kiến hai cường quốc lớn bị khuất phục chỉ trong một ngày, huống hồ là họ. Dù vậy, vẫn có một số nhóm kiên trì chống đối, tìm cách kháng cự lại đội quân robot của Trương Dịch, nhưng kết quả chỉ là một thảm họa. Sự chênh lệch về sức mạnh giữa họ và Trương Dịch chẳng khác nào cuộc đối đầu giữa một đội quân hiện đại với những người nguyên thủy chỉ biết ném đá. Hơn nữa, tất cả binh lính dưới trướng Trương Dịch đều là những cỗ máy không biết sợ hãi hay mệt mỏi, vì vậy quân đội của hắn dễ dàng quét sạch mọi lực lượng kháng cự chỉ trong tích tắc. Chỉ sau một tuần, đội quân robot của Trương Dịch đã hoàn toàn kiểm soát toàn bộ hành tinh Lam Tinh. Tuy nhiên, việc quản lý một khu vực rộng lớn với vô số chủng tộc, ngôn ngữ và văn hóa khác nhau lại là một thách thức không nhỏ. Để giải quyết vấn đề này, Trương Dịch đã nhanh chóng đưa ra một loạt các quy tắc quản lý mới. Ví dụ, các khu vực được phân chia theo số thứ tự, như vùng đất trước đây của NB giờ được chia thành 11 khu vực riêng biệt. Kể từ hôm nay, toàn bộ văn tự trên hành tinh Lam Tinh phải được thống nhất thành tiếng Hoa. Mọi ngôn ngữ khác sẽ bị loại bỏ hoàn toàn, sách vở cũng phải tiêu hủy. Hệ thống đo lường sẽ hoàn toàn tuân theo tiêu chuẩn Hoa Hạ. Tất cả phương tiện giao thông phải điều chỉnh vô lăng sang bên trái, xe cộ phải di chuyển theo làn đường bên phải. Kể từ khoảnh khắc này, Trương Dịch chính thức trở thành bá chủ của toàn cầu. Sau khi hoàn thành giai đoạn 3 của hệ thống, hắn cuối cùng đã nắm giữ được công nghệ giúp bản thân bất tử. Đứng trước hàng tỷ người dân trên toàn thế giới, tất cả đều mang trong lòng sự kính sợ, Trương Dịch đứng trên đại điện của Thiên Cung Thịnh Kinh, ngạo nghễ tuyên bố, ta Trương Dịch hạ lệnh, thế giới phải thần phục ta. Hết chuyện nha anh em.